Nói về cách làm giàu thì có tỷ cách. Theo người đàn ông có râu người Tây Ban Nha này nói thì là phải trải qua thách thức độ khó cao của luật hình sự, cướp tòa nhà in tiền. Để thực hiện phi vụ này, anh ta đã mất rất nhiều năm để tìm ra được 8 người cùng mình biến giấc mơ thành hiện thực, thành lập nên tổ chức cướp giật. 8 anh hùng xạ điêu này không có gì đặc biệt, họ đều là những tội phạm hình sự. Tất cả bọn họ đều trông như những con báo con ương bướng rất khó kiểm soát. Giáo sư đã dùng tên thành phố để gọi họ, dùng năm tháng thanh xuân để bí mật đào tạo 8 con báo này. Mục đích là muốn đào tạo 8 người này thành một băng đảng cấp cao. Vậy đầu tiên chúng ta hãy cùng xem qua từng gương mặt của những con báo con nha. Tokyo là một kẻ phạm tội giết người. Trong một vụ cướp giật gần đây, bạn trai của cô ta đã bị bắn chết. Tokyo đã mất đi lý trí, nổ súng giết chết tên bảo vệ, thành công trở thành tội phạm giết người. Berlin đã cướp rất nhiều trang sức có giá trị, đồng hồ và tiền mặt nhà đấu giá và chứng khoán. Anh đã thực hiện vụ cướp 434 viên kim cương trên đại lộ Champs-Élysées ở Paris. Moscow ban đầu chính là một công nhân khoáng sản, sử dụng thành thạo súng phun sơn nhiệt và các thiết bị công nghiệp. Con trai của Moscow chính là Denver, hắn ta là một kẻ nghiện chơi đồ, không thể kiểm soát được quả bom hẹn giờ. Rio là người hanh thông các phần mềm trên máy tính. Anh là một hacker, cũng là người nhỏ tuổi nhất băng đảng tội phạm. Hai anh em sinh đôi Oslo và Helsinki, dáng người vững chắc bảo đảm cho lực lượng và đầu ra của vũ khí. Cuối cùng là Nairobi. Nhìn vẻ ngoài của chị gái này có vẻ mềm yếu, không thể làm chuyện xấu, nhưng thật ra ta là một chuyên gia giả mạo xác minh tính xác thực của các tờ tiền bị cướp. Vậy giáo sư cầm đầu này có công lao vĩ đại nào hay không? Tất nhiên là có rồi. Không đề cập đến hồ sơ tội phạm, phạm vi quản lý dân số của cảnh sát cũng không có tên của anh ta. Người lợi hại như thế này thực sự có thể thành công cướp tòa nhà in tiền được hay không? Giáo sư đồng ý rằng sau khi phi vụ này thành công, ông sẽ chia cho mỗi người 240 triệu RMB. Nếu là bạn thì bạn có làm không? Nhất định là sẽ làm rồi. Trải qua cuộc huấn luyện 5 tháng, Tokyo đã hẹn hò với Rio. Trước ngày hành động một hôm, Rio đã tặng cho Tokyo một sợi dây chuyền coi như quà cầu hôn. Sau đó hai người có khoảng thời gian ngọt ngào bên nhau. Cứ như thế ngày ấy cũng đã đến. Trừ ông giáo sư ra thì những thành viên còn lại đều mặc một bộ trang phục màu đỏ và đeo mặt lạ chuẩn bị hành động. Căn cứ vào tình hình đã nắm bắt được, mỗi tuần chiếc xe đựng tiền sẽ được 2 xe cảnh sát hộ tống đưa tiền vào kho. Việc đầu tiên mà băng đảng cướp giật cần làm đó là cướp chiếc xe vận chuyển tiền. Rio sử dụng nghiệp vụ của mình để cắt đứt tín hiệu xung quanh khu vực này. Cặp anh em sinh đôi có nhiệm vụ chuyển hướng của chiếc xe, thành công chặn chiếc xe cảnh sát lại. Những người còn lại nhân cơ hội đó giơ súng đe dọa cảnh sát. Đợi đến khi cảnh sát sử dụng bộ đàm cầu cứu đồng đội thì mới phát hiện ra tín hiệu gần đây đã bị cắt đứt, hiện tại không thể liên lạc với bên ngoài. Dù có cảnh sát vẫn muốn phản kháng, nhưng công việc này một tháng kiếm được 1.600 euro. Vì sợ bị bọn chúng giết chết nên họ chỉ đành ngoan ngoãn bị bắt. Cảnh sát và tài xế đã bị chúng bắt thay bộ đồng phục đỏ, sau đó bị ném vào trong thùng xe, chỉ giữ lại một cảnh sát và tài xế để dẫn băng đảng cướp giật vào kho tiền. Trên đường đi, Rio đang cố phá vỡ hàng rào an toàn của kho tiền. Berlin một bên dùng súng khống chế tên cảnh sát, một bên che mặt vượt qua camera an ninh, thuận lợi tiến vào trong tòa nhà. Vào bên trong tòa nhà in tiền được nối liền với bảo tàng in tiền. Vừa hay hôm nay có một đoàn sinh viên người Anh đến đây tham quan. Tokyo và Nairobi có nhiệm vụ theo dõi đoàn học sinh và theo chúng đi vào trong tòa nhà. Ngay khi nhận được tin báo từ Berlin và những người khác, Tokyo lập tức rút súng ra. Lực lượng khống chế bảo vệ ngoài cổng và đóng cửa của bảo tàng lại. Bây giờ toàn bộ tòa nhà nằm dưới sự kiểm soát của bọn cướp. Toàn thể nhân viên và sinh viên trong tòa nhà tập trung tại sảnh. Bọn họ bị bịt mắt và buộc phải giữ im lặng. Giáo sư quan sát sự việc từ phía xa. Tokyo phát hiện ra một nữ sinh đã bị mất tích. Nữ sinh này có thể là một phần trong kế hoạch của họ. Tokyo đi đến từng phòng một, cuối cùng cũng tìm thấy cô bé ở phòng tắm. Cô gái này đang cướp lại chiếc điện thoại trên tay của bạn trai mình. Hôm nay chính là ngày cô và bạn trai của mình Raphael xác định mối quan hệ. Raphael muốn hai người họ tiến xa hơn nữa nhưng cô gái không đồng ý. Raphael định đăng tải những tấm ảnh không mấy hay ho của bạn gái mình lên mạng. Hai người họ vẫn chưa biết bên ngoài đang xảy ra chuyện gì. Bây giờ thì hay rồi, trong sảnh tòa nhà đã có giấy nhiều người. Tất cả bọn họ đều đang bị khống chế và bịt mắt. Những chồng tiền giấy bên trong kho tiền di cải ở Moscow. Chỉ cảnh này thôi đã khiến Denver thích thú rồi. Nhưng có nhìn thế nào chỗ này cũng không đủ chia cho mỗi người 200 triệu. Giáo sư nghĩ sao? Đợi chút nữa thì cậu sẽ biết thôi. Tiếp theo là Denver và Rio, phụ trách ghi lại tên và mã nhân viên của con tin. Tiếp theo là tịch thu điện thoại của họ và dán lên tường. Một tên tương ứng với một điện thoại di động. Dưới mỗi chiếc điện thoại có dán tên và mã số của từng người. Số tiền trong kho đều được họ đóng túi. Tokyo đưa 3 người bạn đồng hành đến cổng tòa nhà. Bây giờ họ định rút lui hay sao? Ông chú này lén lút mở bịt mắt của mình ra nhìn lén. Cảnh này không khác lắm so với tưởng tượng của tôi. Đáng tiếc là anh ấy đã vui mừng quá sớm. Rio bấm chuông báo động của tòa nhà để thu hút sự chú ý của cảnh sát. Nhưng trên thực tế giáo sư đã sắp xếp ổn thỏa. Khi cả nhóm giả vờ rút lui và bị cảnh sát bao vây, họ không thể không rút vào tòa nhà. Hãy cố gắng cho đám cảnh sát thấy rằng vụ cướp này chỉ là một vụ ngẫu hứng. Bây giờ họ đều đã bị bắt và bịt mắt, không thể làm tổn thương cảnh sát hoặc con tin. Có khi nào đây là một loại cướp khác không? Kế hoạch cho dù rất hay nhưng không thể nào chịu được sự điên rồ của đồng đội. Còn chưa đợi đến lúc cảnh sát ập đến, Tokyo đã tự ý lao ra ngoài trước. Cảnh sát vừa đến còn chưa kịp định hình, đám cướp đã cầm khẩu M16 xông ra ngoài. Đây không phải là một cuộc công kích hay sao? Rio vì để đỡ đạn cho Tokyo nên đã bị thương. Denver và Nairobi không thể không ra mặt ứng cứu hai người. Họ kéo Rio vào trong nhà.
Thực ra Rio không có sao hết, anh ta chỉ bị một viên đạn sượt qua trán và ngã xuống, không nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng những cảnh sát bên ngoài sẽ không chịu để yên. Sự bốc đồng lần này của Tokyo, những cảnh sát đó có bị bắn trúng hay không thì rất là khó nói. Băng đảng cướp giật vì chuyện này có chút hoảng loạn. Berlin không hề quan tâm, anh ra lệnh cho đồng đội của mình ném tai nghe xuống nước để phá hủy chúng, với mục đích là cắt đứt liên lạc tín hiệu bên ngoài tòa nhà. Đây không phải là cũng cắt đứt liên lạc với giáo sư hay sao? Không vội vàng, một dây kết nối được dẫn ra từ bồn cầu. Đây chính là cách duy nhất để họ có thể liên lạc được với giáo sư. Sau khi hai bên kết nối, Berlin nhanh chóng báo cáo tình hình, bao gồm cả Tokyo và Rio đang yêu nhau. Ở trong băng đảng cấm không cho các thành viên được yêu nhau. Đột nhiên Tokyo nghiến răng nghiến lợi không chịu thừa nhận là mình đang trong mối quan hệ yêu đương. Giáo sư cũng không cố tra hỏi Tokyo nữa, kế hoạch vẫn phải tiếp tục diễn ra. Chuyện đã đến bước này có cố tra cứu thêm cũng vô ích. Tốt hơn hết là nên theo dõi giám sát bên trong và bên ngoài tòa nhà để chuẩn bị cho tình huống sau đó. Phía cảnh sát và bọn cướp có một cuộc đọ súng với nhau, tất nhiên là phải có người chịu trách nhiệm cho chuyện này. Giám sát viên Murillo phụ trách quản lý hiện trường. Murillo là một nữ cảnh sát mạnh mẽ quyết đoán, nhưng cuộc sống hôn nhân của chị không mấy suôn sẻ, chị bị chồng trước bạo hành. Hiện tại chị đang sinh sống cùng con gái mà mẹ già. Chị Murillo vừa mới tới hiện trường, cấp phó của chị, ông chú dâu sồm này đã lập tức chạy tới báo cáo. Bọn cướp đã bắt cóc 35 nhân viên của tòa nhà, 11 bảo vệ và 17 sinh viên người Anh. Có một tin tốt là viên cảnh sát giao đấu với bọn cướp vẫn còn sống. Dưới con mắt của cảnh sát, những tên cướp không còn lựa chọn nào khác ngoài việc buộc phải quay trở lại tòa nhà. Nhiệm vụ tiên quyết là bọn chúng phải bàn bạc với nhau về cách bỏ trốn. Tín hiệu cáp quang tòa nhà đã bị bọn cướp cắt đứt. Murillo nghi ngờ bọn họ sẽ liên lạc ra bên ngoài bằng điện thoại. Thế là cô ra lệnh cho mọi người tắt hết điện thoại di động đi, xây dựng hệ thống transponder của cảnh sát. Để nghe được tín hiệu của bọn cướp thì tất cả đều cần thời gian. Lúc này Berlin rảnh rang ngồi ăn đồ ăn vặt. Bên phía cảnh đang rất vội vã nhưng anh thì không vội chút nào. Anh ấy vẫn còn thời gian để quân sư cho Rio về chuyện yêu đương. Này chàng trai, đừng nghĩ đến việc kết hôn và sinh con. Sau khi có con, người đàn ông sẽ không còn giá trị nữa. Vợ anh sẽ không còn chia sẻ tình yêu cho bạn nữa đâu. Đây là lời khuyên của một tài xế kỳ cựu từng trải qua 5 cuộc hôn nhân. Bộ phận cảnh sát cuối cùng cũng đã lắp đặt xong hệ thống, có thể thực hiện cuộc gọi bên trong tòa nhà thông qua đài phát thanh cố định. Murillo lập tức nhấc máy gọi điện cho giáo sư bên ngoài tòa nhà. Những tên cướp còn lại cũng có thể nghe rõ một cuộc hội thoại đó. Xem ra đường dây ở bồn cầu cũng có chức năng truyền tải ra bên ngoài. Tất nhiên cảnh sát không nhận ra đó là một hoạt động phức tạp. Giáo sư bên ngoài đã luyện tập rất kỹ càng cách ứng phó với Murillo. Vừa kết nối được liền trêu đùa Murillo. Murillo hy vọng giáo sư sẽ thả con tin. Cô cũng muốn biết đám cướp cần gì để hai bên có thể đàm phán với nhau. Thứ mà các anh cần là cái gì? Thời gian. Murillo lại không phải là người bình thường. Cô ấy có thể nghe ra giáo sư đang đợi người ở trong tòa nhà mà không hề vội vàng. Hiện tại chúng ta chỉ có thể theo dõi thêm, không tiếp tế thêm thức ăn và nước uống cho họ nữa. Ngoài Murillo, ngay cả đại tá cục tình báo cũng có mặt tại trụ sở cảnh sát. Chuyện này không thường xuyên diễn ra. Đây không phải chỉ là một vụ cướp nhỏ thôi hay sao? Lúc này tất cả các con tin trong tòa nhà được yêu cầu thay quần áo và đeo khẩu trang giống như bọn cướp, thậm chí trang bị cả súng giả. Cô gái được Rio đưa vào phòng riêng để thay quần áo. Tại sao lại đối xử với cô ấy đặc biệt như vậy? Chắc hẳn có gì đó khuất tất. Như các bạn có thể thấy, tất cả những gì các bạn làm phải tuân thủ theo quy tắc của chúng tôi. Tin tưởng chúng tôi và tuân theo chúng tôi. Đội kỹ thuật của bộ chỉ huy không thể tìm thấy tín hiệu cho cuộc gọi của giáo sư. Đại tá không thể chờ đợi thêm được nữa, trực tiếp điều binh lính đánh lén. Murillo không làm nữa sao còn muốn đoạt quyền của tôi chứ? Đại tá không biết phải làm gì, đây là lệnh từ cấp trên của chính phủ. Hóa ra một trong những sinh viên bị bắt cóc là con gái của đại sứ Anh. Không có phương tiện truyền thông nào biết về vụ cướp. Lãnh đạo Tây Ban Nha không muốn mất mặt, không muốn gây thù chuốc oán với Anh. Vậy thì chỉ còn cách tấn công bằng vũ lực giải cứu con gái của đại sứ. Các bạn đoán xem con gái của đại sứ là ai? Chính là cô gái trong nhà vệ sinh cùng bạn trai ở đầu phim Bất ngờ chưa ông bà già. Đội quân lặng lẽ tiến đến cửa sau tòa nhà. Giáo sư đang theo dõi từng cử chỉ nhất động của họ qua camera giám sát. Ông thông báo cho Berlin để bắt đầu ứng phó. Người quân đội đang khoan một cái lỗ ở cửa. Trụ sở tình cờ nghe thấy một con tin đang gọi cho giới truyền thông. Rio chĩa súng vào con gái của đại sứ, bắt cô bé phải thông báo cho giới truyền thông. Danh tính con gái đại sứ Anh được tiết lộ, hiện đang bị bọn cướp nhốt trong tòa nhà in tiền. Cô cầu xin cảnh sát và quân đội đừng tấn công mình, vì con tin ăn mặc giống hệt bọn cướp. Phía cảnh sát nhét ống nhòm qua lỗ vừa khoan thì thấy bọn cướp đang lắp đặt súng máy Browning. Số lượng thực tế nhiều hơn hẳn so với báo cáo, con tin cũng đang bị nhốt trong đó. Với tình hình hiện tại chỉ có thể từ bỏ và rút lui. Tất cả những việc này nằm trong kế hoạch của giáo sư. Nhưng dù có tính toán như thế nào thì con gái của đại sứ Anh cũng ở trong tay bọn chúng. Bây giờ chúng tôi đã thông báo cho các phương tiện truyền thông rằng chiến lược tấn công của chính phủ là vô ích. Cứ như vậy những tên cướp đã chiến thắng trận đấu đầu tiên này. Tại sao cướp một xưởng in tiền lại thu được nhiều tiền hơn là cướp ngân hàng? Nairobi đang dẫn từng nhân viên của xưởng in tiền ra ngoài, đưa họ vào phòng in tiền bắt đầu từ 007. Hiện nay ở đâu đâu cũng rất khổ cực. Ngay cả khi họ bị bắt cóc họ cũng phải in tiền cho bọn cướp. Đây không phải là một công việc được trả lương nhiều nhất 24 triệu euro hoặc có thể hơn thế. Tất cả phụ thuộc vào việc chúng ta có thể ở bên trong bao lâu. Cảnh sát vẫn chưa biết rằng bọn cướp đã cố tình mắc bẫy. Sở thích in tiền đã bắt đầu. Murillo mệt đến mức chỉ muốn tìm một nhà hàng nào đó để nghỉ ngơi. Cô nhấc máy gọi điện cho mẹ mình.
Nhưng trùng hợp là điện thoại của cô vừa hay hết pin mà nhà hàng lại không có sạc điện thoại. Đột nhiên có một người đàn ông giơ tay ra đưa điện thoại của mình cho Murielo mượn. Người đàn ông này không ai khác chính là giáo sư. Đến đây sự thật đã được phơi bày. Bọn cướp tòa nhà in tiền, không chỉ vì số tiền mà tòa nhà này đã in, mà còn vì có thể tự động in tiền thỏa thích. Không phải là bạn muốn bao nhiêu tiền là sẽ có từng đó hay sao? Chẳng trách băng đảng cướp tiền của giáo sư lại lợi hại như vậy. Chúng ta không phải là cướp tiền của người khác. Đây chính là then chốt, chúng ta cần sự đồng ý của dư luận. Chúng ta sẽ trở thành anh hùng trong lòng họ. Ngoại trừ bọn cướp và cảnh sát Murielo, đại tá và con gái của đại sứ, vẫn còn hai nhân vật nữa mình muốn giới thiệu đến các bạn. Đó là giám đốc xưởng in tiền Roman và đồng nghiệp của ông ta là Monica. Tại sao lại nói Roman chính là đồ cặn bã chứ? Bởi vì anh ta giống như kẻ cặn bã đã lừa dối con gái của đại tá. Thậm chí hắn ta sau khi chơi đùa với Monica thì trốn tránh trách nhiệm khi biết cô có thai. Thậm chí hắn còn không có liêm sỉ nói rằng tôi không chữa không đẻ gì hết, có phải cô đang chụp mũ cho tôi đúng không? Monica vô cùng thất vọng về hành động của hắn ta lúc này, nhưng còn chưa kịp dọn dẹp lại đống cảm xúc hỗn độn của mình thì đám cướp đã xông vào. Cô và Roman may mắn là những con tin đầu tiên đối mặt với bọn cướp. Roman thì ra cũng không phải là một kẻ vô tích sự. Khi Berlin ra lệnh cho con tin thay quần áo, anh ta cũng cố gắng thuyết phục bọn cướp thả những con tin yếu đuối ra. Ít ra thì hắn vẫn còn một chút lương tâm. Nairobi dường như là một cô gái có câu chuyện của riêng mình. Vừa nhìn thấy Roman đã muốn nói chuyện với Monica thì liền có thể đoán được ân oán giữa hai người. Monica lúc này cũng không còn quá sợ hãi Nairobi nữa, thẳng thắn nói với Nairobi về việc mình đang mang thai. Nghe nói Monica bỏ đứa bé, Nairobi chỉ biết thở dài thườn thượt, gạt vấn đề tình cảm sang một bên. Chúng ta tiếp tục xem diễn biến của vụ cướp nhé. Ngoại trừ việc Tokyo ban đầu hơi bị mất kiểm soát thì mọi thứ còn lại đều nằm trong kế hoạch của giáo sư. Murielo nhấc máy gọi 2 cuộc. Cô gửi tin nhắn thoại cho mẹ để báo rằng mình đã bình an vô sự. Sau đó thì báo cáo cô không có quyền điều hành vụ án này, thì cô sẽ bỏ cuộc không làm nữa. Sau đó Murielo sẽ về nhà với con gái của mình. Bên ngoài tòa nhà có rất nhiều phóng viên đang chen nhau, họ muốn nắm bắt thông tin này nhanh nhất có thể. Nhưng không khí bên trong tòa nhà lúc này im phăng phắc, không lấy một tiếng động. Không kể là con tin hay bọn cướp đều im lặng đến nghẹt thở. Yên lặng mà ngủ quên là chuyện thường tình, nhưng dựa vào máy in tiền mà ngủ mới là chuyện đáng nói. Nếu không có nhiều giấc mơ đẹp thì thật là có lỗi với bản thân mà. Khi ông mặt trời vừa thức dậy, đám cướp đã xuất hiện trước mặt các phóng viên. Monica ăn mặc như một tên cướp. Cô được Berlin giao cho nhiệm vụ tuyên bố với đám phóng viên và cảnh sát ở ngoài. Đám cướp giật và con tin rất khó phân biệt nên đừng bứt dây động rừng. Thiện xạ đang ngắm bắn ở trên cao nhưng không dám ra tay tùy tiện. Sau khi thông báo với bên ngoài, Berlin chọn một số người khỏe mạnh để giao cho họ nhiệm vụ đào đường hầm. Tên cặn bã Roman cũng có một slot. Lẽ nào bọn cướp định thông qua đường này để trốn ra ngoài hay sao? Có một con tin bị ốm, Berlin ngay lập tức đi đếm vật phẩm thiết yếu của họ. Họ đang chuẩn bị xin viện trợ bên phía cảnh sát. Monica chủ động xin thuốc phá thai. Con gái của đại tá mong muốn được xóa những hình ảnh không hay ho về mình. Chắc chắn họ không thể lướt mạng bằng điện thoại, như vậy rất dễ bị phía cảnh sát khống chế. Berlin cũng không từ chối thẳng thừng. Anh để Rio theo dõi cô bé, yêu cầu cô quay một đoạn video báo cáo mình đã bình an cho cha mình. Sau khi quay xong đoạn video đó, cô bé đã khóc nức nở. Ai mà bị cha nam lừa tình cảm hoặc lừa chụp hình khiêu dâm đều sẽ buồn như thế này. Alison và Rio tuổi tác không chênh nhau là bao, đối diện với cô gái vô cùng đáng thương trước mặt mình. Thật khó nếu như Rio không rủ lòng thương an ủi cô bé. Nhưng hình ảnh này khiến Tokyo ghen tị, cho nên trước đó cô mới phủ nhận mối quan hệ của mình và Rio với giáo sư. Rio phát cáu lên và không thèm quan tâm đến Tokyo nữa. Alison đang cô đơn lẻ bóng ngồi trong phòng một mình, điện thoại thì đang ở trước mặt, trong phòng lại không có ai đang theo dõi. Không chần chừ lâu, Alison chạy đến xóa hình ảnh khiêu dâm trên mạng của mình. Alison vừa mới lên mạng, phía cảnh sát đã phát hiện tín hiệu từ điện thoại của cô. Đại tá ngay lập tức ra lệnh hack camera điện thoại di động. Đợi đến lúc Alison đã xóa xong ảnh của mình, Rio mới phát hiện ra có gì đó không đúng cho lắm. Anh lao vào giật lấy điện thoại. Cứ như thế anh đã bị lộ diện. Aizo bản thân đã muốn chết thì đúng là không ai có thể ngăn cản. Bên này Murielo nhận được điện thoại của cấp trên. Cô hoàn toàn có quyền lãnh đạo chuyện này, nhanh chóng hành động đi. Vừa quay lại đã nhận được tin tốt, họ đã phát hiện ra mặt của tên cướp. Từ bức ảnh đã chụp được tôi cũng đã phát hiện ra hung khí và những chiếc điện thoại trên tường của những tên cướp. Đây có lẽ là cơ hội tốt để thương lượng và kích động bọn chúng. Murielo đã gọi cho giáo sư. Giáo sư vẫn ung dung đòi hỏi thuốc mà con tin đang cần. Murielo quả quyết nói nội bộ trong tòa nhà chúng tôi tự lo được. Đám cướp của các ông đã bị bại lộ, nhanh chóng ra đầu hàng đi. Giáo sư đã bị ép tình huống gì đây chứ, các anh hôm qua đã bị bại lộ danh tính rồi. Anh lập tức liên lạc với Berlin. Chắc chắn đã có ai đó giấu điện thoại và gửi tin nhắn ra bên ngoài, hãy tìm người đó cho tôi nhanh. Berlin không kiên nhẫn như vậy. Anh nghĩ rằng nên giết một con tin để làm gương cho những người còn lại. Chỉ có như vậy thì chúng mới nghe lời. Bên phía nhóm người đào hầm, Roman luôn nghĩ rằng đám cướp sẽ giết con tin. Ruiz lén lút xem thùng đựng thiết bị của bọn cướp thì phát hiện ra bên trong có rất nhiều thuốc súng. Roman không muốn làm người chịu trận. Anh ấy cũng có một chiếc điện thoại di động giấu trong áo khoác văn phòng của mình. Vì vậy Roman đã xúi giục Ruiz đi ăn trộm nó. Roman dụ dỗ cậu sinh viên đó, hãy lừa đứa con gái đó và lấy lại chiếc điện thoại, đây là một nhiệm vụ vô cùng nguy hiểm. Roman quay lại nhìn Monica. Anh yêu em, đợi ra ngoài anh sẽ ly hôn, sau đó kết hôn với em, chúng ta sẽ sinh ra đứa con này. Vì một tương lai tốt đẹp hơn nên chúng ta cần ăn cắp chiếc điện thoại đó.
Monica chốc lát bật chế độ dại trai, thấy người mình yêu gặp khó khăn tất nhiên cô phải ra tay giúp đỡ. Monica đồng ý giúp Roman lần này. Cô gái à, cô tỉnh táo chút đi, đây chính là đường lui đó. Thật trùng hợp Berlin lúc này cũng đến lấy điện thoại. Monica giả vờ sợ hãi. Denver có chút mất kiên nhẫn nên đã đưa cô đến văn phòng để nghỉ ngơi. Berlin tiếp tục đe dọa những người còn lại. Rio nhận ra rằng có thể do ban nãy Allison lên mạng nên mới bị phát hiện. Rio lập tức đến thú nhận với Berlin. Con tin đã phạm sai lầm, Berlin đã định giết ai đó để đe dọa họ. Bây giờ đồng nghiệp phạm sai lầm thì anh sẽ phải xử lý như nào đây? Tất nhiên là để cặp song sinh đến xoa bóp cho Rio rồi. Monica nhân lúc giả vờ nhặt chai nước trong phòng nghỉ ngơi, thành công lấy được điện thoại của Roman. Quay đầu lại thì thấy Denver đang nhìn chằm chằm vào mình. Monica nghĩ rằng lần này mình bị lộ chắc rồi nên vô cùng hoảng sợ. Ai biết được rằng Denver rút ra 20.000 đô đưa cho cô. Năm đó mẹ của Denver muốn phá thai, bởi vì để kiếm tiền nên đã bị cảnh sát bắt. Kết quả là Denver được sinh ra trong tù, cho nên anh vô cùng đồng cảm với đứa bé trong bụng của Monica. Anh hy vọng Monica có thể giữ lại đứa bé, vì tình yêu của con dành cho mẹ là ấm áp và vị tha nhất trên đời. Nếu mà Monica thiếu tiền anh ấy có thể cho. Monica không thể ngờ rằng một tên cướp độc ác lại có thể khuyên nhủ mình một cách nhẹ nhàng như vậy. Thời khắc đó cô đã vô cùng cảm động, nhưng chiếc điện thoại mà cô cất giữ lại là một quả bom. Khi Berlin tìm thấy hai người, đột nhiên chiếc điện thoại vang lên. Berlin vô cùng phấn khích, lại có một con tin dám vào đây ăn cắp điện thoại. Vừa hay chỉ là một con gà. Anh ta ra lệnh cho Denver giết Monica để dọa những người còn lại. Giáo sư vẫn chưa biết về sự hỗn loạn trong tòa nhà. Để nghe ngóng tình hình bên phía cảnh sát, anh lại lần nữa đến nhà hàng đó gặp Murillo. Murillo tưởng anh là phóng viên của hãng truyền thông nào đó. Thậm chí Murillo còn dùng vũ lực để lục soát người anh. Kết quả ngay cả chủ nhà hàng cũng làm chứng rằng giáo sư là khách quen. Rio bị đánh bán sống bán chết trong tòa nhà. Tokyo chứng kiến tình cảnh đáng thương của Rio lúc này. Trong chốc lát máu dại trai của Tokyo lại nổi lên, cô cho rằng đây là mệnh lệnh của giáo sư. Cô tức giận bắn phá vài chiếc camera để biểu thị sự tức giận. Ông dám động vào người đàn ông của tôi sẽ cho ông không còn răng mà ăn cháo. Giáo sư quay lại thì chứng kiến Tokyo đang điên rồ vì tình yêu, nhưng tức giận lúc này chẳng có tích sự gì cả. Anh chỉ bình tĩnh nói với Tokyo rằng Rio hiện tại đã bị lộ rồi. Hơn nữa trong thời gian huấn luyện bí mật hai người đã lén lút yêu nhau và đi du lịch với nhau, và đã bị người khác chụp lại rồi. Vì vậy Tokyo cũng đã bị bại lộ. Tình yêu của cô đã phá vỡ kế hoạch bỏ trốn của cô. Họ đã bắt được cô rồi. Rio cũng như vậy, phía cảnh sát đã nắm bắt được danh tính của hai người. Câu nói này đã khiến Tokyo chững lại một nhịp, nhưng Denver bên này đang vô cùng hoang mang. Anh không thể nào ra tay với Monica được. Thế là hai người chơi một trò chơi. Denver đánh vào đùi của Monica khiến cô bị chảy rất nhiều máu. Monica giả chết để lừa Berlin. Denver sau đó đem Monica ném vào nhà kho. Giáo sư tiếp tục gọi điện cho Murillo để thu hút sự chú ý của cảnh sát, làm cho họ nghĩ rằng những tên cướp đang cố gắng trốn thoát. Murillo là một người thông minh nên không dễ bị lừa. Sự bình thản của tên cướp và quá trình thực hiện vụ cướp. Phía cảnh sát cho rằng mục đích của bọn cướp chính là đến đây in tiền. Muốn nhân lúc thủ lĩnh Murillo không có ở đây, giáo sư nhận được một cơ hội tốt. Mẹ của Murillo bị mắc bệnh đãng trí. Toàn bộ căn nhà được dán toàn là giấy nhớ để giúp bà nhớ được những việc cần phải làm. Bà gọi điện cho con gái mình nhưng mãi không thấy Murillo nhấc máy, thế là bà đã gọi vào số trước kia Murillo đã dùng để gọi điện cho mình. Vừa hay bị giáo sư lợi dụng. Giáo sư vào trụ sở cảnh sát với lý do gửi tin nhắn điện thoại di động. Cuộc điện thoại đó là của mẹ Murillo và muốn nói chuyện với con gái mình. Con gái của cô đã bị người chồng vũ phu trước kia bắt đi rồi. Chuyện này đã khiến cho Murillo vô cùng sợ hãi. Chồng cũ của Murillo không phải người tốt đẹp gì nên cô không muốn anh ta đến gần con gái mình. Murillo sợ chồng cũ sẽ mang con gái của mình đi. Cô cầm điện thoại của giáo sư lao ra ngoài. Giáo sư giả vờ đang vô cùng lo lắng cho Murillo, nhưng thực chất ông ta đang cố gắng nắm rõ tình hình nhân sự trong trụ sở công an. Lệnh giết con tin của Berlin đã gây ra sự bất bình trong những tên cướp khác. Điều này đã làm trái lại mục đích của băng đảng. Họ muốn thông báo cho giáo sư biết chuyện này. Đáng tiếc là giáo sư vẫn đang ở trụ sở cảnh sát và không thể nghe điện thoại. Moscow hỏi con trai Denver của mình có phải cậu đã giết ai đó không, vì Berlin đang ở gần đây. Denver chỉ có thể che đậy cái chết giả của Monica. Moscow lúc này đột nhiên bị hoảng loạn. Mọi người chỉ đành đưa anh về phòng nghỉ ngơi. Khi biết được bố mình không có gì nguy hiểm, anh lén lút đi gặp Monica. Monica sẽ không muốn để Denver lấy viên đạn ra. Cô sợ rằng anh lấy không cẩn thận sẽ làm nhiễm trùng vết thương của mình. Denver chỉ có thể cầm máu ở chân trước. Moscow sau khi tỉnh dậy liền đi ngay đến phía cổng lớn. Anh ta muốn đầu hàng cảnh sát. Moscow ban đầu là một thợ mỏ, nhưng bệnh tật và chứng sợ ngột ngạt đã lấn át anh ta. Thế là anh bắt đầu dấn thân vào con đường trộm cắp. Ban đầu giáo sư tìm đến Moscow, và đó là lúc Denver gặp trùm ma túy. Chính vì nghĩ cho quãng đời còn lại của con trai mình nên ông mới tham gia vào băng đảng này. Tôi chỉ hy vọng con trai tôi có thể sống một cuộc sống tốt sau khi có tiền. Nhưng bây giờ con trai của ông Denver đã giết một người nào đó, bản tính của nó đã thay đổi. Moscow cảm thấy rằng mình đã hại con trai cho nên ông muốn ra ngoài đầu thú. Ngay khi Denver ngoài thì bắt gặp bố mình đang định ra ngoài đầu thú, anh lập tức đến chặn bố mình lại. Lén lút nói với bố mình rằng Monica vẫn chưa chết. Hai cha con đang vật lộn dưới đất nhưng không cho bên ngoài nhìn thấy mặt của mình. Xạ thủ không thể xác định được họ là con tin hay đám cướp. Murillo lại đang không ở đây. Đội phó dâu béo không dám ra lệnh. Tokyo nhân cơ hội này đóng cửa lớn lại.
Phía cảnh sát cũng vì thế mà bỏ qua cơ hội này. Murielo quay về nhà thì thấy chồng cũ đã đưa con gái về nhà. Trong lúc tâm trạng không được ổn định, cô đã nhận được điện thoại của giáo sư. Nữ cảnh sát mạnh mẽ: cô đã cầm điện thoại của tôi đi rồi. Murielo lần nữa đến nhà hàng. Có thể do công việc căng thẳng và bóng dáng của chồng cũ, Murielo đã giãi bày tâm sự với giáo sư. Cô kể hết những uất ức về cuộc hôn nhân không trọn vẹn của mình. Murielo cũng có chút đáng thương. Bạo lực gia đình của cô ấy ngày càng trầm trọng, sự kiểm soát của chồng cô vô cùng đáng sợ. Lúc đầu Murielo không được phép mặc váy, sự chiếm hữu phát triển dần dần từ bạt tai cô, rồi cuối cùng là những trận đòn roi. Murielo cuối cùng cũng thu hết can đảm để ly hôn. Kết quả là chồng cũ muốn hại em gái cô. Đó là lý do tại sao cô đưa anh ta ra tòa để xin lệnh bắt giữ. Chồng cũ của Murielo cũng như chị, cả hai đều làm trong cục cảnh sát, hình ảnh trong mắt người ngoài rất tốt. Người không biết cho rằng Murielo đang ghen tị với mối quan hệ giữa chồng cũ và em gái. Điều này khiến cô gặp nhiều áp lực trong công việc. Những cảm xúc hiện tại cô đều bày tỏ với giáo sư người lạ với vẻ bề ngoài là người lương thiện này. Có vẻ như mối quan hệ giữa cả hai đã trở nên thân thiết hơn. Không lâu sau, cấp dưới đã tìm đến đây, anh bảo Murielo hãy quay về để giải quyết mọi việc. Khi vừa xem đoạn video ban nãy, Murielo đoán rằng hai người vừa rằng co ban nãy chính là người của bọn cướp. Một người trong số đó muốn đầu hàng. Moscow sau sự việc ban nãy thì có chút mệt mỏi. Denver vì để giúp cha mình có thể hít thở không khí trong lành, đưa con tin đeo khẩu trang lên sân thượng hóng gió. Monica đến hiện giờ vẫn chưa quay về. Cộng với phát súng trước đó, Roman nghi ngờ rằng Monica đã gặp nguy hiểm rồi. Mặc dù anh ấy đã dụ dỗ Monica đi lấy điện thoại, nhưng thực sự không muốn Monica gặp nguy hiểm đến tính mạng. Nghĩ đến việc người phụ nữ này bị sát hại khi đang mang thai đứa con của chính mình, Roman bỗng dưng bị mất bình tĩnh. Anh cầm khẩu súng giả và nổi cáu. Moscow nhanh mắt đã phát hiện ra những xạ thủ ở tòa nhà đối diện, lập tức kéo con trai của mình quỳ xuống giả vờ là con tin đang cầu xin tha mạng, sau đó cũng ra hiệu cho những người khác quỳ xuống cùng mình. Những con tin khác vô cùng hoảng loạn, sợ rằng mình sẽ bị bắn trúng. Sân thượng lúc này đang vô cùng hỗn loạn, chỉ có Roman đang đắm chìm trong cảm xúc của riêng mình. Đội trưởng đội xạ thủ điên cuồng thúc giục Murielo đưa ra chỉ thị. Phát súng đó bắn trúng vai của Roman. Roman ngã xuống để lộ ra khuôn mặt thật của mình. Phía cảnh sát lúc này mới nhận ra mình đã bắn sai người rồi. Ván cờ này họ lại thua đám cướp. Trong tòa nhà, Berlin hạ lệnh nổ súng. Anh không đồng tình với việc Denver đưa cha mình đi hít thở không khí. Berlin bị Nairobi và những người khác tước đoạt quyền chỉ huy. Berlin cho rằng hành động của mình là thể hiện sự chuyên nghiệp, mà những người trước mặt mình đã hành động quá cảm tính. Nairobi coi thường Berlin, lời nói và cách ứng xử thì lại rất tao nhã, cũng không thể che đậy được sự tàn ác xấu xa trong con người của anh. Phía cảnh sát liên tục mắc phải sai lầm, ngay cả giới truyền thông cũng đang vô cùng hỗn loạn. Hai cha con Moscow nhanh chóng đưa Roman xuống dưới. Mặc dù trong 5 tháng huấn luyện đặc biệt, những tên cướp đều đã học được một chút kiến thức về sơ cứu, nhưng họ chưa từng được thực hành nên sự cố hiện tại khiến họ rất hoảng loạn. Murielo vô cùng hoảng loạn. Con tin đã bị cảnh sát ra tay, hiện tại đang vô cùng nguy kịch. Tình hình hiện tại là một sự kích động lớn đối với cô, nhưng Murielo cố gắng trấn an bản thân bình tĩnh trở lại để nói chuyện với giáo sư. Cuối cùng giáo sư vẫn đồng ý cho y tá và bác sĩ vào tòa nhà in tiền để phẫu thuật cắt bỏ viên đạn cho Roman. Cũng nói ra yêu cầu của Roman, đó là gọi điện cho vợ của mình. Sau khi cúp máy, Murielo cảm thấy vô cùng tồi tệ. Cho dù trưởng nhóm xạ thủ cũng đồng ý sẽ cùng cô chịu trách nhiệm, nhưng Murielo vẫn vô cùng tự trách và đổ hết mọi trách nhiệm lên người mình. Khi không thể chịu được nữa phải sử dụng máy thở, đồng nghiệp thấy thế đã luôn lặng lẽ đồng hành cùng cô. Bất kể là bạn bao nhiêu tuổi, khi con người ta chịu đủ thất vọng cũng sẽ tìm đến sự an ủi của mẹ mình, và Murielo cũng không ngoại lệ. Murielo gọi điện nói hết những uất ức tủi nhục trong lòng mà cô đã phải chịu đựng bao năm nay. Mẹ Murielo vô cùng dịu dàng ấm áp an ủi con gái mình. Bà nhắc đến giáo sư, người mà Murielo mới quen, để đánh lạc hướng nỗi buồn của cô. Các bác sĩ rất nhanh đã đến phòng bệnh. Dâu béo tự giới thiệu mình là một chuyên gia về súng. Trong nháy mắt anh có thể phân tích lực lượng vũ trang của những tên cướp. Anh cũng có thể nhìn ra con tin nào đang dùng súng giả. Đây cũng chính là một cơ hội tốt để biết được bọn cướp đang định làm gì. Cho đến thời điểm hiện tại, tất cả các kế hoạch của bọn cướp đều đang đi trước chúng ta một bước. Ngoài việc nổ súng trước đó ra thì chúng ta nhất định phải nắm bắt cơ hội lần này. Ngoài Lopez muốn vào bên trong tòa nhà ra, Murielo cũng chuẩn bị phái 2 cảnh sát vũ trang đi cùng. Nhân lúc bác sĩ đang tiến hành phẫu thuật và đám cướp thì đang không chú ý, men theo ống thông gió để lẻn vào tầng hầm của tòa nhà. Họ đeo mặt nạ giống như những tên cướp và mặc quần áo y hệt họ để đột nhập vào tòa nhà. Vợ của Roman sau khi nhận được thông báo lập tức đến mong Murielo và những người khác nhanh chóng hành động. Sau đó thông báo với giáo sư có thể nói chuyện với Roman. Roman nghĩ rằng Monica đã chết. Cảm giác tội lỗi đó đã khiến anh bối rối trước những tên cướp, chính vì vậy anh đã bị thương. Có thể người ta sẽ chỉ nghĩ đến người mình yêu nhất khi ở thời khắc sinh tử. Roman xin lỗi vợ vì trước kia đã không biết cách trân trọng cô. Sau khi chuyện này kết thúc, anh nhất định sẽ bù đắp cho cô. Người vợ vốn dĩ ban đầu không hề cảm động, bây giờ mới nhận ra em mới là quan trọng nhất. Anh cảm thấy vô cùng may mắn khi có được em Monica à. Ai dô, tôi cảm động quá đi mất thôi. Chưa nói đến vợ của Roman, ngay cả Berlin cũng không nén nổi mà cười trên nỗi đau của người khác. Có quan hệ bất chính với người con gái khác thì đây là chuyện rất dễ hiểu. Khi không ai để ý, Denver lặng lẽ đút một tờ giấy vào túi. Vết thương ở chân của Monica không có gì biến chuyển. Thuốc sát trùng mà trước đó đã khiến cô bị đau bụng dữ dội. Vì vậy Monica phải lén vào nhà vệ sinh để nôn. Loại bỏ viên đạn đó là điều bắt buộc. Berlin đang bảo quản dụng cụ y tế của bọn cướp.
Denver không thể quang minh chính đại đi lấy nó. Điều này rất có thể sẽ vạch trần Monica. Thế là Moscow định sẽ đợi bác sĩ tiến hành phẫu thuật cho Roman ăn cắp dụng cụ y tế là được rồi. Sẽ không có ai quan tâm đến những điều nhỏ nhặt này đâu. Cho dù đang vô cùng khó chịu nhưng Monica vẫn rất quan tâm Roman. Khi biết được tin Roman bị thương, cô ý thức được rằng Roman có lẽ đã nghĩ mình mất mạng rồi. Để giúp Roman không bị dày vò bởi cảm giác tội lỗi, Monica đã viết một ghi chú rằng mình vẫn bình an vô sợ. Sau đó nhờ Denver đưa tờ giấy này cho Roman để anh ấy yên lòng. Vốn dĩ Denver cũng định sẽ trở thành bồ câu đưa thư cho hai người. Nhưng sau khi nghe đoạn hội thoại giữa Roman và vợ nên Denver quyết định sẽ quay xe. Denver quyết định không làm bồ câu đưa thư nữa. Anh vo tròn rồi nhét lá thư đó vào túi quần của mình. Rio đem con tin quan trọng Allison nhốt vào phòng. 3 bác sĩ và y tá chuẩn bị bước vào tòa nhà. Các con tin khác cải trang thành những tên cướp chào đón họ. Giáo sư thông qua camera giám sát nhìn thấy Lopez, nhớ lại người này chính là cấp dưới của Murillo, kích động nhảy cẫng lên. Một cơ hội tốt như vậy đã tự tìm đến cửa. Anh ta lập tức đem tin này thông báo cho Berlin. Với tình huống ở phòng bí mật này, 5 tháng huấn luyện cực khổ quả là đã không vô ích, nhưng rõ ràng là chúng đang tìm cơ hội tiến gần về phía chúng ta hơn. Đây là cơ hội đầu tiên mà chúng ta có thể thể hiện khả năng thâm sâu của mình. Bác sĩ và Lopez làm theo mệnh lệnh, họ phải tháo kính và những vật dụng có chứa kim loại để bọn cướp kiểm tra. Nhân thời gian ngắn ngủi này, cặp anh em song sinh đã khoan một lỗ nhỏ trên kính của Lopez, sau đó nhét vào một thiết bị nhỏ xíu, sau đó sửa chiếc kính lại trạng thái ban đầu của nó. Lopez không hề phát hiện ra điều bất thường này mà đeo chiếc kính. Vụ cướp diễn ra đến nay đã được 33 giờ. Các bác sĩ làm việc dưới sự giám sát của bọn cướp, bắt đầu xử lý vết thương cho Roman. Allison trong phòng đang cười nói rất vui vẻ với Rio. Cô nhắc lại chuyện trước kia đã cùng bố mình đi săn. Cô đã nhìn thấy có người nổ súng, cảnh tượng lúc đó vô cùng bi thương, điều đó cũng là nỗi ám ảnh cho đến mãi tận sau này của cô. Rio thấy vậy thì bỏ súng sang một bên. Đợi đến khi Rio không còn chút phòng bị nào, Allison giơ súng lên ngắm về phía anh. Tại sao đột nhiên cô lại trở nên đáng sợ như này chứ? Rio tất nhiên đã phòng bị cho mình một khẩu súng lục, anh rút ra chĩa vào đầu của Allison. Thế chủ động lúc này lại nghiêng về phía của anh. Lần này nhất định anh sẽ không nương tay mà thương hại Allison nữa. Allison đúng là đen đủi, cô luôn bị những người đàn ông xấu xa lừa gạt. Chỉ trong vài tích tắc tình thế đã bị lật ngược. Bác sĩ bắt đầu phẫu thuật lấy đạn ra cho Roman. Denver nhân cơ hội đưa dụng cụ y tế cho bác sĩ, lén lút ăn trộm con dao đang cần. Nhưng khi nhét con dao vào túi lại không cẩn thận làm rơi tờ giấy xuống đất. Nairobi nhìn thấy thì nhanh chóng dẫm chân lên tờ giấy, tránh để Berlin nhận ra điều bất thường. Cô đã bí mật xem nội dung được ghi trong tờ giấy, biết rằng Monica vẫn chưa chết. Máy tính của giáo sư đang nhận được tạp âm không xác định được. Giáo sư chắc chắn rằng cảnh sát đã cử người lẻn vào, nhưng không thể xác định được vị trí của người đó. May mà trước đó họ đã từng diễn tập nên sau khi nhận được thông tin, Berlin liền bắt đầu thực hiện kế hoạch B. Thiết bị gây nhiễu tín hiệu được lắp đặt trong nhà, cho nên Murillo không thể nào liên lạc được với hai người vừa đột nhập vào tòa nhà. Ca phẫu thuật lấy đạn cho Roman chuẩn bị kết thúc. Lopez chỉ đi vệ sinh có một lát, sau khi quay lại đã phát hiện ra bọn cướp và con tin đã thay mặt nạ khác. Anh ta và bác sĩ giả vờ như không có chuyện gì xảy ra, cứ thế ra khỏi tòa nhà. Sau khi đã ra khỏi tầm nhìn của bọn cướp, anh nhanh chóng chạy về trụ sở cảnh sát, báo cáo với Murillo chuyện bọn chúng dã thay đổi kiểu dáng mặt nạ. Murillo khẩn cấp liên lạc với cảnh sát vũ trang. Hiện tại cứ đâm đầu vào đó chẳng khác nào tự chui vào chỗ chết, tình thế vô cùng nguy hiểm. Nhưng may mắn là khi cảnh sát vũ trang chuẩn bị tiến vào tầng hầm, đột nhiên lại có tín hiệu. Murillo báo cho họ chuyện đám cướp đã thay đổi mặt nạ, cho nên các anh bắt buộc phải từ bỏ kế hoạch này và rút lui khẩn cấp. Tất cả những hành động này giáo sư đã biết được hết nhờ có thiết bị nghe lén ở kính mắt của Lopez. Trong trận chiến này, những tên ăn cướp lại lần nữa chiến thắng. Mặt nạ của họ có thể lại được thay. Bên phía cảnh sát không thể sử dụng cách đột nhập vào tòa nhà để giải cứu con tin được nữa. Chỉ e rằng con tin đã không cứu được còn bị kéo vào trong cùng họ. Chuyện này mà làm không tốt có khi còn kích động đến thú tính của bọn cướp. Giáo sư đang chú ý lắng nghe cuộc thảo luận bí mật của họ. Murillo không muốn bị bọn chúng dẫn dắt, cho nên cô quyết định sẽ quay lại điểm xuất phát. Bọn cướp chắc chắn sẽ dẫm chân tại chỗ. Bên phía cảnh sát đã nắm bắt được thông tin về Rio và Tokyo. Murillo quyết định kiểm tra hồ sơ camera quan sát của tòa nhà in tiền. Chỉ khi nhìn thấy gương mặt của những người liên quan đến hai người này, khả năng rất cao họ là đồng minh của đám cướp. Giáo sư trầm ngâm suy nghĩ, người phụ nữ này không phải là một cảnh sát tầm thường, cô ta không hề dễ đối phó. Murillo đặt kênh 8 là kênh chuyên dụng dành cho phía cảnh sát. Giáo sư cuối cùng cũng nhận ra được sự việc đang nghiêm trọng thế nào. Anh đã bớt đắc ý, tỉ mỉ xem xét lại mọi chuyện. Vụ án không có tiến triển gì mới gì, cho nên phía cảnh sát ai nấy cũng đã quá mệt mỏi rồi, họ quyết định chia ca ra làm việc để có thời gian nghỉ ngơi. Murillo vừa về nhà đang định nằm xuống thì nhận được điện thoại của Murillo. Anh đã thích thầm Murillo từ rất lâu rồi. Sau một sự cố, hai người đã trải qua tình một đêm nhưng Murillo không hề thích anh. Nhưng một người mới quen biết như giáo sư lại khiến Murillo mở lòng chút bầu tâm sự. Trước giờ Murillo chưa từng cho Lopez một cơ hội tiếp cận mình. Hôm nay Lopez lấy hết can đảm mượn rượu tỏ tình Murillo. Nhưng thật đáng tiếc, cuộc tình này chỉ có mình Lopez nặng lòng. Giáo sư NG rõ một cuộc hội thoại này thông qua máy nghe lén. Ban đầu anh cũng không cảm thấy gì, cho đến khi Murillo nói rằng mình đã phải lòng giáo sư, anh mới cảm thấy có chút không tin vào tai mình. Trở lại tòa nhà in tiền, vết thương của Monica bị nhiễm trùng nặng hơn và người bị sốt cao. Moscow luôn ngồi bên và kể cho cô về con trai Denver của mình. Ông cố gắng để cô không bị ngủ quên.
Denver đã lấy cắp dao mổ trở về, nhưng cha con Denver do dự mãi vẫn không dám ra tay. Nairobi theo dõi Denver và đến nhà kho đang giấu Monica. Khi thấy Monica còn sống, cô đã không nói chuyện này cho Berlin mà chọn che giấu cho bọn họ. Sau đó còn giúp Denver xử lý vết thương cho Monica, bởi vì cô đã luôn làm theo những gì mà giáo sư nói, mong rằng sẽ không có ai bị thương. Cô tuyệt đối ngăn chặn ai có ý định phá hoại kế hoạch này. Trong tòa nhà cũng có một chiếc TV, nhờ nó mà mọi người có thể nắm bắt được tin tức bên ngoài. Bọn cướp đang vô cùng háo hức xem tin tức mà phóng viên đưa về mình. Họ đang vô cùng hài lòng về những cái gọi là chiến tích mà bản thân đã làm được. Bỗng nhiên bố mẹ của Rio cũng xuất hiện trên TV. Rõ ràng là bố mẹ của Rio được cảnh sát triệu tập đến. Hai người không thể ngờ rằng con trai mình lại là một tên cướp. Thậm chí ông bà còn thẳng thừng phủ nhận Rio là con trai mình. Tokyo thấy vậy liền rút phích cắm TV. Lời nói của cha mẹ đã chạm vào trái tim của Rio. Hiện giờ anh chỉ muốn ngồi một mình. Trong nhà máy in tiền, công việc được làm theo trình tự. Berlin đang một mình ở trong phòng, tay anh không ngừng run rẩy. Khi đang chuẩn bị tự tiêm cho mình một thứ gì đó liền bị Rio làm gián đoạn. Tokyo đã chuẩn bị kỹ lưỡng, cô mặc áo chống đạn đến gặp Berlin. Tokyo đe dọa anh về chuyện anh đã từng nói rằng sẽ giết một con tin bất kỳ để làm gương cho những người còn lại. Cô sẽ nói những chuyện này cho giáo sư nghe, nhưng Berlin lại nói rằng không sợ, lêu. Sau khi Tokyo ra ngoài, Berlin một tay tự trích thuốc cho mình, một tay nói về kế hoạch ám sát con tin của mình. Lời nói của anh đã khiến giáo sư rất sốc. Berlin cảm thấy không hài lòng với cách làm chỉ cướp tiền mà không làm hại người của giáo sư. Từ khi cầm vũ khí lao vào tòa nhà in tiền thì mặc định họ đã được chụp mũ là những kẻ cướp tiền và côn đồ rồi. Bây giờ anh đã vi phạm quy tắc mà giáo sư đề ra, nên hy vọng anh hãy trừng phạt mình thật nghiêm khắc. Giáo sư hãy trừng phạt tôi đi, nếu mà bạn không trừng phạt tôi thì chúng ta sẽ không bao giờ thành công. Hiện giờ phía cảnh sát và những con tin đều không biết về tình hình của Monica, nhưng trong vòng 48 giờ phía cảnh sát sẽ đưa ra chứng cứ chứng minh rằng con tin hiện giờ vẫn an toàn. Đó mới chính là khó khăn mà giáo sư phải đối diện. Monica trở thành bí mật của băng đảng cướp giật, nhưng những người trong đám cướp đều có bí mật của riêng mình. Nếu không phải là vì bất đắc dĩ thì làm gì có ai muốn tham gia vào vụ án cướp tòa nhà in tiền như này chứ? Bạn có nhớ lúc ban đầu khi Nairobi biết rằng Monica đang mang thai hay không? Nairobi cũng đã từng ở trong hoàn cảnh như Monica. Nairobi thực ra cũng là một người mẹ, cô có một đứa con trai 7 tuổi nhưng cô không biết cha đứa trẻ là ai. Cô đã vào tù vì tội buôn mai thúy. Con trai cô khi mới 3 tuổi rưỡi đã được người khác nhận nuôi mà cô lại không được phép đến thăm con trai mình. Cho nên Nairobi cần rất nhiều tiền. Hiện giờ cô đã biết được nơi ở hiện tại của con trai mình. Đợi đến khi hoàn thành nhiệm vụ này cô có thể cùng con trai mình cao chạy xa bay rồi. Con trai chính là tất cả những gì mà Nairobi có. Vì vậy cô mới cố gắng hết sức tuân theo quy tắc mà giáo sư đặt ra, hoàn thành những nhiệm vụ mà ông ta giao phó. Bất kể ai có ý định ngăn cản sẽ là kẻ thù của cô. Trời ơi, đúng là một người mẹ mạnh mẽ mà. So với Nairobi mà nói thì Berlin khó hiểu hơn nhiều. Dường như anh ta đã quen giáo sư rất lâu rồi. Kế hoạch giết gà dọa khỉ dường như không phải nhắm vào con tin. Hình như anh đang cố gắng giúp giáo sư hiểu ra chuyện gì đó. Thậm chí anh còn biến mình thành công cụ để giúp giáo sư hiểu ra điều đó. Kế hoạch cướp tòa nhà in tiền nằm ngoài kế hoạch của giáo sư. Anh phải cố gắng giữ khoảng cách với những cô gái trong đội. Điều đó khiến anh vô cùng bất lực. Anh từng nói với Tokyo kế hoạch cướp nhà in tiền ban đầu không phải là ý tưởng của mình. Vậy kế hoạch đó là của ai? Tại sao anh phải hoàn thành kế hoạch này cơ chứ? Phía cảnh sát họ đang luân phiên túc trực trụ sở chính. Murielo đang ngủ thì bị một cuộc điện thoại đánh thức. Chỉ huy trưởng thông qua camera của tòa nhà in tiền đã nắm bắt được thông tin mới. Lopez xin lỗi cô vì cuộc điện thoại tối ngày hôm qua. Murielo chỉ bảo anh hãy ra ngoài đi. Trong camera giám sát, Tokyo và Rio đang thăm dò hình tình trong tòa nhà. Trong khi kiểm tra đồ tại quầy an ninh, họ phải bỏ những vật dụng kim loại lên một chiếc khay. Sau khi phóng to ra có thể thấy đó là một chùm chìa khóa. Tìm hiểu chùm chìa khóa đó thì phát hiện ra nó là của một chiếc xe Ibiza. Murielo yêu cầu mọi người nhanh chóng đi tìm kiếm tung tích của chiếc xe đó ở các camera giám sát trên con phố xung quanh tòa nhà. Giáo sư nghe thấy vậy thì vô cùng hoảng loạn, nhấc máy gọi điện cho cặp anh em sinh đôi, bởi vì chiếc ô tô đó đã được giao cho anh xử lý. Vốn dĩ chiếc xe đó phải được đưa đến khu phế liệu để xử lý. Giáo sư đã đưa cho anh 1.000 euro để phá hủy chiếc xe. Khi đó Helsinki đã đem về những bức ảnh chiếc xe đã được phá hủy. Thế còn chuyện bây giờ là như thế nào? Hóa ra là Helsinki đã lùm số tiền phí phá hủy chiếc xe đó, sau đó trực tiếp ném chiếc xe vào bãi phế liệu. Trong 5 tháng huấn luyện bí mật, băng đảng không có bất kỳ nguồn thu nhập nào, cho nên Helsinki đã bỏ túi số tiền đó gửi về nhà. Giáo sư cũng cạn cả lời với anh. Không phải phi vụ này mà thành công sẽ kiếm được rất nhiều tiền hay sao? 1.000 euro có đáng gì cơ chứ? Anh hy vọng Helsinki có thể dùng ammoniac xóa sạch dấu vân tay ở trên chiếc xe. Điều này chắc chắn là không thể nào, bằng chứng rõ như ban ngày thế này. Giáo sư ngay lập tức mặc áo phi đến bãi phế liệu. Cũng chính lúc này anh nhận được điện thoại của cảnh sát. Murielo muốn kích động bọn cướp một chút cho vui cửa vui nhà. Murielo đe dọa giáo sư bảo anh hãy thả 8 con tin ra, nếu không chúng tôi sẽ không để yên đâu. Cô ấy cho giáo sư 1 tiếng để suy nghĩ. Nói xong Murielo liền cúp máy. Giáo sư chưa hề nghĩ đến trường hợp này, anh cài đặt đồng hồ 1 tiếng đếm ngược, sau đó nhanh chóng chạy đến bãi phế liệu. Nhưng đen đủi cho anh ta là khi vừa vượt tường vào trong liền bị quản lý ở đây tưởng rằng anh là trộm. Để tránh bị tóm, giáo sư liền trốn vào đống phế liệu, nhưng cuối cùng vẫn bị phát hiện. Quản lý đã nhấc bổng chiếc xe lên không trung. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, giáo sư nhận được một cuộc điện thoại của Murielo. Cô nhắc anh về cuộc hẹn của hai người.
Mình sẽ cùng nhau ăn tối chứ, tối nay gặp nhau nhé, tạm biệt anh. Anh ơi hãy thả em xuống đi. Anh không có đủ tiền để trả cho người quản lý. Liền bị chú chó đuổi ra khỏi đống phế liệu. Thấy thời gian không còn nhiều nữa, giáo sư chỉ đành về căn cứ của mình trước. Nhưng anh lại nghe được một tin xấu hơn từ thiết bị nghe lén. Ngày hôm xảy ra sự việc đó, chiếc xe Ibiza này còn nhận được một vé phạt. Tokyo và Rio là hai người đã lái xe vào hôm đó. Trước đó một hôm mẹ của Tokyo không may qua đời. Vẻ ngoài thì cô tỏ ra là không có gì nhưng trong lòng thì lại là một đống đổ vỡ, buồn. Vì vậy Tokyo đã trốn trong phòng tắm của bảo tàng với Rio làm chuyện 18 cộng để cho đỡ buồn. Tokyo đã sống cùng mẹ của mình từ nhỏ. Để mưu sinh mẹ của cô đã phải làm cả ca đêm. Vì vậy chỉ đành để Tokyo ở nhà một mình. Để Tokyo có tia hy vọng, mẹ của cô đã vẽ một cánh cửa ma thuật trên tường và nói với Tokyo rằng nếu như không thể chịu được sự cô đơn sợ hãi của thực tại thì có thể mở cánh cửa này ra, mẹ sẽ ở đó với con. Nhưng mà con chỉ có một cơ hội để mở cánh cửa này. Cho nên Tokyo vô cùng trân trọng cánh cửa đó. Mỗi lần mà sợ hãi đến mức sắp không thể chịu được nữa, Tokyo đều tự động viên bản thân hãy cố một chút nữa. Bởi vì từ trước đến nay Tokyo chưa từng mở cánh cửa đó ra. Tokyo kể câu chuyện này cho người yêu của mình nghe. Cũng chính khoảnh khắc này chiếc Ibiza nhận được một vé phạt. Đây sẽ là khoản tiền phạt đắt nhất trong lịch sử. Họ sẽ mất hàng chục tỷ euro. Giúp tôi kết nối với đám cướp. Giáo sư lòng đau như cắt nước mắt đầm đìa, nhưng vẫn phải giả vờ bình tĩnh để nghe điện thoại. Anh đồng ý thả 8 con tin ra. Đại tá của cục tình báo yêu cầu Murillo thêm Allison vào danh sách những người được thả, nhưng giáo sư không đồng ý với điều đó. Allison chính là con tin bảo đảm sự an toàn cho bọn cướp. Thế là giáo sư đã cho Murillo hai sự lựa chọn, hoặc là thả 8 con tin ra hoặc là chỉ thả mình Allison. Đạo đức nghề nghiệp đã thúc giục Allison lựa chọn thả 8 con tin ra ngoài. Đại tá thay mặt chính phủ nhấn mạnh muốn lựa chọn thả Allison ra và còn đảm bảo với Murillo rằng mọi hậu quả sẽ do cục tình báo gánh chịu. Coi như là thả con săn sắt bắt con cá cờ, Murillo lựa chọn thả Allison ra. Giáo sư nói rằng cho mình 1 tiếng đồng hồ để suy nghĩ. Lopez không tìm thấy bất cứ hồ sơ nào của Ibiza. Murillo nghiêm túc suy nghĩ, mọi người nghĩ xem làm như thế nào để một chiếc xe có thể biến mất. Cách thì có rất nhiều, Murillo quả là thông minh hơn người. Murillo nghĩ rằng giáo sư đã chọn phương án ném nó vào kho phế liệu. Giáo sư vẫn nghĩ rằng đám cảnh sát sẽ không thông minh như vậy, nó chẳng khác gì một cú vào trực diện vào mặt anh. Giáo sư lúc này cảm thấy vô cùng bất lực, không còn cách nào khác, anh chỉ đành đến bãi phế liệu một lần nữa. Lần này giáo sư đã ngoan hơn rồi, anh thẳng thắn dùng kìm cắt sắt cắt hàng rào thép gai. Hành động này nhẹ nhàng hơn nhiều so với việc nhảy tường. Anh rất nhanh đã tìm thấy chiếc xe Ibiza, dùng ammoniac để lau sạch mọi dấu vân tay trên ô tô. Quan trọng nhất là anh đã đặt một chiếc cúc áo của Berlin trên ghế xe phụ. Chính lúc giáo sư chuẩn bị bỏ trốn, những chiếc xe cảnh sát ùn ùn kéo tới. Giáo sư chỉ đành bỏ hết mọi thứ lại trốn trong chiếc xe phế liệu bên cạnh. Murillo cuối cùng cũng có cơ hội được gặp trực tiếp giáo sư, nhưng cô đã bị một bản tin radio cắt ngang dòng cảm xúc. Sự lựa chọn mà giáo sư đưa cho cô ban nãy chính là một cái bẫy. Giáo sư đã ghi lại đoạn hội thoại của hai người. Đợi đến thời cơ thích hợp, anh sẽ giao cho Tokyo để cô gửi cho giới truyền thông. Tất cả người dân Tây Ban Nha, kể cả những con tin trong tòa nhà in tiền, tất cả mọi người đều đã chứng kiến trò hề của chính phủ bỏ rơi người dân. Đoạn hội thoại nghe có vẻ là vô tri này lại có thể khiến chúng ta trở thành những người hùng trong mắt của người dân. Để có thể thoát thân an toàn, giáo sư đã tự hành hạ chính mình, anh đã cải trang như một kẻ ăn mày. Để lừa tên cảnh sát trước mặt mình, giáo sư còn cố tình tè bậy ra quần. Murillo quan sát những chứng cứ còn sót lại ở hiện trường. Chiếc xe vừa bị ai đó xóa bỏ dấu vết tình nghi, nhưng vẫn là bị chậm một bước. Murillo đã không đuổi kịp giáo sư, nhưng họ đã có thể phác họa sơ qua về ngoại hình của giáo sư. Hôm nay nhân viên quản lý dường như đã nhìn thấy kẻ tình nghi. Giáo sư không thể nào thoát khỏi bàn tay của Murillo. Vì đoạn ghi âm đó mà danh tiếng của Murillo hiện giờ đã nổi như cồn. Vấn đề về phẩm chất của Murillo có thể ảnh hưởng đến quyền nuôi con của cô. Murillo yêu cầu cơ quan tình báo làm rõ chuyện này. Vị đại tá trước kia hứa gánh chịu toàn bộ hậu quả sự việc, nay lại nhát như thỏ đế. Đúng là nói thì dễ như ăn bánh làm mới khó. Murillo cuối cùng vẫn là người đứng ra chịu mọi trách nhiệm. Đại tá liền an ủi Murillo chỉ cần cô phá thành công vụ án này, đợi thêm một thời gian nữa thì mọi người sẽ quên đi vụ lùm xùm này thôi. Tất cả những người đó sẽ không nhớ gì đâu. Cãi một hồi thì đại tá cũng đã đối lý. Anh chấp nhận nợ Murillo ân tình này. Murillo muốn đổi sự ưu ái này để lấy sự hỗ trợ hoàn toàn của cục tình báo. Lần này đám cướp đã tới kho phế liệu nhanh hơn cảnh sát một bước, nhưng chuyện này thật khó hiểu. Murillo bảo mọi người hãy rời khỏi trụ sở chính, chỉ có đại tá và Lopez được ở lại. Cô nghi ngờ có nội gián trong đội, cô hy vọng rằng cục tình báo có thể tìm ra tên nội gián đó. Chiếc xe Ibiza được đưa đến bộ phận kiểm tra. Dấu vân tay ở trên xe đã được ai đó tẩy sạch bằng ammoniac, nhưng họ lại tìm thấy một chiếc cúc áo trong xe có dấu vân tay của ai đó. Cảnh sát đã thông qua dấu vân tay trên cúc áo tìm ra chủ nhân của chiếc cúc áo đó. Rất nhanh chủ nhân của chiếc cúc áo đã được tìm thấy, đó chính là Berlin. Trong hồ sơ của Berlin không hề có gia đình hay bạn bè gì, chỉ có duy nhất một bạn tù và một hồ sơ bệnh án mắc chứng tâm thần của anh. Trong hồ sơ có ghi rõ Berlin luôn cho rằng mình là cái rốn của vũ trụ. Hắn ta còn luôn cho rằng ý kiến của mình là đúng, không chịu nghe ai. Berlin thiếu sự đồng cảm và còn có sở thích kỳ lạ. Hắn ta bệnh hoạn vô cùng, luôn tạo ấn tượng khác nhau với mỗi người hắn gặp. Nếu như nói như vậy, những hành động mà hắn làm ở tòa nhà in tiền chẳng có gì khó hiểu cả. Số đông con tin nữ được nhốt ở trong một căn phòng. Berlin nói với họ rằng mình đã ám sát Monica, sau đó còn gọi điện thông báo cho bạn của mình chuyện này.
Hắn tỏ ra vô cùng thích thú vì sự hoảng loạn của người khác. Khi thấy những người khác đang vô cùng sợ hãi, Berlin đứng lại gần một cô gái rồi đưa cô ra một căn phòng rồi nhốt cô lại. Nhưng hắn lại không làm chuyện gì khác. Mày không hiểu hay sao, bây giờ ai mới là kẻ đáng sợ chính là chúng nó. Sự độc ác của Berlin chỉ là muốn khiến những người khác sợ hãi hơn mà thôi. Không chỉ có thế, tôi nghi ngờ hắn ta còn có tố chất làm diễn viên. Chẳng có việc gì quan trọng hắn cũng triệu tập tất cả con tin lại, buộc họ phải vỗ tay hoan hô để quá trình in tiền được diễn ra suôn sẻ, và cả để cuộc phẫu thuật của Roman được diễn ra suôn sẻ để anh ta có thể khỏe mạnh trở lại. Hình như hắn đang tận hưởng sự tán dương của mọi người. Trong băng đảng cướp không chỉ Tokyo hay là Nairobi đều sa mạc lời vì hành động vô tri của hắn ta, nhưng trước mặt con tin bọn họ vẫn không vạch trần bộ mặt đáng sợ của hắn ta, chỉ có thể hùa theo hành động ngớ ngẩn của hắn ta. Lúc này giáo viên của những người này có hành động phản đối. Cô mong muốn có thể nói chuyện riêng với Berlin. Cô gái vừa bị Berlin là một người có tính cách nhút nhát rụt rè, cô rất lo lắng cho tình hình của cô bé. Cô giáo cầu xin Berlin hãy thả con bé ra, nhưng Berlin không thẳng thắn đồng ý mà cứ tiến sát lại gần nhìn chằm chằm vào mặt của cô. Hắn nói chuyện tục tĩu như một kẻ không có người dạy, sau đó còn uy hiếp cô giáo làm theo ý mình. Khi cô giáo đó đang vô cùng sợ hãi, Berlin liền cho cô xem học sinh của mình đang bị nhốt một mình trong phòng. Nhìn thấy học sinh của mình đang bị nhốt vô cùng đáng thương, cô giáo vô cùng sợ hãi, cô coi Berlin như một kẻ biến thái. Nhân lúc không có ai để ý, cô liền ăn trộm một chiếc kéo trong ống bút. Murielo không hề biết những hành động điên rồ của Berlin trong tòa nhà in tiền. Murielo quyết định sẽ công bố tài liệu của Berlin cho giới truyền thông biết. Murielo cảm thấy vụ cướp này vô cùng khó hiểu. Cô làm như vậy vì muốn mọi người không còn quá ác cảm về mình nữa. Vẫn là đại tá tâm lý hiểu lòng người. Mọi người đều không ai thích nhìn thấy những cảnh như này. Như thế chẳng khác gì một vụ buôn người cả. Trước kia Murielo chưa từng khinh thường bôi nhọ ai. Vậy mà bây giờ những lời buộc tội trục mũ của công chúng đã khiến cô phải hạ thấp bản thân mình xuống và làm theo yêu cầu của đại tá. Hơn nữa, chồng cũ của tôi cũng sẽ lợi dụng cơ hội này. Anh ta sẽ nhân cơ hội ngàn vàng này để giành lấy quyền nuôi con. Murielo sẽ không bao giờ cho phép chuyện này xảy ra. Vì để bảo vệ con gái của mình, Murielo định sẽ buộc tội đám cướp bằng một tội danh nào đó. Nhưng không kể là Lopez hay là giáo sư đang nghe lén đều không đồng tình với hành động này của Murielo, nhưng họ lại vô cùng đồng cảm với cô. Murielo rất nhanh đã sắp xếp lại cảm xúc của mình, sau đó triệu tập bạn tù của Berlin. Bạn tù của Berlin là một tên đã ngồi tù với tội hiếp dâm. Hắn không hề biết gì về tình hình hiện tại của Berlin. Hắn còn cả gan nhìn ngực của Murielo. Murielo đã dùng 2 đặc ân để dụ dỗ hắn ta. Đặc ân đầu tiên là họ sẽ giúp anh ký giấy tạm tha. Nghe đến đây, anh ta lập tức đồng ý cho lời khai. Hắn nói rằng Berlin ngày nào cũng sẽ tiêm RSIA. Hình như hắn làm như vậy là để điều trị thoái hóa gen, nhưng để biết được tác dụng thực sự thì phải đợi Lopez kiểm tra mới biết được. Còn đối với đặc ân thứ hai là tôi sẽ miễn phí phẫu thuật cơ quan sinh dục của anh có thể làm bất cứ lúc nào, có được hay không nào? Tôi không đồng ý. Khi hắn định rời đi, Murielo đã quyết định làm cho hắn cả hai việc trên. Anh hãy tự suy nghĩ cho kỹ đi nhé. Tiếp theo, cảnh sát đã triệu tập nhân viên quản lý bãi phế liệu. Anh ta nói rằng hôm nay mình đã gặp một người khả nghi. Hai người nói chuyện bằng tiếng Nga. Dưới sự giúp đỡ của anh ta, phía cảnh sát cuối cùng cũng đã phác họa xong gương mặt của người đàn ông đó. Giáo sư nhanh chóng tìm kiếm nhân viên quản lý đó trên máy tính, sau đó hóa trang ra ngoài. Anh ta phải làm cái gì đó để bảo vệ bản thân. Trước kia Rio đã chĩa súng vào Allison. Rio không nghĩ nhiều về chuyện đó và tiếp tục bắt chuyện trêu đùa Allison. Nhưng cảnh này lần nữa lại bị Tokyo nhìn thấy, để cảnh cáo Allison đừng bén mảng gần người yêu của mình. Tokyo không ngần ngại hôn Allison, sau đó nói câu gì đó khiến Allison cảm thấy sợ hãi. Allison bị dọa cho một trận. Vừa hay Moscow xuất hiện cắt đứt cuộc hội thoại của họ. Moscow là người trung thực và đơn giản nên không tán thành hành vi của Tokyo, nhưng ông cũng không biết nên nói gì, nên đã tiếp tục quay lại làm công việc của mình. Đường hầm mà các con tin tạo ra chỉ là một cái vỏ bọc. Lối thoát thực sự mà đám cướp có thể bỏ trốn thật ra là nhà kho số 3. Dưới đất của tầng hầm số 3 có một đường ống. Nó ngoài phạm vi thăm dò máy móc của cảnh sát nên vô cùng an toàn. Chỗ đó có lớp sắt dày 16 cm, một lớp bê tông cốt thép dày 80 cm. Toàn bộ quá trình phải được bắt đầu cắt thủ công bằng súng nhiệt và cưa tròn. Công việc này sẽ do Moscow đảm nhiệm. Quá trình này mất từ 10 đến 12 ngày. Vậy tóm lại là đám cướp sẽ ở trong đó bao nhiêu hôm nữa? Tình hình sức khỏe của Roman hiện giờ đã tiến triển rất tốt. Sức khỏe của Monica cũng tốt lên nhiều rồi. Sau khi lấy được viên đạn ra thì vết thương không có gì bất thường. Cô đang nằm dưỡng thương ở nhà kho số 2. Vừa vì bảo vệ cô vừa để giám sát thời gian nghỉ ngơi, Denver đều đến đây. Hai người cùng ở đây nghỉ ngơi nhưng không ai làm phiền đến ai. Ở trong nhà kho không có lỗ thông gió nên nhiệt độ thường cao hơn bên ngoài. Denver nóng quá không ngủ được nên đã cởi áo ra để lộ ra cơ bắp cuồn cuộn. Cảnh sát ngụy tạo thành Berlin giả, sau đó nhận tội trước công chúng. Trong chốc lát, Berlin từ kẻ ăn trộm trang sức trở thành một kẻ ăn trộm tòa nhà in tiền. Đáng sợ hơn, anh còn được gọi là ông trùm mại dâm. Không chỉ toàn bộ người dân Tây Ban Nha nhìn thấy, ngay cả đám cướp trong tòa nhà in tiền cũng đã nắm bắt được tin tức đó. Nairobi không thể chịu được nữa nên đã chửi rủa anh đúng là đồ cặn bã. Câu nói của Nairobi đã khiến cho Berlin vô cùng tức giận. Từ trước đến giờ anh chưa từng làm ra những chuyện như vậy. Bên phía cảnh sát chỉ đang trục mũ đổ tội cho anh mà thôi. Berlin hiện giờ không thể làm gì đám cảnh sát nên chỉ đành trút giận lên Nairobi và bắt cô im lặng. Hiện tại giới truyền thông đang không ngừng đưa tin về tội ác của Berlin. Thông tin cho rằng cảnh sát phát hiện ra Berlin là do vân tay trên chiếc cúc áo bị rơi ở ô tô. Berlin làm việc gì cũng vô cùng thận trọng, tuyệt đối sẽ không bao giờ để lại dấu vết.
Berlin nghi ngờ là do Denver làm chứ không hề nghĩ đến giáo sư đã làm ra chuyện điên rồ như này. Chắc chắn là Denver đã làm rơi cúc áo trong một lần mặc áo ngủ mình nằm ngủ trên chiếc xe đó. Berlin nhất định phải dạy cho Denver một bài học. Berlin tức giận chạy khắp tòa nhà để tìm Denver. Nairobi nhìn thấy sự tức giận của Berlin đã lên đến đỉnh điểm. Cô sợ rằng Berlin sẽ giết chết Denver nên đã lẽo đẽo bên cạnh ngăn cản anh. Lúc này Denver vẫn nằm trong nhà kho ngủ mà không biết chuyện gì đang xảy ra. Không khí trong tầng hầm vừa nóng vừa ngột ngạt. Monica đã thức dậy trước Denver, chai nước của cô đã hết. Monica lê đôi chân đau nhức của bị đến bên cạnh Denver để lấy thêm nước khoáng. Monica không may đã bị thu hút bởi cơ bắp cuồn cuộn của Denver. Monica không thể cưỡng lại được muốn sờ thử một chút, nhưng đáng tiếc là lúc này Denver đột nhiên tỉnh dậy. Monica bị dọa đến nỗi đứng hình không dám cử động. Denver tỉnh dậy cười nói chào hỏi với Monica, nhưng Monica cảm thấy không thoải mái lắm, có thể là do hành động ban nãy của mình đã bị Denver bắt được nên cô hơi ngại, và có lẽ cũng bởi vì bị nhốt trong tầng hầm lâu không được ra ngoài hít thở, nên Monica cảm thấy vô cùng bức bách. Cô trút hết khó chịu trong người lên Denver. Monica than vãn rằng đến vệ sinh cô cũng không được đi. Denver là một người tốt, anh hiểu những ấm ức mà Monica đã phải trải qua. Anh còn chân thành xin lỗi Monica nhưng đưa cô ra ngoài là điều không thể nào. Nhưng cô vẫn có thể lén lút đi nhà vệ sinh trong tòa nhà. Khi biết rằng Berlin đã nghi ngờ anh đã làm rơi chiếc cúc áo, cộng thêm việc anh đã che giấu Monica, Denver đề xuất rằng khi chia tiền lợi nhuận của phi vụ này anh sẽ chia cho Berlin một chút tiền của mình. Nhưng Berlin lại không cần số tiền đó. Danh tiếng của anh đã bị người khác bôi nhọ nên anh phải chú ý nhiều hơn. Danh dự của bản thân đã bị bôi nhọ rất nhiều. Còn chưa đợi Berlin ra tay, Monica trong nhà vệ sinh đột nhiên xả nước, sau đó còn lên tiếng chị à sao trong này yên ắng thế. Berlin cười khỉnh, tao đã bảo mày giết nó, mày lại còn làm anh hùng cứu mỹ nhân giấu nó vào nhà kho. Hôm nay tao sẽ cho mày thấy sự lợi hại của viên đạn. Cặp anh em sinh đôi đã nghe lời của Berlin. Suốt cả quá trình Nairobi luôn là người thuyết phục Berlin. Cô tham gia vụ cướp này chẳng qua cũng là vì con trai của mình. Tất nhiên cô không muốn trong đội xảy ra bất kỳ xích mích nào. Denver cũng không trơ mắt đứng nhìn. Anh lập tức chĩa súng vào Denver. Một mình Denver phải chống lại hai người mà hai đánh một không chuột cũng què. Berlin ban đầu chĩa súng vào Monica, nhưng Denver lại chĩa súng vào đầu Berlin. Mày có biết cái gì là quan trọng nhất hay không? Tất nhiên là tính mạng rồi. Denver, tất nhiên là có những lúc mày sẽ phát hiện ra kỳ tích. Điều mà chúng ta có thể làm chỉ có thể là ăn mừng mà thôi. Tokyo đến chậm một bước nên đã bỏ lỡ màn kịch hay này. Mày có hối hận không? Không hối hận tí nào. Trước đó Tokyo đã từng đe dọa Allison. Moscow nghe được thì cạn lời không biết nói gì. Moscow hiểu được rằng Tokyo là dạng con gái biết chơi. Cô thích trò chơi trêu đùa tình cảm. Khi nào chơi xong thì sẽ quay người như không có chuyện gì xảy ra. Không phải ai cũng có thể nâng được thì buông được, hay thay đổi ích kỷ hời hợt. Chính là những gì mà Moscow nghĩ về Tokyo. Cái chết của bạn trai trước kia của Tokyo, vụ cướp đó chính là do Tokyo đã khởi xướng. Trong suốt 5 tháng huấn luyện khép kín, tình cảm mãnh liệt của Rio cũng không thể nào ngăn cản Tokyo có những mối quan hệ ngoài luồng khác. Ví dụ như giáo sư Denver. Denver chính là kiểu người nâng được nhưng không buông được. Nếu không phải là do Moscow kịp thời ngăn cản thì khả năng rất cao là anh đã nhấn chìm vào đoạn tình cảm không nên có đó rồi. Tokyo đe dọa Allison, đó chính là tính cách mong muốn tìm cái mới lạ của cô. Cô ta đã vô cùng chán ghét cảnh bị nhốt lỏng trong tòa nhà mà không được ra ngoài rồi. Điều mà Moscow sợ nhất là chuyện này sẽ ảnh hưởng đến kế hoạch chung của họ. Nếu như chúng ta đều làm tốt phần việc của mình, khi có chuyện gì đó xảy ra thì mình chính là người phải tự gánh chịu nó. Còn nếu như việc chung mà xảy ra chuyện gì thì chính là do ai đó đã quá nóng lòng rời đi. Và tôi không bao giờ cho phép chuyện đó xảy ra. Chúng ta chỉ còn 10 ngày cuối cùng. Sau khi nghe Moscow, tôi nghĩ rằng Tokyo có thể kiềm chế bản thân, nhưng hóa ra Tokyo lại hiểu thành mình chính là con sâu đang làm dầu nồi canh. Sau đó cô nói lời chia tay với Rio. Rio tất nhiên không đồng ý với điều đó. Cậu là một người chân thành và ấm áp. Có thể sau này họ sẽ chia tay nhưng tuyệt nhiên không phải là bây giờ. Sau đó giáo sư liền nhận được một cuộc điện thoại. Murielo chỉ đích danh Berlin phải là người bắt máy. Trước đó phía cảnh sát có đề nghị đám cướp phải thả 8 con tin ra. Giáo sư liền nghĩ ra một cách, anh lén lút lẻn vào xe của cảnh sát. Giáo sư lên xe uy hiếp quản lý bãi phế liệu bằng tiếng Nga thông qua kênh số 8. Trước đó giáo sư đã điều tra qua gia cảnh của anh ta, uy hiếp anh nếu như không làm theo lời mình thì gia đình của anh sẽ gặp nguy hiểm. Giáo sư yêu cầu anh hãy xóa chân dung phác họa của mình đi ngay lập tức. Quản lý nghe thấy gia đình mình sẽ gặp chuyện không hay thì nhanh chóng xóa sạch sẽ không còn tí dấu vết nào. Sau khi làm xong việc cần làm, giáo sư liền rời đi. Cảnh sát ngay sau đó cũng chạy đến nhưng không thể bắt được hắn ta. Nhưng lúc này Murielo lại phát hiện ra rằng khi giáo sư đột nhập vào xe của cảnh sát, Murielo gọi điện cho đám cướp nhưng lại không thấy ai nhấc máy. Điều này có thể là khe hở nào đó để Murielo có thể bắt được giáo sư chăng? Không những hiện tại Murielo chỉ có thể nổi cáu một mình. Nhưng mà nhân viên phác họa chân dung giáo sư làm cùng tên quản lý vẫn có thể lục lại ký ức phác họa là anh ta mà. Phần mềm vẽ đó có chức năng khôi phục những gì đã mất hay không chứ? Giáo sư vừa quay về liền gọi điện cho Berlin. Đây chính là tình tiết Tokyo bắt Berlin nghe điện thoại trước đó. Giáo sư không cho phép Denver nhận tội hộ mình mà trực tiếp nói với Berlin mình chính là người đã để rơi chiếc cúc áo đó. Đó chính là sự trừng phạt vì Berlin đã cố tình giết con tin. Hơn nữa Berlin hiện giờ cũng đâu có sợ gì. Monica hiện giờ vẫn còn sống nhăn răng. Giáo sư thông qua camera biết được cô ấy vẫn còn sống. Cuối cùng cũng có thể thở phào nhẹ nhõm. Dù sao việc có người chết cũng chỉ là một sự nhầm lẫn.
Như vậy là họ có thể chuyển sang kế hoạch tiếp theo được rồi. Đám cướp lúc này điên cuồng nổ súng, họ còn ra lệnh cho con tin phải hét to hết sức có thể. Phía cảnh sát bị dọa cho một trận. Đám cướp có thực sự đã hại ai hay không? Murillo muốn xác nhận là không có ai trong đó bị thương. Cảnh sát không biết được động thái của bọn cướp là gì. Trong thời gian chờ đợi, Murillo đã gọi điện cho giáo sư để hỏi anh tối nay họ sẽ ăn ở đâu. Sau khoảng thời gian vui vẻ ngắn ngủi thì Murillo lại lao đầu vào công việc. Vì sự tồn tại của nội gián nên Murillo chỉ giữ lại Lopez. Họ đã phát hiện trong 5 tháng gần đây, một tiệm thuốc chỉ trong thời gian ngắn đã tiêu thụ rất nhiều một loại thuốc. Loại thuốc này dùng để điều trị bệnh di truyền thoái hóa cơ. Thông thường bệnh nhân mắc chứng bệnh này chỉ có thể sống lâu nhất là 2 năm hơn. Lần cuối tiệm thuốc này bán ra thứ thuốc đó là 3 ngày trước. Khả năng cao người đã mua thứ thuốc đó là đám cướp. Ở nước ngoài khi mua thuốc đều phải để lại thông tin cá nhân, mà những thông tin này chỉ có cảnh sát mới có thể kiểm tra. Chúng ta có thể theo manh mối này để tra ra những mối quan hệ xung quanh Berlin. Murillo liền bảo Lopez gửi đơn kiểm tra tiệm thuốc, nắm bắt thời cơ mang tất cả tài liệu ở tiệm thuốc về đây. Giáo sư ở bên này đã nghe hết đoạn hội thoại của hai người họ. Vừa ra khỏi bãi phế liệu liền gặp cảnh sát. Có phải là sau khi xử lý xong chuyện ở đó anh liền đi đến tiệm thuốc hay không? Đám cướp rất nhanh đã bắt từng con tin phải ghi âm báo cáo an toàn cho phía cảnh sát, nhưng video rõ ràng là đã bị chỉnh sửa, không còn cách nào có thể xác minh được là con tin có thực sự đang được an toàn hay không. Đại tá đã thông báo lại cách làm của tổng thống, ông vẫn muốn trực tiếp tấn công tòa nhà in tiền. Murillo hy vọng vấn đề này có thể được giải quyết mà không có thương vong. Cô quyết định tự mình tiến vào tòa nhà in tiền để xác minh rằng mọi người vẫn an toàn. Nếu như trong 2 giờ đồng hồ mà cô còn chưa ra ngoài thì đại tá hãy cho người tấn công trực tiếp. Giáo sư nghe thấy thế thì vui vẻ hài lòng với yêu cầu của Murillo. Đây chính xác là những gì mà anh muốn. Đám cướp đang cố gắng kéo dài thời gian. Murillo tiến vào tòa nhà Tokyo, Berlin, Rio là những người được cử để chào đón cô. Dù sao thì danh tính của họ cũng đã bị bại lộ cho nên chẳng cần thiết phải đeo khẩu trang nữa. Trước khi vào chắc chắn phải khám người. Rio đã tìm ra thiết bị nghe lén trên người của Murillo. Còn những người khác thì đang chế giễu cảnh sát có tí tẹo mánh khóe như này mà cũng dám đối đầu với họ. Chỉ có mình Rio chú ý ký hiệu trên máy nghe lén chính là biệt danh của anh. Từng con tin được đưa đến trước mặt Murillo để cô kiểm tra. Trong thời gian xếp hàng đợi đến mình được kiểm tra, cô giáo đã rất sợ hãi, bởi vì trước kia cô đã lén ăn trộm chiếc kéo trong phòng của Berlin, cho nên hiện giờ không biết phải giải quyết làm sao. Cô đành nói với Roman. Roman nghe xong cũng vô cùng hoảng loạn. Nếu một khi bọn cướp biết được chuyện này khi họ sẽ gặp chuyện ngay lập tức. Còn chưa kịp nói thêm gì thì Helsinki đã đến đưa người đi. Roman đã giấu chiếc kéo trong lòng mình. Monica cũng ra ngoài gặp Murillo. Vì lời cảnh cáo của Berlin, cô chỉ đành giả vờ như mình đang vô cùng khỏe mạnh, nhưng do đứng lâu quá vết thương lại bị chảy máu. Rio và Tokyo liền đưa người rời đi để tránh việc Murillo phát hiện ra điều gì đó bất thường. Khi vừa quay lại phòng nghỉ, Roman bắt đầu phân tích. Nếu như phía cảnh sát xác nhận rằng tất cả con tin đều an toàn, họ chắc chắn sẽ không để ý đến đám cướp có vấn đề. Không để chúng đắc ý, Roman bắt đầu xúi giục Alison gây rối. Alison vì chuyện một người đổi lấy 8 người lần trước cho nên đã bị những bạn học cùng lớp ganh ghét, thậm chí còn có một cuộc xung đột xảy ra trong nhà tắm. Đối với sự chua chát của những bạn học cùng lớp, Alison không thể nào phản kháng lại họ. May mà có Nairobi đến giải vây. Nairobi dạy những đứa trẻ ở đây cách trở lên mạnh mẽ. Roman nhận ra rằng Alison đang cần sự đồng cảm của bạn bè. Roman đã nắm được thóp của cô bé và ép Alison phải làm theo ý mình. Monica nhìn thấy Roman đang ức hiếp một đứa trẻ thì không thể nhịn được nữa. Còn chưa nói được 2 câu thì Denver bước vào bảo cô đi thay băng. Nhìn hai người đang tình tứ hết sức thân mật, Roman bắt đầu cảm thấy khó chịu. Từ khi biết Monica chưa chớt, anh liền cảm nhận được tình cảm giữa hai người đã đi xuống rất nhiều. Sau khi xử lý xong vết thương, Monica không muốn dính líu đến kế hoạch của Roman nữa, cũng không muốn nhìn thấy bộ mặt đê tiện của hắn ta thêm giây phút nào nữa. Monica nhờ Denver đưa mình đến nhà kho lúc trước để nghỉ ngơi. Đợi Denver ra ngoài, Roman thành công thuyết phục Alison. Roman đã giấu Alison vào một chỗ bí mật để Murillo không nhìn thấy cô bé. Nhưng con tin khác đã được thông qua hết, chỉ còn mình Alison. Berlin đang cố gắng kéo dài thời gian. Đây là chiến lược mà giáo sư đã từng dạy họ. Nhưng Murillo cũng không phải người dễ lừa. Cô liền nhắc đến chuyện Berlin chỉ còn có thể sống 7 tháng nữa để đám cướp cảm thấy hoang mang. Murillo đang cố gắng khiêu khích đám cướp. Bí mật của Berlin đã bị bại lộ, hắn ta một mình quay về phòng làm việc. Trùng hợp là con tin Ali cũng tới đây tìm anh. Học sinh của cô đã bị bắt đi. Tiếng súng mấy hôm trước đã khiến con bé vô cùng sợ hãi. Vì an toàn tính mạng của cô bé, Ali quyết định giao tính mạng của mình cho Berlin. Cũng trong khoảng thời gian này, Alison dưới sự hướng dẫn của Roman đã trốn khỏi tầm nhìn của Nairobi, chạy đến nơi Roman đã chỉ định. Giáo sư đã nhìn thấy hết cảnh này thông qua camera giám sát. Khi vừa định gọi điện thoại thông báo cho băng đảng của mình thì chuông cửa nhà đột nhiên vang lên. Mở cửa ra thì phát hiện đó chính là Lopez. Lopez đã đến gặp anh. Giáo sư cảm nhận được Lopez là tình địch của mình. Vừa nói chuyện được một lát thì Lopez bắt đầu điều tra hộ khẩu của giáo sư. Giáo sư nói rằng mình đang làm rượu hoa quả. Anh mời Lopez thử thưởng thức hương vị của nó. Lopez có thái độ nghi ngờ đối với người đàn ông tự dưng xuất hiện bên đời của Murillo, cho nên mới lén lút theo giáo sư về nhà của anh. Anh cũng muốn tạo bất ngờ để khiến giáo sư trở tay không kịp. May mà giáo sư cũng không phải đang nói phét. Dưới tầng hầm nhà anh thực sự là có rất nhiều rượu, nhưng những thiết bị dùng để liên lạc với phía cảnh sát chỉ được che đậy bằng một tấm vải mỏng manh. May mà giáo sư đã tiễn được Lopez ra ngoài một cách an toàn.
Nhưng anh ta không hề biết rằng khi Lopez ra ngoài còn tiện tay mang chiếc thìa của anh đi, sau đó lén lút đưa đi xét nghiệm. Trước đó khi giáo sư đột nhập vào xe của cảnh sát, trên chiếc xe trùng hợp có xuất hiện một dấu vân tay lạ. Lopez nhờ nhân viên thẩm định hãy so sánh hai dấu vân tay này. Trùng hợp chồng cũ của Murillo chính là nhân viên thẩm định đó. Lopez không hề vạch trần thân phận của giáo sư. Khi Lopez vừa rời đi, giáo sư liền thông báo tung tích của Allison cho đồng bọn của mình biết. Nairobi lập tức đi bắt Allison đưa đến cho Murillo kiểm tra. Tất cả các con tin đều không có vấn đề gì. Murillo cũng rời khỏi tòa nhà theo thời gian quy định. Đại tá không có lý do để tấn công trực tiếp họ. Lần này đám cướp lại vượt qua cửa ải, họ tập trung lại với nhau. Berlin thẳng thắn kể bệnh của mình cho mọi người cùng nghe. Anh làm như vậy không phải vì để nhận được sự cảm thông hay thương hại, mà là chỉ muốn nâng ly chúc mừng cùng mọi người. Chúc mừng vì chúng ta vẫn còn sống sót. Sự việc lần này thành công hơn mong đợi, xin chúc mừng. Vì lợi ích của tập thể nên tất cả đã cùng nhau nâng ly chúc mừng. Trong thời gian này chỉ có mình Rio trốn một mình trong nhà vệ sinh. Anh móc ra chiếc USB có chứa đoạn video, bên trong chính là bố mẹ của anh. Họ nói rằng chỉ cần anh hợp tác với cảnh sát thì sẽ không bị phạt quá nghiêm trọng đâu. Đó cũng là mục đích chính mà Murillo cố ý làm, coi như là hành động nổi loạn của bản thân mình thôi con. Rio xem xong đoạn video thì nước mắt chảy thành sông. Bên này Lopez một mình lái xe đến tiệm thuốc, nhưng anh không thể lường trước rằng giáo sư đã đến đó trước một bước. Giáo sư đã mang đi tất cả những tài liệu mà họ cần. Giáo sư đã đến tiệm thuốc trước một bước, chẳng khác nào đặt Lopez vào tình huống nguy hiểm. Vì chuyện đến tiệm thuốc chỉ có Murillo và anh biết, nhưng hiện giờ đã có người đến đó trước một bước, vậy thì ai sẽ là nội gián đây? Giáo sư cảm nhận được Lopez đang nghi ngờ mình nên quyết định sẽ giải quyết anh ta. Cho nên rõ ràng Lopez khả năng cao sẽ bị mọi người nghi ngờ là nội gián. Murillo sẽ chọn tin tưởng anh hay không đây? Lối thoát của bọn cướp được đặt ở tầng hầm số 3. Moscow đã phá được lớp thép ngoan cố. Đúng là có công mài sắt có ngày nên xà beng. Sau 2 ngày làm việc vô cùng vất vả, chú Moscow cuối cùng cũng đã thành công. Điều này có nghĩa là cơ hội trốn thoát của mấy tên cướp càng cao hơn. Các thành viên khác đang ở bên cạnh hò hét ầm ĩ như vớ được vàng. Tất cả các lối ra vào tòa nhà đều được trang bị thuốc nổ P4 để phòng tự tấn công của bọn cướp. Dường như vận may luôn đứng về phía của bọn cướp, nhưng có thể vì vui quá nên chúng đã bỏ qua những tiểu tiết của con tin. Roman kiếm cớ đi vệ sinh, sau đó nói chuyện với đội trưởng đội an ninh. Đội an ninh và cảnh sát đang bị nhốt dưới tầng hầm, chỉ khi có họ vệ sinh mới có cơ hội trốn ra ngoài. Roman nói rằng trong người mình đang có kéo, có thể tìm ra được nhiều vũ khí khác ở trong căn phòng này. Chỉ cần trong vòng 2 tiếng đội an ninh tìm cớ đi vệ sinh thì có thể ra ngoài. Cho dù là những công cụ đó có tác dụng gì, chỉ cần có thêm vũ khí để bảo vệ bản thân thì đều có ích. Đội an ninh tất nhiên là sẽ đồng ý rồi. Nhân cơ hội đang giờ nghỉ ngơi, Roman đi tìm Ruiz. Trước kia hai người từng lén xem kho vũ khí của bọn cướp, lần này họ lại định hợp tác với nhau. Roman lừa Ruiz đi ăn cắp kìm và tua vít, sau đó bảo anh tìm cơ hội trốn trong nhà vệ sinh. Cái gì cơ? Lại là tôi sao? Tôi đã giúp anh ăn trộm công cụ rồi, bây giờ anh còn muốn đưa nó cho tôi hay sao? Roman là kẻ luôn thích đứng phía sau thúc giục người khác làm những gì mà mình muốn. Nhưng cái mạng của Ruiz cũng khá lớn, hắn đã trốn được 2 lần mà không bị bắt. Monica vì ăn trộm điện thoại mà suýt chút nữa bị mất mạng, nhưng tên Ruiz vẫn là nghe theo lời của Roman. Không lâu sau đó đội trưởng đội an ninh đã lấy được dụng cụ, anh giấu nó vào người và mang về tầng hầm. Bọn cướp đang theo dõi con tin đi vệ sinh, chúng mày không được đóng cửa đâu. Bên này Monica đang nghỉ ngơi một mình không nhà kho số 2. Cô đang nghĩ lại những gì đã xảy ra với mình thời gian qua, nhớ lại những hành động trốn tránh trách nhiệm của Roman. Thậm chí hắn còn nói bóng nói gió với Monica rằng cô đã cắm sừng hắn ta. Trong lòng Monica lúc này Roman chẳng khác nào một tên cặn bã. Đối với Denver mà nói, mặc dù anh chỉ là một tên cướp, nhưng anh chăm sóc cô tận tình không chê vào đâu được. Ngoài ra anh còn có ngoại hình đẹp trai lịch lãm. Monica không thể nào ngừng nhìn Denver. Đúng là lửa gần rơm lâu ngày cũng bén, chuyện gì đến rồi nó cũng phải đến. Rio xem đoạn video về bố mẹ mình xong thì vô cùng kích động. Anh do dự định liên lạc cho Murillo hết lần này đến lần khác. Bên phía cảnh sát đang vô cùng phấn khích. Nếu như lần này mà thành công thì quả là tuyệt vời. Murillo hứa rằng sẽ giúp Rio nói khéo với thẩm phán. Nhiều nhất anh chỉ cần ngồi tù 2 năm mà thôi. Nhưng Rio đâu phải kẻ không biết gì. Giáo sư sớm đã đào tạo họ rất kỹ lưỡng. Dựa theo vụ cướp tòa nhà in tiền của Rio, nếu như đánh cảnh sát bị thương và tội bắt giữ con tin, tội chồng tội, nhiều nhất anh phải ngồi tù 700 năm. Nếu như ân xá do Murillo cầu xin thẩm phán giúp anh, thì ít nhất anh cũng chỉ được giảm còn 170 năm tù. Nếu như muốn được giảm án hoàn toàn trừ phi có lệnh của tổng thống. Khi nghe những lời này, đại tá ra lệnh cho Murillo. Không có vấn đề gì hết, trước tiên cô hãy đồng ý với anh ta đi. Nhưng Rio đâu phải là kẻ ngốc. Anh nói rằng tổng thống phải tuyên bố sẽ tha thứ cho lỗi lầm của anh trên phương tiện truyền thông, nếu không thì anh sẽ không đồng ý. Nhưng Murillo trước tiên vẫn muốn moi tình hình của bọn cướp từ miệng của Rio. Nhưng Rio đang vô cùng tức giận, anh bắt đầu chửi thề. Rio nói rằng Murillo cũng nằm trong kế hoạch của bọn cướp, mục đích của chúng là muốn kéo dài thời gian. Nhưng ai mà biết rằng Rio đã bỏ lỡ cơ hội này. Thực tế thì cũng không thể trách anh ấy được. Cuộc trò chuyện của anh với phía cảnh sát đều là những gì anh đang nghĩ, nhớ lại cuộc sống bình thường trước kia của mình. Tokyo không hề quan tâm trong lòng Rio đang nghĩ gì mà tố cáo anh. Nếu như anh thực sự đã phản bội đám cướp thì cô nhất định sẽ tiêu diệt anh. Berlin không hề để ý đến vấn đề tình cảm, nhưng anh đã tìm Allison tính sổ. Anh ta giỏi nhất trong việc áp bức con tin bằng cách đồi bại của riêng mình, nhất là đối với các con tin nữ.
Berlin nghĩ rằng Allison dám phản kháng lại đó hoàn toàn lại sự phản kháng của sự nổi loạn. Berlin dường như đang muốn tìm một người để làm nhục Allison. Đừng nói là Nairobi không thích, nếu là mình thì mình cũng sẽ không để yên cho hắn. Tại sao hắn ta có thể có suy nghĩ rác rưởi như thế được chứ? Allison không bao giờ chịu phó mặc cuộc đời mình cho người khác. Cô biết rõ rằng mình chính là thẻ vàng bảo vệ tính mạng cho đám cướp, cho nên những lời nói của Berlin không thể khiến cô sợ được. Nairobi đưa Allison ra khỏi đây còn không quên cổ vũ cô đã làm rất tốt. Bên phía cảnh sát, chuyện ở tiệm thuốc dường như đã kéo khoảng cách của Murillo và Lopez ra xa nhau hơn. Việc ở tiệm thuốc chỉ có hai người bọn họ biết, nhưng người của đám cướp lại tới đó lấy tài liệu nhanh hơn một bước, có nghĩa là một trong hai người đã làm lộ chuyện này. Đại tá đã ủng hộ Murillo. Murillo không thể tin Lopez lại là nội gián nhưng chỉ đành đình chỉ công tác anh ta. Lopez nghe thế thì vô cùng ngạc nhiên. Anh cảm thấy Murillo đã không tin tưởng mình. Người của trụ sở cảnh sát đi đi lại ai cũng có thể là nội gián, kể cả giáo sư đến đây một lần cũng có thể là nội gián. Lopez vốn dĩ đang ghen tị với giáo sư đó, sau đó đã xẻ mồm nói ra chuyện mình đã theo dõi giáo sư về nhà. Lopez khẳng định rằng người này rất khả nghi và nói rằng Murillo đã bị hắn ta làm mờ con mắt rồi. Murillo rất ghét người khác nói mình làm việc cảm tính, hơn nữa Lopez đang có tình cảm với cô, cho nên Murillo đã thẳng thắn đuổi anh ra ngoài. Giáo sư cũng đã nghe được hết cuộc trò chuyện thông qua tai nghe của mình. Anh ta nhất định đã chuẩn bị xong. Murillo gọi điện xác nhận là tối họ vẫn đi hẹn hò bình thường. Murillo ăn mặc rất đẹp, cô liên tục thả thính giáo sư, nhưng lại ngấm ngầm dùng súng đe dọa anh phải đưa mình đến nhà. Thì ra lời nói của Lopez cũng cảnh tỉnh Murillo đôi chút. Giáo sư chỉ đành miễn cưỡng đưa Murillo về nhà mình. Khi bước vào căn phòng nhỏ ấm áp và đậm chất nghệ thuật được hiện ra trước mặt Murillo, Murillo đến xem vị trí mà Lopez miêu tả là có điều bất thường, nhưng không ngờ rằng giáo sư sớm đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Murillo nhất định sẽ chọn tin tưởng giáo sư. Tình cảm giữa hai người chỉ có thể tiến xa hơn khi tin tưởng đối phương. Murillo xin lỗi vì đã nghi ngờ giáo sư. Khi hai người đang chuẩn bị đặt nụ hôn lên môi của đối phương đều không nghĩ sẽ có chuyện ngoài ý muốn xảy ra. Lopez sau khi bị Murillo đuổi đi trong lòng vừa thấy ấm ức vừa tức giận. Anh vừa uống rượu vừa lái xe, cứ vài phút lại để lại cho Murillo một tin nhắn thoại. Lúc thì chửi Murillo nhưng lúc thì lại cầu xin cô tha thứ cho mình. Có lẽ anh đã say quá rồi, nếu mà cứ như này sẽ xảy ra chuyện không hay mất. Đột nhiên anh nhận được cuộc điện thoại của nhân viên pháp y. Họ đã phát hiện ra dấu vân tay trên chiếc thìa mà anh cầm đến trùng khớp với dấu vân tay trên xe ô tô. Lopez nghe thấy thế thì vô cùng vui sướng. Tôi đã nói là giáo sư đó có vấn đề mà hắn chỉ đang cố tình tiếp cận Murillo với mục đích ác ý mà thôi. Hắn đã hoàn toàn lừa được tình cảm của Murillo. Lopez gọi điện cho Murillo, nhưng lúc này Murillo đang ân ái với giáo sư, điện thoại thì đang để chế độ yên lặng nên không nghe thấy gì. Tin nhắn thoại của Lopez gửi lúc nãy đã trôi đi rất xa rồi. Không còn cách nào khác, Lopez chỉ đành để lại tin nhắn thoại đến số điện thoại ở nhà của chị. Nhưng còn chưa kịp nói gì thì điện thoại đã bị hết pin. Lopez vì quá tức giận mà nhìn điện thoại, không chú ý đường đi. Kết quả là vì đi quá nhanh đã đâm vào lề đường bên cạnh, sau đó bị lật xe. Lopez vì thế đã bị thương rất nặng. Khi đang ở ranh giới của sự sống và cái chết, Murillo đang nằm ân ái với giáo sư, sau đó thì biết được tin Lopez bị tai nạn giao thông. Camera giao thông cho thấy anh cố tình vượt qua rào chắn. Vợ của Lopez từ lâu đã phát hiện ra là chồng mình thích Murillo. Cộng với việc trước khi xảy ra tai nạn anh đã gọi cho Murillo rất nhiều lần nhưng cô không bắt máy. Vợ của Lopez đã vì tình mà làm chuyện dại dột. Cách nghĩ này đã kéo Murillo xuống hố sâu. Murillo sợ rằng Lopez vì không thể chịu được kích động đó. Đội an ninh đã lấy được dụng cụ. Sau khi quay lại đã mở còng tay của tất cả nhân viên an ninh và cảnh sát bị mắc kẹt. Ruiz lèn vào đội nhân viên an ninh. Roman quyết định dắt theo Monica chạy trốn. Nhân cơ hội này nói chuyện với người yêu của mình. Anh nhờ anh em sinh đôi đưa mình đi tìm Monica. Kết quả là bắt gặp cô và Denver đang làm chuyện người lớn. Khi nhìn thấy cảnh này, Roman rất muốn đấm cho Denver một trận. Cặp anh em sinh đôi nhìn thấy thế cũng khá hả hê, sau đó dẫn Monica rời khỏi đây. Giờ chỉ còn lại hai người đàn ông ở nhà kho. Nếu như bình thường thì sức mạnh của họ khó mà phân thắng bại, nhưng hiện giờ trong người Roman có giấu chiếc kéo. Khi vừa vào trận chiến anh đã rút ra đâm vào vai Denver. Denver vô cùng tức giận, anh muốn dùng chiếc kéo này đâm cho Roman ngày mai không thấy ánh sáng. Khi nhìn thấy Denver chuẩn bị tấn công mình, Roman lập tức khóc lóc cầu xin anh tha mạng. Roman thú nhận rằng có con tin đang muốn tẩu thoát. Roman muốn dùng tin tức này để đổi lấy cơ hội sống sót của mình, nhưng những người dưới tầng hầm không hề biết rằng Roman đã làm rò rỉ thông tin. Đội trưởng đội an ninh đã giáng một gậy vào đầu anh em sinh đôi đang trông chừng họ. Sau đó anh dẫn những người khác đến điểm đã hẹn, nhưng đợi mãi vẫn chưa thấy Roman đến. Đội trưởng đội an ninh không thể đợi thêm được nữa, anh quyết định hành động. Denver đã đem chuyện này nói với Berlin và những người khác. Tất cả bọn cướp nhốn nháo hết cả lên, nhưng đáng tiếc là vẫn bị chậm một bước. Đội trưởng đội an ninh đã nhân cơ hội tránh được quả bom trên tường. Tòa nhà in tiền cho nổ tung lối thoát hiểm. Kế hoạch này đi ngược với kế hoạch của bọn cướp. Đội trưởng ở lại sở chỉ huy lập tức cử người đến cứu con tin. Moscow chạy đến lối thoát, những con tin cũng đã chạy về phía cảnh sát. Đội trưởng đã sẵn sàng tấn công. Buổi hẹn của Murillo và giáo sư đã khiến anh không hề chú ý đến động thái của con tin. Đợi đến khi anh trở lại căn cứ thì chỉ nhìn thấy một số người đã chạy trốn. Tính mạng của đám cướp đang bị đe dọa. Đám cướp mang theo những tấm chắn bằng thép rất nặng, họ muốn chặn vào lỗ hổng. Chỉ huy trưởng ra lệnh nổ súng, nhưng vì sức mạnh của viên đạn quá lớn, đám cướp không thể chống đỡ được nữa. Anh em sinh đôi không may còn bị bắn ngã xuống đất, may mà anh có mặc áo chống đạn.
Dựa vào súng trường đám cướp không thể đánh bại cảnh sát. Tokyo lúc này đang nghĩ về một thứ gì đó. Dưới sự yểm trợ của Berlin, cô xuất hiện với một khẩu súng mạnh nhất. Phía cảnh sát thấy tình hình hiện tại không khả quan nên chỉ đành rút lui. Tận dụng lỗ hổng này, bọn cướp một lần nữa bịt lỗ hổng bằng các tấm thép. Sau đó Hàn Giá đỡ kiên cố cho tấm thép. Người anh đang chạy khắp nơi để tìm em sinh đôi của mình. Nhưng khi nguy hiểm đã qua đi, anh chạy tới tầng hầm. Nhưng lúc này anh chỉ nhìn thấy em mình đang nằm bất động trên đất. Anh đau buồn tới mức không thể nào khống chế được cảm xúc của mình. Thông qua camera giám sát, giáo sư cũng đã nhìn thấy hết những gì đã xảy ra trong tòa nhà. Đôi mắt của anh đã cho thấy rõ sự thất vọng. Giáo sư đã từng nói chủ ý cướp tòa nhà in tiền này ban đầu không phải do anh đề ra. Thế thì người đó là ai chứ? Sức khỏe từ nhỏ của giáo sư từ nhỏ đã không được tốt. Anh thường xuyên phải đi viện. Giáo sư chỉ có thể đọc rất nhiều sách mỗi ngày. Người cha thì luôn kể cho con mình về những bộ phim ăn trộm, nó đã khiến cho cuộc sống của giáo sư vô cùng nhàm chán. Đến một ngày, người cha không kể về những bộ phim đó nữa mà ông bắt đầu kể về câu chuyện ăn cướp tòa nhà tiền. Khi đó người cha đã bị bắn tại ngân hàng ở Mỹ. Câu chuyện mà ông kể cho giáo sư cũng chính là kế hoạch ăn cướp của bản thân ông. Ở một nơi có máy in tiền gọi là tòa nhà in tiền. Nếu có nó thì có thể in bao nhiêu tiền tùy thích. Tiền đó không phải là ăn cắp của người khác. Con có thể biến ước mơ trở thành sự thật mà không làm thương bất kỳ ai. Kế hoạch cướp tòa nhà in tiền của giáo sư nó được xem là hoàn thành di nguyện của cha anh. Ngoài việc có thể kiếm được rất nhiều tiền ra, nhưng điều quan trọng là cả quá trình hành động không được làm bất kỳ ai bị thương. Nhưng hiện tại chỉ vì trong một lần sơ suất con tin đã chạy trốn, họ phải đối đầu trực tiếp với cảnh sát. Em trai của cặp anh em sinh đôi cũng không may qua đời. Vì vậy kế hoạch của cha giáo sư đã không được diễn ra một cách trọn vẹn. Việc con tin trốn thoát thành công chắc chắn sẽ đánh vào động lực của bọn cướp. Nó cũng sẽ mang lại hy vọng cho những con tin còn lại. Những ngày sau này sẽ khó kiểm soát tình hình hơn. Đối với những tên cướp mà nói tin tức tốt nhất duy nhất đó là những người trốn thoát là các nhân viên bảo vệ và cảnh sát bị nhốt dưới tầng hầm 303. Họ không tiếp xúc nhiều với đám cướp. Trước khi xảy ra tai nạn, Lopez đã uống rất nhiều rượu. Chuyện giấu vân tay của giáo sư chỉ mình Lopez biết. Đoạn tin thoại anh gửi đến nhà của Murielo. Murielo vì bận làm việc thì có thể nghe được đoạn tin thoại đó hay không đây? Một số con tin đã chạy trốn được. Người em sinh đôi Oslo đã bị chết não do bị đánh mạnh vào đầu. Đám cướp không dễ dàng gì mới có thể chặn được lỗ hổng của quả bom. Tất cả những gì Denver có thể làm là gọi điện và chất vấn giáo sư. Trong lúc con tin đang vô cùng hỗn loạn, anh đang ở đâu? Sao không theo dõi tình hình qua cam rồi báo lại cho họ? Giáo sư nghe thấy thế thì cũng không biết trả lời như nào. Chẳng nhẽ anh lại nói với đồng đội của mình thời khắc quan trọng đó anh đang ân ái với Murielo và không thể thoát ra được. Thậm chí là anh đã phải lòng nữ cảnh sát thông minh này mất rồi. Anh em sinh đôi Helsinki đưa em trai Oslo trở lại văn phòng. Anh vẫn tin rằng em trai mình vẫn chưa chết. Nairobi và những người khác cho rằng Oslo vẫn có thể được cứu. Họ muốn tìm cách đưa anh ra ngoài, như thế biết đâu đội ngũ bác sĩ có thể cứu được anh thì sao. Berlin không làm vì anh nói rằng họ đã sớm bàn bạc xong với nhau, trừ phi đường ống được đào xong. Nếu không thì không ai được tự ý rời khỏi tòa nhà này. Hai bên tranh luận một hồi cuối cùng chĩa súng vào nhau. Ngược lại Helsinki lại cản Nairobi. Anh biết rằng cô chỉ đang muốn tốt cho mình. Nhưng trước khi dấn thân vào vụ cướp này, anh em họ đã bàn bạc kỹ với nhau. Kể cả họ có phải chết cũng nhất định không đi tù. Nếu như đưa em trai Oslo ra ngoài bây giờ thì khi được cứu sống anh cũng sẽ bị vào tù. Cho nên tốt nhất là bỏ qua cách đó đi thì hơn. Khí thế của đám cướp đã nhận lại đả kích rất lớn. Những con tin còn lại trong tòa nhà ai nấy đều cảm nhận được sự suy sụp của họ. Cô giáo còn cứ cố đuổi theo họ để hỏi cho ra nhẽ. Rio cũng không ngần ngại mà thẳng thắn nói với họ, đã có người bỏ trốn. Cô giáo không khỏi vỗ tay tán thưởng con tin trốn thoát. Rio không thể nào ngăn cản được sự đoàn kết của con tin lúc này. Tokyo chỉ đành nổ súng chỉ thiên để uy hiếp mới khiến họ ngừng la hét. Vì chuyện một số con tin đã bỏ trốn, giáo sư đã đoán trước được. Khi lòng đám cướp bắt đầu dao động, còn phía con tin bắt đầu hợp sức lại thì điều họ cần phải làm đó là dụ dỗ hoặc đe dọa. Những tên cướp bắt đầu nói chuyện với từng con tin còn lại. Hiện tại chúng mày có hai sự lựa chọn, hoặc là tao thả chúng mày ra ngoài, chúng mày sẽ được tự do, hoặc là chúng mày ở lại đây làm con tin, tính mạng của chúng mày sẽ được đảm bảo. Nếu vụ cướp này mà thành công thì còn được chia cho một ít tiền. Tiền thì vẫn được in hàng ngày, khi đó bọn tao sẽ chia cho chúng mày. Mỗi người sẽ được chia cho 1 triệu đô. Chọn tự do hay là tiền, đây là một vấn đề lớn. Có người thì chọn tiền, có người chọn được thả ra, còn những người khác vẫn đang do dự. Mặc dù Ali cống hiến hết mình cho Berlin, nhưng sống vẫn là thứ mà cô muốn, nên bây giờ có cơ hội được tự do nhất định là phải nắm lấy rồi. Nhưng trong lời nói của Berlin khiến Ali nhận ra rằng có được thả ra ngoài cũng không phải điều tốt đẹp gì. Có thể cô vẫn sẽ gặp nguy hiểm. Ali chỉ đành nuốt cục tức này. Trong tầng hầm số 2, phản ứng đầu tiên của Monica là cô cũng muốn được tự do. Cô đang mang thai xong còn bị bắn một nhát vào chân, tất nhiên là muốn nhanh được ra khỏi đây. Cô muốn được đến bệnh viện khám bệnh. Hiện giờ cô muốn giữ lại đứa trẻ này. Hơn nữa cô cũng không muốn mất đi cái chân này. Denver cũng không vui vẻ gì. Anh hy vọng Monica có thể ở lại đây. Anh còn nói với Monica rằng có tiền là có tự do. Như thế thì cô cũng sẽ không gặp nguy hiểm. Nhưng đôi mắt đỏ au đã không giấu nổi cảm xúc thật của anh. Hình như anh đã yêu người con gái trước mặt này mất rồi. Anh chỉ muốn giữ Monica ở lại bên mình. Monica chưa từng gặp một người nào ngây thơ như Denver. Hơn nữa anh cũng đã có ý với Denver nên đã quyết định sẽ ở lại. Nairobi vẽ những đường trắng trên mặt đất trong hội trường. Nếu ai chọn tự do thì bước qua đây. Rất nhiều người đã chọn phương án rời đi.
Cô giáo có chút do dự về việc này nhưng khi nhìn qua Ali thì thấy cô không ngừng lắc đầu với mình, cho nên cô đã ra sức ngăn cản những học sinh đang có ý định rời khỏi đây, sau đó ra hiệu cho họ không được rời khỏi đây. Roman không ngừng quan sát hành động cử chỉ của họ, khi nhìn thấy hành động của cô giáo đó thì cũng chọn ở lại. Con tin được chia thành hai đội, Tokyo và Nairobi đứng giữa ngăn cách họ. Con tin đang bị nhốt dưới tầng hầm. Quả nhiên không có ai lựa chọn ra ngoài. Hơn nữa Alison không có quyền được lựa chọn, nhưng cô chính là con át chủ bài của đám cướp. Cho dù lựa chọn có được sự tự do hay là lấy tiền thì cô cũng không có quyền lên tiếng. Bên ngoài tòa nhà in tiền, đại tá cục tình báo và đội trưởng đang nghe phát biểu. Các con tin may mắn trốn thoát bắt đầu báo cáo về tình hình của bọn cướp. Biết được rằng mỗi tên cướp chỉ gọi nhau bằng mã của thành phố. Bọn cướp còn ra lệnh cho con tin đào đường thoát hiểm dưới tầng hầm. Nhưng điều quan trọng là thân phận của giáo sư thì lại không có ai biết. Sau chuyện vừa rồi của Lopez khiến Murillo vẫn chưa thể nào thoát ra được. Đại tá hiểu được tâm trạng của cô. Đại tá đưa cho Murillo chiếc kính của Lopez. Thì ra Lopez từ trước đến giờ không phải là nội gián, chính là đám cướp đã lén lút cài thiết bị nghe lén vào kính của anh. Nhưng điều này đã khiến Murillo càng tự trách mình hơn. Trước khi Lopez gặp chuyện anh đã gọi cho Murillo tận mấy chục cuộc nhưng cô không nghe máy. Bây giờ khi nghe lại tin nhắn thoại mà Lopez để lại, Murillo chỉ thấy toàn sự bất lực của anh. Thậm chí Murillo còn nghĩ chính mình là người đã khiến Lopez gặp tai nạn giao thông. Murillo mất đi lý trí, trực tiếp xông thẳng vào tòa nhà in tiền. Đến giờ cho dù có phải trả giá đắt cô cũng phải lao vào trong đó. Đại tá đang ra sức ngăn cô lại. Bây giờ trụ sở không thể có bất kỳ tai nạn nào nữa. Để ngăn không cho Murillo lao vào trong, đại tá đã tiêm cho cô một liều thuốc an thần, sau đó đưa Murillo về nhà nghỉ ngơi. Murillo cảm thấy vô cùng bất lực. Cô gọi điện thoại cho giáo sư. Hiện giờ chỉ có người đàn ông này là có thể cho cô dựa vào. Cô đang rất cần có giáo sư bên cạnh an ủi. Nhưng ở đầu dây bên kia giáo sư lại lạnh lùng nói hiện giờ mình đang có việc rất quan trọng cần làm. Tại sao đột nhiên giáo sư lại phớt lờ Murillo như vậy chứ? Hiện giờ tình hình ở tòa nhà in tiền đang vô cùng rối ren. Giáo sư chỉ có thể điên cuồng trút cơn giận vào bao cát. Sau đó anh nhận được một cuộc điện thoại. Trước khi Lopez gặp tai nạn anh đã biết được giáo sư chính là người của bọn cướp. Hộp thư thoại của Murillo lúc đó quá tải do Lopez gửi quá nhiều. Không còn cách nào khác, Lopez chỉ đành gọi đến điện thoại ở nhà cô. Ngày hôm sau mẹ của Murillo đã nghe được tin nhắn thoại. Bà ghi lại nội dung trên giấy sau đó định gọi điện cho Murillo. Nhưng lúc này Murillo đang vô cùng tự trách mình, cho nên cô đã không để ý đến điện thoại. Thế là mẹ của Murillo đã gọi điện cho giáo sư. Lần trước bà cũng gọi vào số điện thoại này và tìm được Murillo. Lần này bà cũng hy vọng người tốt ở bên kia đầu dây có thể giúp mình chuyển lời cho con gái. Mẹ của Murillo không có chút phòng bị nào mà nói hết những gì Lopez để lại cho giáo sư nghe. Trên thực tế kế hoạch của giáo sư đã sắp hoàn thành. Anh dường như có thể kiểm soát được tất cả các tình huống có thể xảy ra. Nhưng cuộc sống không giống với cuộc đời. Để cho kế hoạch này được diễn ra suôn sẻ thì anh bắt buộc phải tiễn ai đó về gặp các cụ. Đó chính là mẹ của người con gái mà anh yêu. Tất nhiên là chuyện này không nằm trong kế hoạch của anh. Giáo sư đến nhà của Murillo. Mẹ của Murillo rất nhiệt tình mời anh vào nhà uống cà phê. Giáo sư run rẩy rắc thuốc độc vào cốc nước của mẹ Murillo. Thứ thuốc này dẫn đến tê liệt tim. Miễn là không bị điều tra dân số thì chắc chắn sẽ không có ai nghi ngờ. Khi mẹ của Murillo đang định uống cà phê, giáo sư vẫn là không nhẫn tâm mà hất đổ cốc nước. Khi anh đang không biết giải quyết chuyện này như thế nào, thì mẹ của Murillo tỏ ra như không có chuyện gì. Sau đó tự trách là do mình đã không cẩn thận làm đổ. Dường như bà không thể nhớ ra được người đàn ông trước mặt mình vừa làm gì. Giáo sư đứng dậy quan sát xung quanh thì thấy trên đường có rất nhiều giấy nhớ. Mẹ của Murillo mắc bệnh Alzheimer. Nếu như không có giấy nhớ thì bà sẽ không thể nhớ bất cứ chuyện gì. Giáo sư nhân cơ hội lúc bà đang dọn dẹp nhanh tay giấu tờ giấy nốt vào túi quần, sau đó xóa tin nhắn thoại mà Lopez để lại. Đợi đến khi Murillo về nhà thì nhìn thấy giáo sư đang giúp mình dọn dẹp vườn hoa. Giáo sư nói rằng điều quan trọng là mình cần phải làm chính là tạo bất ngờ cho Murillo. Sau đó anh cùng mẹ con của Murillo ăn cơm rất vui vẻ. Murillo nhớ về sự chuẩn bị tương tất của đám cướp và cả chuyện trước khi vụ cướp xảy ra vài ngày Berlin đã đi mua rất nhiều thuốc. Cô sâu chuỗi tất cả các sự việc này lại cho thấy kế hoạch cướp tòa nhà in tiền của bọn cướp không phải chuyện ngày một ngày hai. Chúng cần lên kế hoạch và luyện tập vô cùng kỹ lưỡng. Điều này có nghĩa là họ phải có một địa điểm tụ tập, mà địa điểm này chắc chắn là gần tiệm thuốc sẽ không bị cảnh sát phát hiện. Ở đó còn có thể luyện bắn súng, khả năng cao đó là nghĩa trang. Murillo lập tức yêu cầu cấp dưới của mình hành động. Giáo sư đứng ở bên ngoài đã nghe thấy hết toàn bộ câu chuyện. Anh chỉ có thể giả vờ như mình đang rất quan tâm ở bên cạnh an ủi Murillo. Murillo đang nghỉ ngơi trong phòng riêng. Giáo sư bước vào nằm bên cạnh cô. Lúc này đột nhiên Murillo nhận được cuộc điện thoại của phía cảnh sát. Tìm căn cứ của đám cướp không phải là việc gì quá khó đối với cảnh sát. Giáo sư đang mất bình tĩnh nhưng vẫn phải cố gắng giữ bình tĩnh. Giáo sư chấp nhận yêu cầu của Murillo, đó là đưa cô đến căn cứ. Đây cũng chính là nơi mà bọn cướp đã huấn luyện khép kín. Bên trong đâu đâu cũng có vỏ chai rượu mà đám cướp để lại. Có thể trong đống đồ ăn thừa đó còn sót lại DNA của họ. Thậm chí khi lên gác mái vẫn còn sót lại kế hoạch của vụ cướp. Đối với phía cảnh sát mà nói đây chính là một tin tức mới tuyệt vời. Giáo sư chân tay lạnh cóng đang ngồi trong ô tô. Anh nhớ lại trước đây Berlin đã từng nói với mình rằng tôi muốn anh đồng ý với tôi một việc. Nếu như thất bại thì anh hãy rời đi trước. Nếu như thất bại anh không được để họ bắt được anh. Lúc đó giáo sư đã kiên quyết từ chối. Anh không thể chạy trốn được. Giáo sư luôn có một niềm tin rằng vụ cướp này sẽ thành công.
Anh còn cho rằng vụ cướp này chỉ là họ đang làm việc chính nghĩa mà thôi. Hiện giờ nghĩ đến cảnh anh và Berlin cùng nhau uống rượu, sau đó họ còn ôm nhau. Giáo sư cũng đã có quyết định của riêng mình. Khắp trong ngoài căn cứ đâu đâu cũng toàn dấu vân tay của bọn cướp. Ngày hôm nay đúng là một bước đột phá mới của cảnh sát. Nhờ có những đồ vật này, danh tính của đám cướp sẽ càng dễ kiếm hơn. Không chỉ có những đồ vật này, trên cái bàn bừa bộn toàn rác là rác còn có một cái hộp. Đó chính là cá cơm và đơn thuốc mua ở tiệm gần đó. Tại sao những thứ này lại ở đây cơ chứ? Xem ra đám cướp đã đến đây không lâu về trước, khả năng cao là có ai đó đang ở gần đây. Murielo hạ lệnh sơ tán người dân xung quanh khu vực này, sau đó phong tỏa chỗ này, kiểm tra từng người khả nghi một. Càng tìm càng thấy nhiều chứng cứ trong tòa nhà này. Thông tin kế hoạch của bọn cướp dần dần được lộ ra. Murielo càng nghĩ càng thấy có gì đó không ổn. Cô không thể ngừng nghĩ rằng những món đồ này là có người cố ý sắp xếp. Vẫn là Murielo thông minh hơn người. Những thứ đó chính xác là do giáo sư sắp xếp. Bên ngoài thì có thể thấy được có rất nhiều chứng cứ được bày ra, nhưng nó lại chẳng có ích gì đối với cảnh sát cả. Nếu muốn xử lý đống chứng cứ này tốn ít nhất 3 ngày. Murielo nhận ra rằng chỉ dựa vào mình thì không ổn. Cô đã nghĩ đến việc thuê cảnh sát pháp y chuyên nghiệp. Thời gian này không có thời gian mà để ý đến ân oán cá nhân. Cô gọi chồng cũ của mình đến hiện trường. Anh chính là người đáng tin cậy nhất trong lĩnh vực này. Lúc này giáo sư đang ngồi trong ô tô có chút hoảng sợ. Anh lật cuốn sổ liên lạc với nhà trường của con gái Murielo, biết được rằng người chồng cũ cặn bã đã cố gắng quấy rối giáo viên chủ nhiệm của con gái cô. Cho dù những tin tức này không có tác dụng gì nhưng anh vẫn để nó trong bụng. Sau đó nhân tiện dùng khăn tay của mình lau vô lăng vì sợ rằng sẽ để lại dấu vân tay trên nó. Cứ ngồi đợi mãi như này cũng không thể giải quyết được việc gì. Giáo sư rất nóng lòng muốn rời đi, anh đề nghị mình có thể đi xe buýt về. Murielo vô cùng chu đáo. Đội cảnh sát chúng em chỉ lát nữa thôi sẽ có xe đưa anh về. Giáo sư lúc này cũng đã rất vội nhưng cũng không dám phản bác lại. Anh chỉ đành nghe theo sự sắp xếp của Murielo. Chồng cũ của Murielo rất nhanh cũng đã tới đây. Anh ta quan sát hiện trường kết hợp với những tác phong thận trọng của đám cướp. Rất nhanh anh đã phát hiện ra những bằng chứng ở hiện trường lúc này chẳng có tác dụng gì cả. Nó còn không có tác dụng bằng chiếc thìa mà Lopez đưa cho anh để làm thí nghiệm. Dấu vân tay trên chiếc thìa đó trùng khớp với dấu vân tay trên xe của cảnh sát khi bị ai đó đột nhập. Anh không quan tâm đến những bằng chứng bày ra trước mặt mà bị thu hút bởi thứ gì đó trong lò sưởi. Thứ đó mới thực sự có tác dụng. Giáo sư vẫn đang cố tìm cách rời đi, quay đầu thì phát hiện chồng cũ của Murielo đang thu thập bằng chứng trong lò sưởi. Những thứ đó chính là bức ảnh mà giáo sư đã đốt trước đây. Người trong bức ảnh chính là bố mẹ anh. Hơn nữa trong đó còn có tờ báo đăng tin về việc cha anh bị cảnh sát bắn, nhưng anh vẫn chưa đốt hết. Hiện giờ chứng kiến cảnh sát đang thu thập đó, giáo sư lo lắng rằng nhỡ đâu có một công nghệ nào đó có thể khôi phục nó về hình dạng ban đầu. Nếu mà thật sự làm được như thế thì anh xong đời rồi. Vừa hay chính lúc này chồng cũ của Murielo đã thu thập đủ bằng chứng đang định đem về cục cảnh sát. Anh cho giáo sư quá giang một đoạn. Đang đi được nửa đường, giáo sư lấy lý do rằng mình muốn đi vệ sinh. Anh lén lút tìm kiếm một tờ báo cũ trong thùng rác, sau đó đốt thành tro và giấu vào người mình. Ngay sau đó anh dùng lý lịch bảo hành gia đình của chồng cũ Murielo và cả chuyện quấy rối cô giáo của con gái hắn. Giáo sư nói bóng nói gió rằng hắn chính là một kẻ râu xanh đê diện, anh nên đi gặp bác sĩ tâm lý thì hơn. Chồng cũ của Murielo nghe thấy vậy thì không thể chịu được nữa, liền dừng xe solo với giáo sư. Hai người lôi nhau ra ngoài giao đấu. Ban đầu chồng cũ của Murielo cứ nghĩ rằng giáo sư bề ngoài non nớt thì dễ ăn, nhưng chỉ với vài chưởng đơn giản giáo sư đã vật chồng cũ của Murielo ngã đùng ra đất hôn mê bất tỉnh. Giáo sư đánh cháo cho tờ báo mình vừa đốt và cho trong cốp xe của tên pháp y. Sau đó anh lịch sự đánh thức mọi người, nhưng chồng cũ của Murielo chẳng phải người rộng lượng gì. Sau khi bị giáo sư đánh cho một trận bất tỉnh, tên cặn bã này vẫn đang làm việc cho Murielo. Dù nghĩ thế nào hắn vẫn cảm thấy vô cùng mất mặt và tức giận. Hắn nhân danh cảnh sát trực tiếp đưa giáo sư về đồn cảnh sát. Tên này đúng là một tên cặn bã dơ bẩn. Trong tòa nhà in tiền lúc này tràn ngập niềm vui và hòa bình. Vì lời hứa sẽ cho ai 1 triệu đô la Mỹ nếu như đồng ý ở lại, họ đã phải làm việc chăm chỉ hơn. Nhưng tâm trạng của bọn cướp không tốt lắm vì họ đã mất liên lạc với giáo sư 18 giờ nay. Trước khi lên kế hoạch cướp tòa nhà in tiền, giữa giáo sư và bọn cướp đã có một quy định, cứ 6 giờ đồng hồ họ sẽ liên lạc một lần. Nếu như quá 24 giờ không liên lạc thì có thể hiểu là anh ta đã bị bắt. Tokyo bắt đầu cảm thấy lo lắng, Denver cũng bắt đầu có chút hoảng loạn, chỉ có Berlin là vẫn rất bình tĩnh, thậm chí hắn còn muốn gặp mặt thân thiết với Ali. Cả Tokyo và Nairobi đều cảm thấy Berlin bị bệnh. Theo họ, việc phát sinh quan hệ với con tin là một loại cướp tồi tệ nhất. Denver mặt có vẻ hung dữ nhưng thật ra anh không nghĩ gì cả. Anh thực sự yêu Monica Moscow. Cho anh nghe thấy thế thì cũng cạn lời. Nairobi hét lên, anh là đồ ngốc hay sao? Khi đang làm chuyện quan trọng như này mà anh vẫn còn tâm trạng để yêu đương hay sao? Nairobi hận mình không thể đấm cho anh một trận. Anh có biết rằng hành động của anh bây giờ đang rất điên rồ hay không? Làm gì có con tin nào lại đi yêu kẻ cướp cơ chứ? Nhưng Berlin lại không quan tâm đến chuyện này. Anh vẫn muốn đi tìm Ali, nhưng bọn cướp cãi nhau cũng chỉ là do không liên lạc được với giáo sư. Họ không biết tiếp theo nên làm gì. Berlin lại nói thật sự nếu như giáo sư bị bắt thì lúc đó anh sẽ đứng lên chỉ đạo kế hoạch tiếp theo. Nghe có vẻ như kế hoạch không ổn lắm nhưng Berlin sẽ giữ bí mật nội dung. Tokyo không chịu ngồi yên, cô muốn cùng Rio cùng làm việc này. Bọn họ đã ăn cắp TV ở văn phòng đến đây để tránh việc con tin cũng xem được tin tức. Mở lên thì bất ngờ phát hiện giáo sư cũng ở trong đó. Anh bị một nhóm cảnh sát bao vây xung quanh đứng ngoài cửa biệt thự. Bây giờ Tokyo có thể chắc chắn là giáo sư đã bị bắt.
Cô buộc Berlin phải nói về kế hoạch tiếp theo của mình. Berlin tràn đầy niềm tin với giáo sư, chủ yếu cũng là không muốn các thành viên trong nhóm hoang mang chia rẽ. Còn kế hoạch đó thì phải đợi đến khi không còn tia hy vọng nào nữa thì mới có thể sử dụng. Nếu như bây giờ mà Berlin nói luôn chắc chắn sẽ ảnh hưởng tới mọi người. Berlin quyết định bỏ phiếu bình chọn dựa vào số người bình chọn để xem có nên thỏa hiệp hay không. Ngoài Tokyo, Rio và Denver, tất cả người còn lại đều tin giáo sư. Mọi người lựa chọn tiếp tục chờ đợi điện thoại của giáo sư. Tuy nhiên cảm giác nguy hiểm vẫn không ngừng đeo bám họ. Helsinki không muốn em trai mình phải tiếp tục chịu khổ nữa. Trước đó Oslo được dự đoán là đã bị chết não. Helsinki đặt dấu chấm hết cho sự đau khổ của em trai mình. Tokyo trực tiếp cùng Rio và Denver đưa Berlin nhốt vào nhà vệ sinh. Tokyo không ngừng phá thuốc của Berlin. Cô uy hiếp Berlin phải nói ra kế hoạch mà mình đang che giấu. Berlin căn bản không bị trúng kế. Tokyo trực tiếp muốn chơi một trò chơi với Berlin. Trong khẩu súng lúc này chỉ còn một viên đạn. Tokyo dí súng vào cổ của Berlin. Nairobi thật sự không muốn có bất cứ xích mích nào trong nhóm, nhưng cô không thể xông vào cản Tokyo lại. Cô chỉ đành đứng bên ngoài công kích. Tokyo lúc nào cũng chỉ thích xung đột, rồi là đúng là đồ óc lợn làm việc theo cảm tính. Tokyo không thể nào hành động thêm được nữa. Cô đứng dậy tiến lại gần phía cửa chửi bới Nairobi. Tokyo có những lời nói rất nặng nề khiến cho Denver và Rio cũng cảm thấy lời nói của cô đã đi quá xa rồi. Moscow vừa hay xông đến ngăn cản họ, ông phá cửa nhà vệ sinh phi vào trong. Tokyo cũng không tiếp tục hành động của mình nữa. Trong lúc cô đang không cảnh giác, Berlin đã trói cô vào một chiếc xe đẩy, trực tiếp đưa cô ra tòa nhà in tiền để giao cho cảnh sát. Làm tốt lắm, mọi chuyện chỉ đang bắt đầu mà thôi. Cảnh sát đã vây bắt Tokyo và bắt cô cởi quần áo giày của mình ra để đảm bảo trong người cô không có bom. Cô bị một cảnh sát lao vào ghì xuống đất. Vào khoảnh khắc này, Tokyo đột nhiên nhớ lại lời giáo sư nói, nếu như bị bắt nhất định phải kéo dài thời gian, thế là cô giả vờ bị đau bụng. Trước khi gặp cảnh sát thì cô đã được đưa đến bệnh viện. Giáo sư đang ở đồn cảnh sát tiếp nhận quá trình truy tố. Anh được đưa đi lấy dấu vân tay và chụp ảnh. Khi anh đang nghĩ cách thoát thân thì đột nhiên xem được tin tức Tokyo đã bị cảnh sát bắt. Lúc này giáo sư cũng đã hiểu sự bốc đồng của Tokyo sẽ khiến cô bị bại lộ. Trước khi hành động, giáo sư và Berlin đã từng nói chuyện với nhau. Cuộc hội thoại đã bị Tokyo đứng bên cạnh nghe thấy hết. Tokyo biết được hai người đã quen nhau từ trước. Cô cảm thấy mình như đang bị hai người lừa dối vậy. Vì để trấn an Tokyo, giáo sư đã nói với cô tên thật của mình và còn nói cho cô kế hoạch trộm tòa nhà in tiền là di nguyện của cha anh. Nhưng ngoài dự đoán, Tokyo vẫn làm việc rất cảm tính. Trong thời gian 5 tháng huấn luyện bí mật, giáo sư đã nhờ Rio thiết lập mạng lưới mạng, sau đó còn cài đặt trình thay đổi giọng nói và mua vũ khí. Rio đã hoàn thành khá tốt nhiệm vụ được giao. Trong mỗi giai đoạn của vụ cướp, anh đều cảm thấy rất vui. Anh cảm thấy vụ án này giống như một trò chơi trên máy tính. Giáo sư muốn bài trừ Rio khỏi băng đảng để Rio ở bên ngoài hỗ trợ mình, từ đó sẽ hạn chế được rủi ro của vụ án. Nhưng Tokyo lại muốn cùng bạn trai đồng cam cộng khổ. Tokyo đã nghĩ ra đủ mọi cách khiến giáo sư không thể không đồng ý cho Rio vào tòa nhà in tiền. Bây giờ Tokyo đã bị bắt nhưng cô không ngừng nghĩ về việc giết Berlin. Đại tá bắt đầu thẩm vấn Tokyo. Cô nhớ lại kỹ thuật chống thẩm vấn mà giáo sư đã dạy họ. Khi trả lời phải thật giả lẫn lộn. Điều quan trọng nhất là phải đánh trống lảng, thay đổi chủ đề để kéo dài thời gian. Làm được như vậy mới được coi là vẫn còn ý thức. Nhưng đại tá không phải người thẩm vấn cô mà là Murillo. Murillo còn chưa kịp hỏi liền nhận được điện thoại cầu xin của giáo sư. Chồng trước của em đã nhốt anh vào nhà giam. Em có thể bảo lãnh cho anh ra ngoài được không? Murillo không phải không muốn giúp anh, nhưng hiện tại việc tra khảo Tokyo quan trọng hơn. Tokyo cứng đầu cứng cổ vô cùng. Murillo chẳng hỏi được gì cả. Những tên cướp trong tòa nhà in tiền không thể bình tĩnh được nữa. Tokyo bị đưa ra ngoài, người tức giận nhất chính là Rio. Anh muốn đình công và ra ngoài tự thú. Berlin miệng thì nói là đồng ý, nhưng khi ôm tạm biệt Rio đã tiêm cho anh một liều thuốc an thần. Nairobi vì không muốn bất hòa nên rất hiếm khi chống lại Berlin, nhưng trong thâm tâm cô không thể nào chấp nhận được cách làm đê tiện của Berlin. Rio sau khi tỉnh dậy vẫn nằng nặc đòi gặp cảnh sát. Anh làm như vậy hoàn toàn có nghĩa là muốn chống đối lại Berlin. Nairobi gợi ý cho Rio rằng vẫn còn một cách nữa có thể thử, nhưng Rio lại không hiểu cô đang muốn nói gì. Nhưng thật sự anh đã tìm ra được một cách khác, đó chính là vạch trần trước con tin. Tất cả những ảo tưởng trước đây đợi khi hòa bình mỗi người sẽ được chia 1 triệu. Trước kia những người muốn tự do đã bị nhốt dưới tầng hầm. Chúng ta thực sự phải chạy qua một lối đi khác, việc đào hố đó chỉ là một cú lừa mà thôi. Berlin nghe thấy nói thế thì tức điên, anh muốn bắn cho Rio một cái. Chuyện nào ra chuyện đấy, mày muốn ăn hoa quả ngắm gà khỏa thân thì kệ mày. Berlin ra lệnh cho Helsinki trói Rio lại. Nếu như không giết con thỏ đế này thì họ khó mà hành động tiếp. Tấn công cảnh sát thật sự không phải là một tội lớn nhưng cũng không nhỏ. Phía cảnh sát không có thiện cảm với người đã tấn công đồng đội của mình. Hơn nữa chồng của Murillo lại là người của họ nên anh đã bị dọa phạt 4 năm tù giam. Bên cạnh giáo sư lúc này có một nghi phạm có lòng tốt nhắc nhở anh, muốn giảm án không bằng chiến đấu đi. Nhưng nhìn dáng vẻ lãng tử của giáo sư không giống người dễ bị đánh bại. Giáo sư vừa quay đầu liền nghĩ ra một ý tưởng hay, lấy lý do là đi vệ sinh sau đó đã tự đấm mình mấy cái. Quả nhiên anh đúng là một con sói. Murillo đến đồn cảnh sát bảo lãnh người thì nhìn thấy giáo sư lúc này rất yếu ớt đáng thương. Bởi vì bảo vệ sự tôn nghiêm của Murillo nên đã bị chồng cũ của cô đánh thành ra như này. Nhìn những vết thương trên người của giáo sư, Murillo thấy xót xa vô cùng. Ngay cả những đồng nghiệp trong đồn cảnh sát cũng đã bắt đầu nhìn anh bằng ánh mắt hoài nghi. Việc tốt nhất bây giờ có lẽ là thả giáo sư đi. Giáo sư nhờ có sự giúp đỡ của Murillo đã có thể quang minh chính đại lấy lại dấu vân tay của mình.
Hiện giờ hai người đều có việc cần làm cho nên đã đường ai nấy đi. Giáo sư quay lại căn cứ của mình thì vừa hay nhìn thấy Berlin định ra tay với Rio. Anh nhanh chóng gọi điện cho Berlin nhưng không có ai nghe máy. Berlin đã rất quyết tâm muốn tiêu diệt Rio nhưng vẫn là Nairobi ngăn anh ta lại. Berlin bắn 3 phát súng vào không trung khiến Rio sợ hãi vô cùng. Denver chỉ đành ôm lấy anh và trấn an rằng không có chuyện gì đâu. Nhìn thấy Rio không có chuyện gì xảy ra, giáo sư lập tức gọi điện cho Murillo. Nhưng chỉ một lúc trước đó bên phía cảnh sát đã đưa ra một điều kiện khá hấp dẫn. Họ đảm bảo rằng kể cả khi Rio bị bắt anh cũng chỉ bị phạt 5 năm tù giam. Tokyo rất lo lắng cho Rio và sự tuyệt vọng rằng giáo sư bị bắt đã lên đến đỉnh điểm. Tokyo nói ra danh tính thực sự của giáo sư và kế hoạch cướp tòa nhà in tiền là của cha giáo sư. May mà khi gặp Murillo anh đã sử dụng tên giả của mình. Khi Murillo muốn hỏi thêm nhiều thông tin khác thì giáo sư lại gọi điện thoại cho cô. Khi biết được giáo sư đã bình an vô sự, Tokyo cuối cùng có thể thở phào nhẹ nhõm. Sau đó cô liền lật mặt như lật bánh tráng. Tôi chỉ đang đùa giỡn với các anh chị mà thôi. Giáo sư sau khi xử lý xong phần phía Murillo và Tokyo thì liền gọi điện đến tòa nhà in tiền. Lần này chính Berlin đã nhấc máy, nhưng anh còn chưa kịp nói được mấy câu liền bị Nairobi đánh ngất. Giáo sư là Nairobi đây, Berlin không được khỏe lắm. Từ giờ trở về sau tôi là người phụ trách ở đây. Giáo sư mất liên lạc chưa đầy 24 giờ mà ở tòa nhà in tiền đã náo loạn hết cả lên. Mặc dù Berlin có lúc máu lạnh biến thái nhưng vào những lúc quan trọng tâm trạng của anh rất ổn định, có thể cho người khác dựa vào. Nhưng khi gặp người có vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thùng như Tokyo cũng đành bó tay.com. Denver lúc này chỉ nghĩ làm thế nào để có thể bỏ trốn an toàn cùng với Monica. Nhưng bố anh Moscow lại không bằng lòng với điều đó. Rút khỏi vụ án này ra, ngoài kia một kẻ như Denver làm sao sánh được với Monica học rộng tài cao được chứ. Rồi người ta sẽ nhìn anh bằng ánh mắt như thế nào. Denver cũng tự nhận thức được, thậm chí anh còn thuyết phục Monica hãy từ bỏ mình đi. Nhưng anh thực sự đã yêu Monica mất rồi. Việc anh khuyên cô bỏ anh đi chỉ càng khiến Monica thấy anh là một chàng trai đơn thuần đáng yêu mà thôi. Hiện giờ phía cảnh sát đã có được dấu vân tay mà Lopez đem về. Những gì Rio vạch trần đám cướp đã khiến Allison quyết định không thể ngồi yên được nữa. Cô quan sát thấy rằng nếu muốn ra khỏi tòa nhà in tiền này chỉ còn cách ấn vào nút tự động ngoài cửa lớn. Chỉ mất 4 giây để cửa có thể mở hoặc đóng hoàn toàn. Cô định nhờ vào 4 giây ngắn ngủi này để bỏ trốn. Murillo biết được tin trước khi Lopez xảy ra chuyện anh đã tìm được dấu vân tay của đám cướp. Cô nghi ngờ rằng người đã khiến anh gặp tai nạn là người của đám cướp. Nếu như giáo sư biết nhất định anh sẽ kêu oan. Để thu hút kẻ đứng sau vụ tai nạn của Lopez, Murillo quyết định tạo tin đồn giả. Nairobi đánh ngất Berlin và nắm toàn quyền quản lý tòa nhà in tiền. Cô nhanh chóng đem toàn bộ tình hình trong tòa nhà mấy hôm nay cho giáo sư biết. Cô biết được tình hình của giáo sư ở bên ngoài cũng không mấy khả quan. Nairobi bảo giáo sư hãy giải quyết mọi chuyện ổn thỏa đi và đảm bảo với anh rằng mình sẽ quản lý tốt việc trong tòa nhà. Sau hàng loạt những việc đã xảy ra vừa rồi khiến cho giáo sư kiệt quệ cả cảm xúc lẫn tinh thần. Anh nằm trên giường đau đớn trông rất đáng thương. Giáo sư trực tiếp đến thăm nhà của Murillo. Vừa hay lúc này Murillo không có ca trực, cô đang ở nhà nghỉ ngơi. Mẹ và con gái của cô vừa hay cũng ở nhà. Điều này đã khiến giáo sư không dám hành động luôn. Murillo vì tiến độ ở đồn cảnh sát quá chậm nên đã về nhà nghỉ ngơi. Cặp tình nhân mới yêu nằm ôm nhau trên giường. Đây không được coi là lửa gần rơm lâu ngày cũng bén hay sao? Làm xong việc chính này mới có thể nói đến việc chính khác. Cả giáo sư và Murillo đều được coi là thủ lĩnh của hai bên. Công việc ngoài kia quá khắc nghiệt càng khiến họ khao khát có được một cuộc sống ổn định. Giáo sư tâm sự với Murillo kế hoạch cướp ngân hàng của cha mình. Cha của anh còn có một di nguyện trước khi qua đời. Nói xong giáo sư cảm thấy rất nhẹ lòng. Anh muốn rằng sau khi thành công cướp được tòa nhà in tiền sẽ ra nước ngoài định cư. Cả hai còn đang phác họa về cuộc sống sau này của mình ở nước ngoài. Sau đó cả hai có thể quay lại công việc của mình thích. Nhưng điều mà Murillo muốn lại là khiến đám cướp bị bắt sau đó có thể ở bên giáo sư mãi mãi. Nhưng giáo sư lại luôn nghĩ rằng vụ cướp này chắc chắn sẽ thành công, nhất định sẽ khiến cho phía cảnh sát chính phủ phải tức điên lên. Giáo sư thông báo cho Nairobi thả những con tin trước kia chọn tự do ra ngoài, sau đó đem tin tức này thông báo cho phía cảnh sát. Nhưng anh có một yêu cầu, đó là khi các con tin này được thả ra phải có phóng viên ở hiện trường phát trực tiếp. Việc tiến sâu hơn vào tòa nhà in tiền mà bọn cướp đang trú ẩn là điều vô cùng nguy hiểm. Nhưng có rất nhiều phóng viên vì muốn lấy được tin tức hot nên đã chấp nhận bước vào nguy hiểm. Kế hoạch này của giáo sư là sao cơ chứ? Bọn cướp cử một người bước ra phát ngôn. Ban đầu chính Rio được chọn là ứng cử viên sáng giá nhất, nhưng đáng tiếc là do Tokyo bị bắt nên anh đã bật chế độ chống đối xã hội. Berlin tự nguyện đứng ra làm người phát biểu, anh bày tỏ rằng muốn lấy công chuộc tội. Không thể không công nhận Berlin là người có khả năng diễn xuất. Trước đó anh bị Nairobi đánh cho bất tỉnh nhân sự. Đầu Berlin lúc đó bị chảy máu rất nhiều, còn phải băng bó. Cộng với biểu cảm tủi thân đáng thương nên chắc chắn sẽ nhận được sự thương hại của mọi người. Cô thấy không, chúng tôi đối xử rất tốt với con tin. Bọn họ ai nấy đều sống tốt và còn mạnh khỏe nữa. Ở đây chỉ có một người qua đời, đó lại là đồng đội của tôi. Trong lần chạy trốn trước đã có một con tin đập mạnh vào đầu anh ta, chính vì thế mà anh ấy đã không may qua đời. Berlin đã kể rằng mình bị cảnh sát ép bức như thế nào. Anh đang diễn vai một người hoạt bát nhanh nhẹn, nhưng như thế vẫn chưa kết thúc. Trước kia khi bị đám cưới đe dọa, Murillo đã tố cáo Berlin chính là tên tội phạm. Hắn là một tên buôn người, ông trùm mại dâm. Berlin còn là một tên biến thái hay trêu ghẹo những cô gái ở độ tuổi 18 đôi mươi. Berlin thừa nhận rằng những tội ác mà Murillo vừa nói đều là anh đã bị vu oan. Đó chính là một lời nói dối trắng trợn. Nhân tiện đây Berlin cũng nói luôn mình là một bệnh nhân sắp về gặp các cụ.
Tôi chỉ muốn ăn cướp một ít tiền để lo cho gia đình khi không có mình. Những điều này phía cảnh sát đều biết rất rõ ràng nhưng vẫn máu lạnh chụp mũ Berlin, nên tôi không thể nào nhịn thêm được nữa. Tôi là một kẻ cướp nhưng tôi vẫn có quyền phản kháng những kẻ có ý định vu khống tôi, và tôi cũng có quyền được yên nghỉ sau khi đến nơi chín suối. Sau vụ này, danh tiếng của chỉ huy trưởng phía cảnh sát cũng không còn như trước. Đài báo nói dần dần về việc Lopez đã tỉnh lại. Giáo sư ngay lập tức đã gọi điện cho Berlin để bàn việc. Họ phán đoán rằng đến 99% là phía cảnh sát đang tung tin đồn giả, mục đích là để giáo sư bị mắc bẫy, nhưng giáo sư cũng không dám nắm 1% nguy hiểm kia. Làm thế nào để có thể thoát khỏi vòng vây của cảnh sát? Giáo sư cũng rất muốn biết tình hình hiện tại của Lopez như thế nào rồi. Cảnh sát rất có kinh nghiệm trong vấn đề này. Những tin tức này thực ra là do Murillo đã tung ra. Cô luôn cho rằng vụ tai nạn xe hơi của Lopez chính là do đám cướp cố ý gây ra, ngay cả khi giám định pháp y xác nhận một lần nữa đó chính là một vụ tai nạn giao thông bình thường. Nhưng theo ý kiến của tôi, Murillo chỉ là không muốn thừa nhận mà thôi. Murillo mới thực sự là nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn của Lopez. Lại nói đến giáo sư, anh đã lớn lên trong bệnh viện. Anh biết rõ nhất ai là người có thể thoát khỏi sự nghi ngờ của người lớn tốt nhất. Đó chính là trẻ con. Bệnh viện mà Lopez nằm đang được cảnh sát bảo vệ rất nghiêm ngặt. Giáo sư vào vai một chú hề bước vào bệnh viện. Anh đến đây để diễn cho đám trẻ xem và tất nhiên còn được trả tiền. Giáo sư cứ như thế thành công đến khu của trẻ em. Sau đó cửa phòng bệnh của Lopez được mở ra. Cảnh sát trong phòng liền giơ súng phòng vệ nhưng họ chẳng thấy ai khác ngoài một cậu bé tay đang ôm chú thỏ bước vào. Trong mắt của con thỏ có gắn camera giám sát. Giáo sư quan sát từ xa biết được Lopez vẫn chưa tỉnh lại. Sau đó anh lái xe máy rời đi. Cuộc khủng hoảng bên ngoài tòa nhà in tiền tạm thời được gỡ bỏ, nhưng tình hình bên trong thì vô cùng rối ren. Rio bị trói và ném vào phòng làm con tin vì hành động trước đó của mình. Roman có ý kiến là cướp súng của đám cướp. Rio nói rằng mình có thể giúp anh tìm được khẩu súng giả, sau đó dùng nó để đổi lấy súng thật. Roman khi nghe được phương án của Rio, nhân lúc đám cướp đang bàn việc không có ai để ý đến họ, con tin đã ăn trộm được khẩu súng giả từ bàn làm việc của tòa nhà in tiền. Monica vì lời đề nghị trước kia của Denver mà hai người đang dỗi nhau, họ nhân lúc vào đổi thuốc đã đổi súng giả thành súng thật. Có được khẩu súng thật, Roman vô cùng vui mừng. Anh dẫn Allison, cô giáo và những thành viên khác chạy đến phía cửa lớn. Cũng chính lúc này Rio được gọi đến văn phòng làm việc. Biết được tin giáo sư chuẩn bị cứu Tokyo, anh lập tức tố cáo chuyện Roman có ý định bỏ chạy. Sau đó anh bắt đầu sử dụng phương pháp lập trình máy tính để khóa cửa lớn lại. Những con tin không thể chạy trốn. Roman dùng súng muốn ám sát Denver. Monica đứng bên cạnh thì vô cùng do dự nhìn người mình yêu đang bị Roman siết cổ. Monica cầm gậy đập cho Roman ngất lịm. Con tin thấy thế thì đẩy cô ra, kể từ đó Monica được xem như thành viên của đám cướp. Cuộc khủng hoảng con tin đã được gỡ bỏ nhưng đám cướp lại đang bị thiếu thành viên. Để bảo vệ tòa nhà in tiền, họ đã phải túc trực đến nỗi không có thời gian ngủ. Chính vì thế ai nấy đều cảm thấy rất cáu gắt. Helsinki vì sự ra đi của em trai của mình cũng vô cùng đau khổ. Sau hai vụ chạy trốn của con tin đều do Roman cầm đầu, Helsinki định cho hắn ta một bài học. Tất nhiên không phải là trừ khử hắn, nếu mà trừ khử hắn luôn thì quá nhẹ nhàng. Helsinki buộc rất nhiều thuốc nổ lên người của Roman. Helsinki nói với Roman chỉ cần tao ấn nút này là mày sẽ bị nổ tung. Mặc dù không nên như thế nhưng nhìn bộ dạng ngứa mắt của Roman lúc này thực sự trông rất nực cười. Không chỉ mình Helsinki cảm thấy tâm trạng không được ổn, mà Nairobi cũng thấy như vậy. Đây là lần đầu tiên cô được nắm mọi quyền hành. Chỉ cần đối xử tốt với con tin sẽ có báo đáp, nhưng thực tế đã vả cho cô một phát đau điếng. Nairobi vì thế bắt đầu máu lạnh y hệt những gì Berlin đã làm. Cô tự nguyện trả lại quyền chỉ huy cho Berlin. Lúc này Berlin đang nằm trong vòng tay của Ali. Anh đang tận hưởng mùi hương và sự dịu dàng của cô. Anh cảm nhận được Ali đã yêu mình mà vừa hay anh cũng yêu Ali. Berlin muốn đưa Ali rời khỏi nơi này, dù sao anh cũng không sống được bao lâu nữa. Anh hứa với Ali chỉ cần cô kết hôn với anh, Ali nhất định sẽ được thừa kế một số tài sản khổng lồ sau khi anh qua đời. Berlin cởi bỏ băng trên đầu mình, lần nữa đứng trên cương vị của người đứng đầu. Berlin tuyên bố rằng kể từ nay không được mềm lòng với con tin nữa. Các người đừng có nghĩ đến cảnh được ăn ngon ngủ ngon nữa. Từ nay hãy chuyên tâm đào đường hầm cho tao. Chỉ khi nào mệt đến nỗi không thể chịu được nữa mới được nghỉ. Nhân tiện đây Berlin cũng đưa Roman, người đang bị dính đầy bom, đến trước mặt con tin. Roman bước ra, người anh bây giờ được dính đầy bom. Mọi người không phải là luôn thích làm theo những gì anh ta nói hay sao? Bây giờ ai đứng gần anh ta thì chuẩn bị đi gặp các cụ cùng anh ta đi. Monica mặc dù đã giúp Denver nhưng cô vẫn có chút bối rối. Dù sao thì cô cũng đang chuyển từ con tin sang thành viên của đám cướp. Monica không biết mình đang làm đúng không, nhưng chắc chắn một điều là sau khi thoát ra khỏi đây cô sẽ bị ngồi tù. Denver không quan tâm lắm. Monica đã giúp anh trong lúc anh khó khăn nhất, vì vậy anh tuyệt đối sẽ không bỏ rơi cô. Denver quyết định những bước đi sau này của anh sẽ có Monica đi cùng. Nhưng bố của anh Moscow không đồng ý với điều đó. Bây giờ họ có thể đang rất yêu đối phương nhưng sau này thì không chắc chắn. Denver hiện giờ muốn giúp Monica, nhưng chẳng ai dám chắc là anh có thể kiên trì giúp cô cả đời. Ban đầu Moscow cũng đã luôn cố gắng giúp vợ mình cai nghiện. Ông đã tốn rất nhiều tiền nhưng cũng đã không thành công. Mẹ của Denver đã luôn tìm mọi cách để trốn ra khỏi trại cai nghiện, để khiến cho hai cha con có được một cuộc sống bình thường như bao người khác. Moscow đã lựa chọn bỏ vợ mình, sau đó đem con trai Denver chạy đi trong đêm. Vì thế Moscow không muốn con trai dẫm vào vết xe đổ của mình. Denver lại luôn nghĩ rằng mẹ chính là người đã bỏ rơi hai cha con họ. Khi biết được cha mới chính là người bỏ rơi mẹ,
Denver tức giận vô cùng, anh còn muốn cắt đứt tình cảm cha con với Moscow. Đợi đến khi đến chỗ của Monica, Denver mới dám thể hiện cảm xúc thật của mình. Thật ra anh đang cảm thấy bị tổn thương, nhưng những tên cướp khác đâu có biết điều này. Rio vẫn đang đeo bám theo Berlin, anh muốn biết rõ hơn về kế hoạch giải cứu Tokyo. Khi không nhận được câu trả lời, anh nhớ đến những lời mà Tokyo đã từng nói. Nếu trong thời gian diễn ra vụ cướp mà họ bị tách rời, có thể dùng điện thoại của Allison để liên lạc. Rio đã ôm hy vọng luôn cầm điện thoại bên mình. Như những gì giáo sư đã nói, anh còn một cách nữa có thể cứu được Tokyo. Thực ra không chỉ có anh hành động mà còn có cả 4 người khác cùng tham gia. Trước đó họ phụ trách mở đường bên ngoài, đợi đến khi Moscow đào xong đường hầm số 3 thì có thể liên kết với nhau. Tokyo trong tù lúc này đã nhận sai, phía cảnh sát đang áp giải cô đến chỗ của thẩm phán. Con đường mà đến chỗ của thẩm phán, 4 tên tội phạm đã thuộc lầu lầu. Khi đang đi được nửa đường, họ liền chặn xe của cảnh sát. Đám cướp tạo bầu không khí đáng sợ bằng cách bôi đen cửa sổ, khiến cho cảnh sát cảm thấy rằng họ đang chuẩn bị làm nổ chiếc xe. Thấy vậy họ sợ quá mà chạy trốn khỏi chiếc xe và bị đám cướp bắt được mà không tốn một viên đạn nào, và cũng không làm một tên nào bị thương. 4 tên cướp đã cứu được Tokyo vô cùng dễ dàng. Họ mang cho Tokyo quần áo và điện thoại để đợi Tokyo liên lạc với cô. Bộ chỉ huy cảnh sát nhanh chóng nhận được tin Tokyo bỏ trốn, liền lập tức phái người phong tỏa xung quanh hiện trường. Nhưng đợi mãi chưa thấy điện thoại của giáo sư gọi đến. Lúc này giáo sư đang bị bắt giữ, chính Murillo đã bắt giữ anh. Đây là tình huống gì cơ chứ? Thì ra sau khi giới truyền thông phỏng vấn Berlin, Murillo đã cảm thấy rất stress. Lúc này cô rất cần sự an ủi của bạn trai. Thế là cô đã gọi điện thoại hẹn gặp bạn trai mình ở nhà hàng. Giáo sư vui vẻ bảo Murillo chọn nơi nghỉ ngơi tận hưởng kỳ nghỉ lễ. Nhưng Murillo bất ngờ tìm thấy một sợi tóc màu cam trên áo của giáo sư. Murillo nhớ đến lời Lopez nói, trùng hợp với thời gian mà một chú hề dạy đứa trẻ cầm chú thỏ vào phòng. Murillo thực sự không thể tin được người đàn ông cùng cô vẽ về một tương lai tốt đẹp sau này chính là một tên cướp. Sau đó Murillo gọi điện cho chồng cũ của mình để chắc chắn rằng đó thực sự chỉ là giáo sư đã làm, và cả việc giáo sư đã đánh ngất chồng cũ của mình. Murillo chỉ nói vỏn vẹn vài câu sau đó tắt điện thoại. Chồng cũ của chị cũng đoán được giáo sư là một người không đơn giản. Anh đã cho xét nghiệm tất cả những đồ mà giáo sư đã chạm vào. Murillo sau khi dọn dẹp tâm trạng của mình liền đi bắt giáo sư, nhưng thay vì đưa anh về đồn cảnh sát thì cô đã đưa anh đến căn cứ của đám cướp. Murillo treo giáo sư lên và tra hỏi, nhưng cô làm như thế cũng rất dễ hiểu. Murillo đã phải sống trong cảnh bạo lực nhiều năm, không dễ dàng gì mới vực dậy được. Nhưng khi cô vừa mở lòng đón nhận tình yêu thì lại bị lừa gạt. Lúc này Murillo vô cùng tức giận, còn giáo sư đối diện với sự tức giận của cô cũng không dám giấu giếm. Nhưng anh lại phủ nhận việc hẹn hò với Murillo là một phần của kế hoạch. Giáo sư nói rằng mình đã chuẩn bị tất cả rất tốt, nhưng anh không nghĩ rằng mình lại yêu em. Anh thực sự đã yêu em mất rồi. Nhưng Murillo lại không tin một từ nào từ miệng của giáo sư. Murillo cầm máy phát hiện nói dối đến. Cô chưa vội giao giáo sư cho cảnh sát. Murillo bắt đầu hỏi có phải anh đã gây ra vụ tai nạn của Lopez hay không, thì phát hiện đó không phải việc mà giáo sư đã làm. Nhưng không ngờ rằng Murillo lại hỏi rằng khi hai người thân mật với nhau, tâm nguyện cuối cùng mà cha anh muốn có phải là cướp ngân hàng hay không. Giáo sư bắt đầu kể về cuộc đời của mình cho Murillo nghe. Từ nhỏ anh đã ốm yếu giật dẹo, hầu như là sống trong bệnh viện. Nhưng bố anh lại không có tiền. Vì để cứu cái mạng này của anh chỉ có mình ông ấy, chẳng có ai chịu giúp ông ấy cả. Vì vậy bố của anh đã lao vào nguy hiểm và bị bắn ở cổng ngân hàng. Giáo sư vừa nói nước mắt anh cứ thế tuôn rơi. Murillo nhìn thấy người mình yêu khóc cũng không thể nào kiềm được nước mắt. Nhưng Murillo vẫn chưa tin là giáo sư thực sự đã yêu mình. Hơn nữa lúc này cô lại nhận được điện thoại của đồng nghiệp báo cáo về chuyện Tokyo đã bỏ trốn. Điều đó càng khiến Murillo cho rằng giáo sư đang lợi dụng mình. Murillo quyết định đưa anh đến bộ chỉ huy, nhưng chỉ giây sau liền bị giáo sư siết chặt cổ. Giáo sư vẫn chưa có thời gian liên lạc với Tokyo. Tokyo chỉ đành tự cứu lấy mình, không thể nào tự rời khỏi thành phố, nên đã đưa ra một quyết định vô cùng điên rồ. Tokyo gọi điện thoại cho Allison. Rio à, là em Tokyo này. Anh có còn nhớ khi em cảm thấy sợ hãi mẹ em đã vẽ cho em một cánh cửa hay không? Em chuẩn bị đi qua cánh cửa đó, em chuẩn bị đi qua cánh cửa thiên đường đó. Tokyo lái xe máy qua trụ sở. Cảnh sát rất nhanh đã tìm được dấu vết của cô. Cảnh sát bắt đầu tấn công Tokyo, Rio cũng ý thức được điều đó. Tokyo lái xe về hướng tòa nhà in tiền, lập tức mở cánh cửa của tòa nhà in tiền. Moscow cũng đeo mặt nạ và lao ra ngoài để che chắn cho Tokyo. Tokyo đã cập bến thành công, Rio chạy đến hôn cô. Nhưng Moscow lúc này đã bị thương, trên áo của ông đầy là vết máu. Berlin nhìn Tokyo với ánh mắt như thể cô là người đang cố ý hại đồng đội của mình. Tokyo cũng đã nhận ra mình mắc một sai lầm rất lớn rồi. Moscow liệu có gặp nguy hiểm hay không đây? Tình hình lúc này của Moscow vô cùng nguy cấp. Bọn cướp đang nháo nhào sơ cứu cho ông. Moscow không muốn mọi người quá lo lắng nên đã cố gắng trấn an họ. Khi nhìn thấy vết thương của bố mình, Denver có chút sụp đổ. Tokyo và Berlin gọi điện cho bộ chỉ huy yêu cầu đại tá tình báo cử bác sĩ vào tòa nhà để cứu người. Nhưng đại tá không đồng ý. Ông nói rằng người thì anh sẽ cứu, nhưng trước hết bọn cướp phải đưa Moscow ra ngoài giao cho cảnh sát. Nhưng Moscow không đồng ý, vì theo ông thì đưa ra ngoài như thế có nghĩa là bị bắt. Ông có chết cũng không muốn vào tù. Moscow nói với con trai của mình đường hầm bỏ trốn sắp được hoàn thành rồi. Chỉ còn khoảng 10 ngày nữa bọn họ hoàn toàn có thể bỏ trốn. Hãy để giáo sư sắp xếp việc điều trị cho ông. Cuối cùng thì giáo sư cũng đã gọi điện đến tòa nhà in tiền. Trước đó ông đã bị Murillo bắt giữ, nhưng bây giờ anh đã tìm được cơ hội để chạy thoát. Murillo đã bị giáo sư đánh ngất. Đợi đến khi cô tỉnh dậy thì thấy giáo sư đang ngồi trước mặt.
Giáo sư nói với Murielo rằng mình thực sự yêu cô, nhưng cũng cần phải hoàn thành kế hoạch cướp tòa nhà in tiền. Murielo cố gắng ngăn cản giáo sư nhưng giáo sư vẫn kiên quyết phải thực hiện bằng được nguyện vọng của bố mình. Murielo cũng không lỡ ra tay với anh, chỉ đành nhìn giáo sư công khai lái xe của mình đi. Murielo chỉ đành đi bộ rời khỏi đây. Nửa đường cô bắt gặp một chiếc xe của nông dân và xin đi nhờ về trụ sở. Nhưng khi vừa quay lại, bộ chỉ huy liền nhìn thấy chồng cũ của mình đang ở đây. Anh đã kiểm tra xong dấu vân tay của giáo sư, nó trùng hợp với dấu vân tay trên chiếc thìa mà trước đó Lopez đã đưa cho anh. Nhưng mối quan hệ của Murielo và giáo sư rất tốt nên tất cả mọi người đều cho rằng cô chính là nội ứng của đám cướp. Murielo cố gắng chứng minh rằng mình vô tội, thế là cô đã nói ra địa chỉ nhà kho nơi mình và giáo sư hẹn hò, cho rằng đó chính là địa điểm mà đám cướp thường tụ tập. Nhưng không may cô đã đánh giá thấp mức độ cẩn thận của giáo sư. Đại tá nhận lệnh của bộ chỉ huy nhưng ông không dễ tính như Murielo. Quay lại cuộc nói chuyện của giáo sư, anh biết được Moscow bị tai nạn đang gặp nguy hiểm. Giáo sư nói rằng anh sẽ nhờ đội viện trợ bên ngoài tiếp tục đào đường hầm. Bọn họ sẽ sớm rời khỏi đây nên bắt buộc phải đẩy nhanh tiến độ, bởi vì thân phận thực sự của giáo sư đã bị bại lộ. Berlin ra lệnh cho Nairobi đẩy nhanh tốc độ in tiền vì càng nhiều tiền thì họ sẽ càng có lợi. Denver đang điên cuồng đào hầm, anh không thể dương mắt nhìn bố mình qua đời như thế được, càng không có cách nào có thể tha thứ cho mình. Vì trước đây anh đã dùng lời nói cay nghiệt muốn cắt đứt quan hệ với bố mình. Denver nhất định phải cứu được bố mình để ông có thể chứng kiến anh lập gia đình và có sự nghiệp riêng. Monica không thể thuyết phục được anh nên chỉ có thể bên cạnh giúp đỡ anh. Tokyo cũng đang vô cùng hối hận. Moscow đã từng nói cô là một người bất chấp không màng đến hậu quả. Cô sớm muộn gì cũng sẽ làm hại người bên cạnh, câu nói đó hiện giờ đã thành sự thật. Tokyo cảm thấy rất có lỗi với Moscow, nhưng Moscow không hề đổ lỗi cho cô. Moscow chỉ cho rằng cô là một người trẻ chưa hiểu chuyện mà thôi. Cơ thể của Monica lúc này không được mệt quá lâu. Nairobi bảo cô hãy nghỉ ngơi một chút. Trong nhà vệ sinh những con tin khác đều cố tránh mặt Monica. Chỉ mình Ali chịu nói chuyện với cô, nhưng khổ cái là suy nghĩ của hai người không giống nhau. Monica đã yêu Denver, cô có thể giúp anh làm bất cứ chuyện gì. Ali thì không như thế, cho dù Berlin nói rằng anh ấy yêu cô, nếu lấy anh ấy cô sẽ được hưởng một khối tài sản khổng lồ. Nhưng Ali vẫn nghĩ rằng anh ta chính là một kẻ biến thái, chẳng qua anh có cảm tình với cô hơn những người khác mà thôi. Cô chỉ vì muốn sống tiếp nên mới giả vờ bình tĩnh mà thôi. Tình yêu của Berlin trong mắt cô vô cùng rẻ mạt, nhưng cô vẫn chấp nhận lời cầu hôn của Berlin. Đợi đến khi anh ta không thể làm gì được nữa, em sẽ cho anh ta biết thế nào là sống không bằng chết và trả lại tất cả những tổn thương mà anh ấy đã gây ra cho em. Nairobi ở ngoài đã nghe hết những gì mà Ali nói nhưng cô đã không nói gì. Tình hình của Moscow ngày càng nghiêm trọng, ông bắt đầu sinh ra ảo giác. Ông tưởng rằng Tokyo đang đứng trước mặt chính là người vợ mà mình đã bỏ rơi. Moscow thể hiện rằng mình rất có lỗi nhưng không thể làm gì khác. Tokyo cũng giả vờ là vợ của Moscow an ủi ông. Nước mắt của Tokyo bắt đầu rơi, cô biết rằng Moscow sắp không ổn rồi. Denver và Rio đang đào hầm không biết mệt mỏi. Giáo sư cũng đang nỗ lực làm việc. Khi đường hầm sắp được đào xong thì Monica gọi Denver đến bên cạnh cha anh. Denver đến xin lỗi cha mình vì những lời nói trước kia của mình. Moscow làm sao có thể tức giận với con trai mình được chứ? Moscow giao phần thưởng của vụ án này cho Monica và cả đứa con ngốc nghếch của mình cho cô. Mọi người à, tôi vẫn chưa giới thiệu bản thân nhỉ, tôi là Moscow, tôi rất vinh dự khi đã được có mặt ở đây. Tôi yêu mọi người, con cũng yêu bố bố hà. Moscow cất tiếng hát, đây là bài hát mà trước kia hai bố con họ đã từng nghêu ngao cùng nhau. Niềm vui ngày ấy đã trở thành đau thương của hiện tại. Berlin báo cáo cho giáo sư về sự ra đi của Berlin. Giáo sư buồn bã rơi nước mắt, đội của họ không may đã có 2 thành viên qua đời, nhưng giáo sư không biết là Murielo đã tìm được căn cứ của họ. Đây là chuyện gì chứ? Murielo vì mối quan hệ với giáo sư nên đã bị đại tá cướp đi thân phận cảnh sát, nhưng Murielo không phải là kiểu người dễ dàng từ bỏ. Cô đã lén lút ăn trộm huy hiệu cảnh sát của Lopez. Dựa vào tình hình trước kia, Murielo đã từng hẹn gặp giáo sư. Căn cứ vào những nơi giáo sư từng đi qua và camera của nhà hàng, cuối cùng Murielo đã tìm được nơi mà giáo sư ẩn nấp. Bên phía cảnh sát cũng đã tìm được hành tung của Murielo. Bọn họ không nghĩ rằng Murielo đang đi bắt người, mà là cô đang cố ý xóa hồ sơ của bọn cướp. Chính phủ ban lệnh bắt giữ Murielo, nhưng Murielo vẫn chưa biết chuyện gì đang xảy ra, cứ thế một mình bước vào căn cứ. Đó cũng là lúc lối thoát hiểm được mở hoàn toàn. Giáo sư bước vào tòa nhà in tiền, nhìn thấy tiền chất đống như núi, anh không kìm được mà khóc như mưa. Anh cuối cùng đã có thể hoàn thành được di nguyện của cha mình rồi. Giáo sư nhanh chóng trở về căn cứ thông qua camera, anh thấy cảnh sát không thể chờ đợi thêm được nữa rồi. Giáo sư nhanh chóng cho Berlin chuẩn bị rút lui. Đột nhiên có một khẩu súng lục dí vào đầu giáo sư, người đấy không ai khác chính là Murielo. Nhưng Murielo đã đánh giá thấp tình hình ở căn cứ, ở đây vẫn còn 4 người nữa. Họ tập trung trói Murielo lại dễ như ăn cháo. Helsinki tháo bom trên người của Roman xuống. Hóa ra những quả bom đó chỉ là để dọa anh ta mà thôi chứ không thể nổ được. Hiện giờ bọn cướp còn có một nhiệm vụ quan trọng hơn cần giao cho Roman làm. Đám cướp và con tin mang từng bọc tiền xuống tầng hầm số 3. Sau đó 4 tên cướp bên ngoài chịu trách nhiệm xếp lên container. Nairobi đang cố in thêm nhiều tiền một chút nhưng đã bị Berlin ngăn lại. Berlin còn chê cười Nairobi là người làm việc không có kế hoạch, căn bản là không đủ tư cách lên làm người lãnh đạo. Câu nói này của Berlin đã chọc vào máu điên của Nairobi. Đúng rồi, tôi làm việc không có kế hoạch, còn hơn ai đó cứ mộng tưởng về việc kết hôn với con tin tưởng chừng là yêu mình, nhưng có đâu biết là họ chỉ đang trêu đùa mình. Berlin không biết nói gì thêm liền rời đi. Nhiệm vụ quan trọng bây giờ là phải an toàn chuyển hết số tiền này ra ngoài.
Đợi sau khi bọn cướp ra ngoài an toàn sẽ kích hoạt bom cho nổ tung đường hầm. Murielo không cam tâm bị giáo sư khống chế như này nên đã cố gắng phản kháng lại. Giáo sư không muốn khiến Murielo bị thương nhưng cũng không muốn bị cô bán đứng. Giáo sư lập tức tẩy não cô. Theo quan điểm của giáo sư thì tiền cũng chỉ là giấy mà thôi, do Ngân hàng Trung ương châu Âu tùy ý in ấn. Hành động đó chẳng khác gì bọn cướp đang làm lúc này cả. Tiền giấy do Ngân hàng Trung ương châu Âu phát hành. Những đồng tiền đó không được ban phát cho ai cần nó mà lại thông qua nhà máy đổ vào túi những người giàu kếch xù. Theo em thì có ai gọi chúng là những kẻ cướp hay không? Tất nhiên là không, đúng không? Mà họ lại gọi đó là tính lưu hành của đồng tiền. Ngân hàng Trung ương châu làm như thế không vì bất cứ lý do gì. Giáo sư giơ một tờ tiền trước mặt Murielo và hỏi cô đây là cái gì, chẳng phải chỉ là tờ giấy hay sao? Nó chỉ là giấy mà thôi. Giáo sư cho rằng những việc mà mình làm bây giờ có tính nhân văn nhiều hơn là Ngân hàng Trung ương châu Âu. Anh chỉ đang giúp đỡ những người nghèo gặp hoàn cảnh khó khăn. Tất nhiên người nghèo ở đây chính là bọn cướp. Giáo sư khuyên Murielo hãy rời khỏi đây cùng mình. Murielo đã có chút động lòng. Lúc này Lopez gọi điện thoại đến đây. Murielo nhấc máy thì ra sau khi Lopez tỉnh dậy thì liền muốn gặp cô. Murielo đồng ý gặp mặt. Lúc này Murielo đã đứng về phía giáo sư. Murielo muốn thuyết phục Lopez đứng về phía giáo sư, nhưng giáo sư bảo Murielo không được cho Lopez biết địa chỉ căn cứ này. Giáo sư tin Murielo nên đã thả cô ra. Trụ sở đã giám sát điện thoại di động của Murielo đoán được là Lopez hiện giờ đã tỉnh rồi. Murielo nhất định sẽ đến bệnh viện. Đại tá phái người tới bệnh viện để bắt Murielo. Nhân cơ hội đó hỏi Lopez về địa chỉ căn cứ của giáo sư. Murielo tránh đám đông thành công đi vào phòng bệnh. Cuối cùng cô cũng đã được gặp Lopez lúc này đã tỉnh dậy. Lopez lúc này cũng đã biết được tin Murielo bị đuổi khỏi trụ sở. Anh muốn trong lần gặp mặt này sẽ nói cho cô biết địa chỉ của căn cứ. Lopez muốn giúp người mình yêu lập công có thể dựa vào tin tức quan trọng này để quay lại trụ sở. Nhưng đáng tiếc là Murielo không cần nữa. Cô muốn Lopez giúp mình giữ bí mật. Còn chưa đợi Murielo giải thích cặn kẽ nguyên nhân, cảnh sát được đại tá phái đến xông thẳng vào phòng. Nhìn thấy cảnh sát đang đối xử rất thô lỗ với Murielo, Lopez liền bị kích động. Đối mặt với sự dụ dỗ uy hiếp của đại tá, anh đã chọn không nói gì. Đại tá không còn cách nào khác chỉ đành buông tha cho anh. Theo giám sát trước đó về chấn động bên trong tòa nhà in tiền, Bộ chỉ huy suy đoán về vị trí của các lối thoát của bọn cướp, thì ra nó ở cạnh ống nước. Họ đã phái người đột nhập vào đó, mà bọn cướp đưa Roman cùng 6 người khác tiến vào đường hầm nơi con tin trốn chạy trước đó. Còn phía cảnh sát do đội trưởng đội xạ thủ dẫn dắt trực tiếp tấn công tòa nhà in tiền. Rio và Tokyo vẫn đang lắp đặt bom thì bị đột kích phía sau. Họ không thể nào lập tức phản kháng trong thời khắc nguy hiểm như này, nhưng Rio vẫn tạo bất ngờ cho cô. Rio đeo cho cô chiếc vòng để làm tín vật cầu hôn. Giây sau Tokyo bị tấn công trực diện, rất may là cô có mặc áo chống đạn nên đã tránh được viên đạn. Nhân lúc cảnh sát ngừng bắn, Denver tấn công họ liên tiếp, nhưng mình anh không thể chống lại sức mạnh lực lượng của cảnh sát. Tình hình hiện tại đang vô cùng hỗn loạn. Monica dũng cảm nhặt khẩu súng lao vào trận chiến. Bỗng chốc từ đội yếu ớt họ nổi dậy như vũ bão. 4 người vừa phản công vừa rút lui để bảo toàn tính mạng. Tokyo trở lại sảnh lớn bảo Berlin hãy thả con tin ra để đánh lạc hướng cảnh sát. Berlin làm theo lời cô nhưng lại dẫn Ali đang cố gắng đi cùng mọi người đi cùng mình. Bên ngoài cảnh sát đang bị những con tin chạy ra từ tòa nhà làm cho hoang mang. Họ phái 2 người đưa con tin đi, sau đó tiếp tục cho người tấn công bọn cướp. Đã 128 tiếng trôi qua, những con tin cũng đã an toàn rời khỏi tòa nhà in tiền. Họ vô cùng vui mừng vì mình vẫn còn sống. Lúc này đội trưởng đang gặp phải rắc rối. Trên tường của tòa nhà in tiền có gắn đầy thuốc nổ hồng ngoại. Đội tháo gỡ bom phải đi trước dẫn đường. Cảnh sát bên kia cống phát hiện có 6 người đang tiến lại gần. Đại tá cho rằng đó chính là bọn cướp nhưng đáng tiếc đó lại là Roman và những con tin khác. Bọn họ chính là bia đỡ đạn mà đám cướp phái đến. Cả hai đội của đại tá đều đã thất bại, từ đó giảm tỷ lệ bắt cướp thành công. Alison mang đến cho đại tá một tin tốt. Cô bé và những người khác chịu trách nhiệm vận chuyển tiền giấy. Alison đặc biệt chú ý đến nơi bọn cướp trốn thoát, đó chính là tầng hầm số 3. Sau khi thoát khỏi nguy hiểm, Alison lập tức mang những chuyện ở tòa nhà in tiền báo cáo cho cảnh sát. Cho nên tất cả lực lượng đã di chuyển đến chặn tại tầng hầm số 3. Tất cả bọn cướp đang tụ tập ở lối thoát hiểm. Berlin ra lệnh cho tất cả mọi người rời đi, còn anh sẽ đi theo sau Ali. Nairobi mặc dù không thích Berlin nhưng dù sao thì họ cũng là người một đội. Cô không muốn Berlin rơi vào nguy hiểm. Nairobi gào khóc khi Helsinki kéo cô ra ngoài. Berlin đưa Ali đi đặt súng máy Browning phía sau pháo đài. Cảnh sát đột kích vào hai bên và bắt đầu nổ súng. Ali vì muốn giữ lại mạng sống nhỏ bé của mình chỉ đành nạp đạn cho Berlin, nhưng tên cướp khác đều an toàn quay về căn cứ. Chỉ còn Berlin vẫn còn mắc kẹt ở tòa nhà in tiền. Giáo sư ngay lập tức thông qua tai nghe ra lệnh cho Berlin rời khỏi tòa nhà, nhưng Berlin lại từ chối anh. Berlin ra lệnh cho Helsinki kích hoạt thuốc nổ tung tầng hầm. Berlin đã chọn ra đi để bảo vệ đồng đội của mình, nhưng đối với Berlin đó là một sự vinh hạnh. Dường như đám cướp đã tẩu thoát thành công. Đại tá vẫn còn một cách khác. Ông đoán rằng Murielo đã bỏ theo đám cướp đó, cô nhất định sẽ biết được địa chỉ căn cứ của chúng. Chồng của Murielo cũng vì thế mà gửi đơn đòi quyền nuôi con cho cô. Bây giờ chỉ cần đại tá đóng dấu là đơn có hiệu lực. Đại tá nói với Murielo chỉ cần cô nói ra địa chỉ thì thỏa thuận này sẽ bị xóa bỏ. Quyền nuôi con vẫn thuộc về cô. Murielo đang vô cùng bối rối, cô không thể đánh mất quyền nuôi con được, cho nên cô đã chọn nói ra địa chỉ của căn cứ. Một lực lượng cảnh sát đã nhanh chóng tiến về phía căn cứ. Cho đến khi họ trang bị đầy đủ áo giáp và súng tiến vào trong thì bên trong đã không còn ai nữa rồi.
Trên bàn chỉ còn sót lại một tờ tiền, nó như sự khiêu khích của giáo sư đối với họ. Murielo thầm thở phào nhẹ nhõm. Rốt cuộc là đám cướp đã bỏ trốn như thế nào chứ? Giáo sư và Helsinki lái xe chứa tiền đi qua xe của cảnh sát, còn Nairobi thì tay cầm điếu thuốc, mặt đeo kính râm kéo vali rời đi. Denver và Monica đẩy xe trẻ em bước đi như một cặp vợ chồng trẻ. Tokyo hóa thân thành một cô gái mang nét đẹp phương Đông. Rio thì ăn mặc như một tay chơi hip hop bụi bặm. Cứ như thế họ lẩn trốn vào đám đông mà không bị ai phát hiện. Vụ trộm cứ như vậy mà kết thúc một cách hoàn mỹ. Một năm sau, phía cảnh sát vẫn chưa phá được vụ án đó. Số đông quần chúng vẫn đang đứng về phía của đám cướp. Murielo nghỉ việc ở trụ sở, đang nghỉ ngơi ở nhà. Murielo tình cờ phát hiện đồ vật mà giáo sư đã để lại cho mình. Đằng sau 4 bức thư có những ký hiệu. Murielo ghép chúng vào thì phát hiện đó là kinh độ và vĩ độ của một hòn đảo. Murielo lập tức mua vé máy bay đến đó. Khung cảnh của hòn đảo hoang sơ và đẹp đến xe lòng. Trong khi cô đang đắm chìm trong vẻ đẹp ấy thì điện thoại đột nhiên hết pin. Cô phải nhờ anh chàng ở quán bar gần đó giúp đỡ. Đột nhiên có người sẵn sàng cho cô mượn điện thoại di động của mình. Mọi thứ vẫn như ngày đầu tiên Murielo gặp giáo sư. Nếu như là việc quan trọng, cô có thể dùng điện thoại của tôi. Kế hoạch cướp tòa nhà in tiền của bọn cướp dù đã trải qua bao sóng gió, nhưng cuối cùng vẫn kết thúc rất tốt đẹp. Đã 2 năm kể từ vụ cướp tòa nhà in tiền, quản lý Roman đã không làm công việc của mình nữa. Anh dựa vào hào quang năm xưa đã từng cứu sống con tin mà viết một cuốn sách cho riêng mình, sau đó đi khắp nơi giảng đạo. Anh ta tự cho mình là anh hùng trong cuộc sống và nhận được sự tán dương của mọi người. Trong lời nói của Roman, anh ta vô cùng tuyệt vời và vĩ đại, còn đám cướp chỉ những con chuột ở trong cống rãnh mà thôi. Ngày ngày chúng phải sống ở nơi khỉ ho có gáy, khổ sở vô cùng. Nhưng Roman thực sự không biết bọn cướp đang sống vui vẻ như nào. Rio và Tokyo đang ở trên đảo Caribe. Nairobi đưa Helsinki đến lễ hội hóa trang mỗi ngày. Denver và Monica và đứa bé giống như đang ở thiên đường. Họ sống những ngày tháng như đang ở thiên đường. Vì là người thích trải nghiệm mạo hiểm cho nên Tokyo cảm thấy có chút nhàm chán. Thế là cô quyết định rời khỏi nơi này, rời khỏi hòn đảo, đi đến những nơi nhộn nhịp, hòa nhập vào nơi có cuộc sống nhộn nhịp. Trước khi đi, Rio đưa cho cô một chiếc điện thoại vệ tinh. Đây là món đồ 2 năm trước khi băng đảng tan rã. Rio và Helsinki đã mua nó từ một nhà cung cấp ở chợ đen. Rio hy vọng sau khi rời khỏi nơi đây, Tokyo sẽ gọi cho mình 3 ngày một lần. Bạn gái phải rời đi, Rio không thể làm gì khác ngoài việc đứng hét lớn đừng quên anh em nhé. Tokyo trở về nơi phố xá nhộn nhịp. Đối với cô, cuộc sống như thế mới gọi là nhân gian, là những gì cô mong muốn. Thậm chí suýt chút nữa còn quên gọi điện cho Rio. Nhưng nếu như thời gian có thể quay trở lại, Tokyo ước rằng mình không bắt máy cuộc gọi đó. Khi Tokyo và Rio vừa mới kết nối điện thoại với nhau, cảnh sát châu Âu đã nhanh chóng xác định được vị trí của hai người. Đại tá sau khi nhận được lệnh lập tức cử người đến đảo bắt tội phạm. Rất nhanh cảnh sát đã dùng du thuyền của mình đến hòn đảo mà Rio đang lẩn trốn. Rio cảm thấy tình hình hiện tại không ổn, anh bảo Tokyo mau chạy đi, còn mình sẽ cầm tên lửa cố gắng tự vệ. Rio một mình phải chiến đấu với lực lượng cảnh sát rất lớn nên Rio đến cơ hội chạy trốn cũng không có. Rất nhanh đã bị cảnh sát dùng bạo lực bắt giữ. Bên Tokyo sau khi cúp điện thoại liền cảm nhận thấy có gì đó không ổn. Cô chạy như điên trên những con hẻm nhỏ hẹp. Máy bay trực thăng đã nhìn thấy bóng người đang chạy. Họ chỉ có thể thông qua định vị lần theo dấu vết, nhưng kết quả Tokyo vẫn nhanh hơn họ một bước. Cô buộc chiếc điện thoại vào người một chú chó để thu hút cảnh sát. Phải nói rằng giáo sư có tầm nhìn xa trông rộng. Trước kia băng đảng của họ chia tay, giáo sư đã dạy cho những tên cướp không chuyên nghiệp này một bài học. Anh dự đoán là chắc chắn sẽ có người bị phát hiện. Khi có người nào đó gặp phải nguy hiểm, có thể thông qua chuyên viên vận chuyển mà giáo sư đã sắp xếp sẵn để tìm đến nơi ẩn náu của anh. Tokyo đã lạc mất, Rio cổ chỉ có thể đi tìm giáo sư để nhờ anh giúp đỡ. Suốt 11 ngày Tokyo đã đi bằng rất nhiều phương tiện giao thông. Cuối cùng tại một ngôi chùa ở Thái Lan, cô đã gặp được giáo sư. Anh chính là thần hộ mệnh của Tokyo. Hiện giờ giáo sư và gia đình của Murielo đang chung sống với nhau. Biết được Rio đã bị bắt, Murielo tìm người có thể chăm sóc mẹ và con gái mình. Cô muốn cùng đi với giáo sư. Murielo và Tokyo không mấy ưa nhau, nhưng bây giờ cứu được Rio mới là vấn đề quan trọng nên họ đã tạm thời giữ hòa bình với nhau. Cảnh sát có thể xác định vị trí bằng điện thoại vệ tinh. Điều đó có nghĩa là bọn bán hàng ở chợ đen đã phản bội bọn cướp. Đã 11 ngày kể từ khi Rio bị bắt, việc một thành viên của băng đảng bị bắt sẽ là một tin tức nóng hổi, nhưng chính phủ lại không công bố tin tức này. Điều này có nghĩa là Rio đã bị bắt nhốt bên ngoài, hoặc hải quan và những nơi khác ngoài thẩm quyền của tư pháp. Có lẽ Rio đang bị bọn chúng tra tấn rất dã man tàn bạo. Tokyo không thể chịu được kết quả như này. Cô cầu cứu giáo sư nhất định phải cứu lấy Rio. Khi giáo sư nghe nói Helsinki cũng có điện thoại vệ tinh, anh lo sợ rằng băng đảng này sẽ phạm sai lầm một lần nữa. Giáo sư cũng cảm thấy nhất định phải cứu được Rio, thế là quyết định gọi tất cả mọi người đến. Rất nhanh Denver đưa Monica và đứa bé đến. Helsinki và Nairobi thậm chí còn chơi lớn hơn họ, trực tiếp lái xe xuống biển. Thời gian vui vẻ thì thường ngắn ngủi. Rất nhanh sau đó mọi người đã biết được tin Rio đã bị bắt, nhưng khi họ nghe được nguyên nhân mà Rio bị bắt thì cạn lời không biết nói gì. Nairobi lên án chúng tôi có quy tắc đó là không đi châu Âu không dùng điện thoại. Tâm trạng của Denver cũng dần mất kiểm soát. Nếu như Rio bị bắt vì lý do chân chính thì không nói làm gì, nhưng thằng nhóc này là đang tự đâm đầu vào chỗ chết. Chẳng nhẽ vì để cứu người lần nữa mình phải lao vào nguy hiểm hay sao? Nếu như hiện giờ chỉ có một mình anh thì không nói làm gì. Hiện giờ anh không chỉ có vợ mà còn có cả con. Vụ cướp lần trước đã mang bố của anh đi mãi mãi. Anh đã thề rằng không để đứa trẻ phải sống trong lo sợ thêm ngày nào nữa.
nhưng giáo sư vẫn thuyết phục Denver và những người có mặt ở đây. Họ từng là thành viên của đám cướp, đều đã từng mắc sai lầm và cũng từng đã bảo vệ lẫn nhau. Bất kể là hôm nay ai bị bắt, những người còn lại sẽ cứu họ. Vậy mọi người định sẽ cứu Rio như thế nào đây? Thông qua vụ cướp, đây là chuyển môn của chúng ta. Lần này chúng ta sẽ cướp dự trữ quốc gia của ngân hàng Tây Ban Nha. Đây không phải là kế hoạch mà giáo sư nghĩ ra mà chính là anh hùng trong lòng họ Berlin. Tôi đã từng luôn cho rằng Berlin và giáo sư có mối quan hệ rất tốt, nhưng thật ra hai người họ chính là anh em. 5 năm trước, Berlin và người bạn Palermo của mình đã thuê một tu viện. Họ giả danh thành phần tử tri thức. Phòng khách tràn ngập các tác phẩm nghệ thuật, nhưng trên đầu của căn phòng chính là mô hình ngân hàng Tây Ban Nha. Cả hai đang nghiêm túc suy nghĩ để ăn cướp số tiền bên trong, nhưng họ đã luôn bỏ qua khó khăn để sống sót sau vụ cướp. Bây giờ giáo sư đưa đám cướp trở lại tu viện. Lần này thành viên của đội đã tăng thêm mấy người. Làm thế nào để họ có thể bước vào ngân hàng Tây Ban Nha đây? Các bạn còn nhớ khi đám cướp xảy ra chuyện, Berlin có nhắc đến một kế hoạch bí mật không? Đám cướp đã sử dụng khinh khí cầu giải 140 triệu đồng khắp Madrid. Vốn dĩ đại tá vẫn đang ở nha khoa, nhưng khinh khí cầu đang giải tiền đã nói với anh, đám cướp đã quay trở lại rồi. Tất cả mọi người đang bận rộn nhặt tiền, có thể nói khung cảnh hiện giờ đang vô cùng hỗn loạn. Giáo sư nhân cơ hội này đã thay đổi màn hình quảng cáo trên đường phố, từ một tên cướp đang đeo mặt nạ thành dung mạo thật của anh. Anh tuyên bố với chính phủ phía cảnh sát đã bắt giữ một người bạn của chúng tôi ở nước ngoài. Anh ấy đã bị bắt 2 tháng nay rồi, nhưng chính phủ lại chưa ban hành bất kỳ thủ tục pháp lý nào. Anh ấy đã bị nhốt ở đâu thì không ai biết. Rất có khả năng đồng đội của tôi đang bị tra tấn hết sức dã man. Chúng tôi yêu cầu chính phủ hãy kết thúc ngay hành vi bắt giam người bất hợp pháp này. Nếu đất nước đã gây chiến, chúng tôi sẽ đáp trả bằng bạo lực. Lần này chúng tôi định sẽ ăn cướp trên quy mô lớn hơn. Kể từ 2 năm trước khi phía cảnh sát thất bại trong việc bắt bọn cướp, đại tá suýt chút nữa bị ảnh hưởng đến tâm lý. Hiện giờ đám cướp quay lại tấn công lần nữa. Đại tá quyết tâm sẽ không để thiệt hại thêm lần nữa nên đã lập tức ra lệnh cho đại quân xông lên. Trang web một lần nữa sẽ có thể bị tấn công. Tất cả đều nằm trong dự đoán của giáo sư. Để cứu được Rio, kế hoạch xâm nhập ngân hàng Tây Ban Nha chính thức bắt đầu. Ở lần này, giáo sư và Murillo phụ trách công việc ở ngoài. Có tiền là có được mọi thứ. Họ đã trả tiền cho 65 chuyên gia IT người Pakistan. Họ thay thế công việc hacker của Rio. Họ hack điện thoại của tất cả các sĩ quan và cảnh sát ở đây, có thể nghe ngóng và theo dõi bất cứ lúc nào. Quả nhiên là người có tiền. Thông qua việc nghe lén điện thoại, họ đã biết được thông tin về dòng tiền của ngân hàng. Giáo sư thông báo cho Palermo. Các thành viên khác của đội bắt đầu hành động. Họ đồng nhất logo của xe và đồng phục bằng logo riêng. Có vẻ như họ đang cố gắng cải trang. Kế hoạch lần này rõ ràng là có quy mô lớn hơn lần trước, cũng có nghĩa là nguy hiểm cũng vì thế mà tăng lên. Nhưng nội bộ đám cướp vẫn không khác gì lần trước. Monica vẫn giận Denver trước ngày hành động 3 hôm. Denver vẫn nhất quyết không đồng ý cho Monica tham gia. Một mình anh trở thành cướp là được rồi. Anh không muốn vợ và con mình chịu khổ. Kể từ khi mà Monica bỏ trốn theo Denver thì cô đã xác định cuộc đời sau này của cô sẽ đi theo anh. Thế là hai người đã cãi nhau rất to, thậm chí Monica còn cho rằng Denver đang phân biệt giới tính vì cô là phụ nữ. Monica cảm thấy vô cùng tức giận. Họ đã chiến tranh lạnh 3 ngày liền. Quay lại kế hoạch của vụ cướp, họ đã tiến gần đến cổng chính của ngân hàng. Trên khắp đường phố đâu đâu cũng là người ủng hộ đám cướp. Họ phản đối hành vi của chính phủ. Năm đó những tên cướp không hề làm ai bị thương, sau đó chạy trốn thành công. Họ đã trở thành hình tượng cho những người nổi dậy chống lại sự bất công của chính phủ. Quần áo đỏ và mặt nạ của đám cướp nó cũng đã trở thành biểu tượng khi đấu tranh chống lại các hoạt động bất công ở nhiều nơi. Điều này cũng cho phép những tên cướp xuất hiện trở lại dưới sự ủng hộ của người dân, mà những người lính hành động theo mệnh lệnh của chính phủ. Trong mắt những người này, chính phủ chính là kẻ phản bội nền dân chủ. Những tên cướp đến giao lưu với bảo vệ của ngân hàng. Lữ đoàn nhảy dù thực sự sẽ đến sau 6 phút nữa, cho nên đám cướp phải vào trong ngân hàng trước khi họ tới. Giáo sư giả dạng làm trung tá ra mệnh lệnh cho bảo vệ mở cửa. Xe tải của tên cướp lao vào cổng lớn của ngân hàng. Palermo vào cổng ngân hàng với Tokyo và Monica. Trong ngân hàng đâu đâu cũng là người bị kẹt lại. Bọn cướp chắc chắn không thể quản lý nhiều con tin như vậy. Nếu muốn sơ tán họ thì cũng cần rất nhiều người. Nhưng hiện giờ họ lại không phải là cướp mà là quân đội chính quy. Tự nhiên họ nghĩ đến nhờ các vệ sĩ bên ngoài giúp đỡ. Các lính canh đã lựa chọn ném hơi cay để giải tán con tin. Vừa hay kịp thời gian để đám cướp đặt bom trên cửa của ngân hàng. Những gì diễn ra đúng như kế hoạch mà giáo sư đã đặt ra. Lính hộ tống những con tin đầu tiên đi. Những con tin và tên cướp còn lại bị bỏ lại bên trong sảnh ngân hàng. Không còn đường quay lại đâu. Nhưng lần này giống như họ bị ép làm vậy. Nếu không thì chẳng ai muốn bước chân vào nguy hiểm như này cả. Kế hoạch lần này bắt nguồn từ ý tưởng của Berlin và Palermo. Khác với sự nghiêm khắc của giáo sư, thì Palermo và Berlin thì theo chủ nghĩa lãng mạn, muốn đi đâu thì đi đó. Nhưng đáng tiếc là Berlin không có cơ hội hoàn thành nó. Bây giờ chỉ có giáo sư và Palermo hoàn thành kế hoạch này. Lần này băng đảng cướp đã có thêm thành viên mới. Có cả Murillo từ bỏ sự nghiệp cảnh sát tham gia cùng họ, cô lấy mật danh là Lisbon. Người còn lại chính là Monica. Monica sau khi bỏ trốn đã kết hôn cùng Denver và sinh con. Người tiếp theo của băng đảng chính là Palermo, bạn thân của Berlin. Anh nói rằng mình chính là bạn thân của Berlin, hơn nữa anh còn phải lòng Berlin. Sau khi Berlin qua đời, Palermo đã nghĩ chính là do giáo sư đã hại chết bạn thân mình. Một mặt anh trách giáo sư khi đám cướp hành động thì anh chỉ dám ẩn nấp bên ngoài chỉ đạo, chứ không dám xông vào chiến đấu cùng đồng đội của mình. Nhưng mặt khác lại hiểu rằng giáo sư là người chịu trách nhiệm tất cả mọi chuyện. Lúc này đám cướp đã xông vào ngân hàng dưới ánh mắt si mê của fan hâm mộ cuồng nhiệt, giả làm quân đội quốc gia và bước vào ngân hàng Tây Ban Nha một cách quang minh chính đại. Họ đã kiểm soát một số con tin,
Chúng tôi sẽ khóa cửa ngân hàng lại. Việc đóng cánh cửa ngân hàng có nghĩa là trong khoảng 1 giờ ngân hàng Tây Ban Nha chính là pháo đài to mạnh nhất, không ai có thể tiến vào trong. Nhiệm vụ cấp bách nhất hiện giờ là bắt được giám đốc của ngân hàng. Cho dù tình hình bên ngoài bây giờ có hỗn loạn thế nào, trong văn phòng của giám đốc vẫn vô cùng yên ắng. Thậm chí giám đốc cũng không có thời gian, ông bảo thư ký pha cà phê giúp mình. Giám đốc mang theo 5 vệ sĩ, người nào cũng vô cùng lợi hại. Tokyo và Nairobi chỉ có 2 người nhưng họ có đến 4 khẩu súng bước vào, không thể nào kiểm soát 5 người này cùng một lúc được. Họ cần phải động não hơn. Nairobi ngồi xuống nói chuyện cùng với giám đốc, còn Tokyo mượn cớ đi vệ sinh lén lút mở vòi cho nước chảy ra. Rất nhanh nước đã tràn vào khe cửa, một tên vệ sĩ đến gần quan sát xem có chuyện gì. Tokyo đóng sầm cửa và đánh anh ta bất tỉnh. Bây giờ chỉ còn 4 khẩu súng đối đầu với 4 khẩu súng. Tokyo dí súng vào cổ giám đốc và ông đã trở thành con tin. Nhưng tên vệ sĩ vừa bị đánh ngất cũng không phải dạng vừa. Hắn rất nhanh đã đứng dậy bắt Nairobi làm con tin. Giám đốc không muốn bất kỳ ai bị thương. Ông chủ động ra lệnh cho vệ sĩ của mình thả Nairobi ra, sau đó ông đi theo Tokyo. Ngay khi 3 người họ chuẩn bị bước vào thang máy, giám đốc ngân hàng đẩy mạnh Tokyo, sau đó chạy trốn. Kế hoạch bắt giữ con tin coi như là thất bại. Tokyo và Nairobi quay lại hiện trường kiểm tra thì bị 5 tên vệ sĩ của giám đốc ngân hàng bao vây. Monica lập tức thông báo cho Palermo. Lần này Palermo chính là thủ lĩnh của đám cướp. Anh dẫn theo những người khác đến bao vây ngoài đám vệ sĩ. Anh đang cố gắng dùng lời lẽ để thuyết phục họ đầu hàng nhưng đám vệ sĩ tất nhiên không nghe. Đôi co một lúc thì đám vệ sĩ cũng đã bị bắn, nhưng không may mắt của Palermo đã bị kính vỡ bắn phải. Trong thời khắc vô cùng vội vã này, Tokyo thử xem vết thương của anh, nhưng Palermo không muốn mạo hiểm. Palermo đề cử Denver trở thành phó chỉ huy. Họ không thể vì chuyện này mà bỏ cuộc được. Điều quan trọng là giám đốc ngân hàng cùng những tên vệ sĩ của ông đã bị bắt. Đám con tin lần lượt được phát bịt mắt, không ai có khả năng chống lại bọn cướp, họ chỉ đành nghe theo lệnh của chúng thay bộ quần áo đỏ ra. Lúc này Bogota xuất hiện, anh và Nairobi chọn ra 4 người khỏe mạnh trong đám con tin. Họ thực hiện nhiệm vụ đục lỗ, nhưng trong nhóm lại có một tên đeo bông tai không chịu hợp tác. Kết quả là sau khi đã đi khuất bóng đám con tin vào thang máy, tên đeo bông tai đã bị Bogota mắng cho một trận túi bụi. Hóa ra đám con tin này chính là quân thiện chiến. Sau đó họ mở thang máy đến hầm ngầm của ngân hàng. Cánh cửa trông cực kỳ chắc chắn đang ở ngay trước mặt họ. Bogota và 4 người trong đội của anh chuẩn bị làm công việc như Moscow làm năm xưa, nhưng lúc đó Moscow chịu trách nhiệm đào hố thoát hiểm. Nhưng lần này đội của Bogota phụ trách mở cửa kho tiền. Nairobi bắt đầu bấm giờ. Đội của Bogota giơ cao ngọn đuốc trong tay mình. Khi báo động vừa được kích hoạt, nước lập tức tràn lên tầng hầm. Người của Bogota nhanh chóng phá vỡ cửa kho tiền. Bogota đeo bình dưỡng khí và mặc đồ lặn một mình tiến vào nhà kho, trong khi Nairobi đang lo lắng chờ đợi bên ngoài. Bogota mở cửa buồng giảm áp ở phía bên trong của kho tiền. Kế hoạch lần này họ đã thành công. Cả căn phòng đầy vàng miếng được sắp xếp ngăn nắp. Hai người đang vô cùng vui sướng bơi xung quanh đống vàng. 90 tấn vàng nguyên chất 24K. Baby à, xem chị mang về cái gì này là vàng nguyên chất đó. So với chiếc tích ly kỳ bên trong ngân hàng, giáo sư và Murillo bên ngoài lại đang vô cùng căng thẳng. Họ đang ở trong một chiếc xe đầy thiết bị điện tử, gió biển không xua được nỗi ưu tư của giáo sư. Chấn thương của Palermo khiến anh vô cùng sợ hãi. Toàn bộ kế hoạch cướp ngân hàng Tây Ban Nha đều là do Berlin lên. Mẹ của hai người đã qua đời vì một căn bệnh di truyền, mà Berlin lại thừa hưởng gen của mẹ. Khi anh biết được thông tin đó đã cố giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Berlin đã giả tưởng về những vụ cướp nguy hiểm. Giáo sư đã từng cố gắng khuyên nhủ anh trai mình, nhưng Berlin không hề quan tâm đến những gì em trai mình nói. Dường như từng bước đi của vụ cướp anh đã nghĩ xong rồi, mà hiện tại giáo sư đang làm theo kế hoạch mà anh trai mình đã vẽ ra. Mặc dù anh vẫn đầy nghi ngờ và không chắc chắn về kế hoạch này. Bên ngoài ngân hàng, cảnh sát và quân đội đã kiểm soát nghiêm ngặt. Người đó không ai khác chính là Lopez và đại tá của cục tình báo. Nhưng đại tá của cục tình báo không ủng hộ hành động này của đám cướp. Kế nhiệm đại tá Tamayo chính là người phụ trách của phi vụ này. Lần này thái độ của đại tá khó khăn hơn nhiều. Theo yêu cầu của đại tá cục tình báo, đại tá Tama không thể không nhờ một người phụ nữ giúp mình. Hy vọng cô ấy có thể kịp thời đến giúp họ đối phó với đám cướp. Giáo sư và Murillo đã nghe được cuộc hội thoại đó. Người phụ nữ chịu trách nhiệm cho cuộc thẩm vấn vô nhân đạo của Rio. Hơn nữa cô cũng vô cùng mong đợi có thể mặt đối mặt với đám cướp. Cô gái này tên là Tatiana. Cho dù đang mang thai vượt mặt nhưng cô vẫn hút thuốc. Vẻ mặt thì vô cùng lạnh lùng tàn nhẫn, trái ngược lại với vẻ bề ngoài xinh đẹp của cô. Khi nghe nói có thể bị triệu tập, đôi mắt cô ánh lên sự phấn khích khát máu của một con rắn độc tìm thấy con mồi. Sau khi liên lạc được với Tatiana, đại tá Tamayo bắt đầu chấn chỉnh trụ sở. Biết là nhóm cướp cải trang thành lữ đoàn 6 nhảy dù để lẻn vào ngân hàng, đại tá lập tức hiểu rằng họ đã bị theo dõi, bỏ qua thủ tục giấy phép hành chính, trực tiếp thu điện thoại và thiết bị của tất cả mọi người, sau đó giao cho kỹ thuật viên kiểm tra. Đại tá Tamayo vô cùng tàn nhẫn. Murillo không ngờ đại tá Tamayo lại cứng rắn như vậy. Hiện giờ các camera giám sát đều đã bị đại tá cắt đứt. Giáo sư chỉ đành thông báo cho Palermo. Anh hy vọng họ có đủ bình tĩnh để đẩy nhanh tiến độ. Phương thức liên lạc nội bộ và bên ngoài giữa các thành viên trong nhóm cướp là tín hiệu sóng ngắn được mã hóa. Bộ chỉ huy cảnh sát có thể sẽ phát hiện ra nó, nhưng loại này người gửi và người nhận sẽ được mã hóa 2300 lớp. Chỉ cần làm hỏng các nhà phân tích kỹ thuật của cảnh sát, họ sẽ không bao giờ nghe được nội dung cuộc gọi của đám cướp. Trước khi vụ cướp bắt đầu, Monica không thèm quan tâm đến Denver, chuyện tình cảm đang rất đáng lo ngại. Anh chàng kỹ thuật này dù trong tình huống giờ khóc giờ cười như hiện tại vẫn muốn làm anh hùng trước mặt người yêu mình.
Denver bảo anh mặc 2 chiếc áo chống đạn vào, sau đó thử bắn súng vào ngực. Anh mập theo quán tính ngã ngửa ra sau, mà cảnh này khiến những người có mặt ở hiện trường bị dọa cho một phen hú hồn. Cũng vì lý do này cuối cùng Monica đã nói chuyện với anh. Các ngươi tỉnh táo lại đi, chúng ta là cướp đó, có thể chuyên nghiệp lên một chút được không? Denver nôn nóng như vậy cũng không có gì khó hiểu. Sau khi Moscow qua đời, Tokyo đã phải gánh vác rất nhiều trách nhiệm. Bây giờ Rio bị bắt, phần lớn lý do cũng là lỗi của Tokyo. Denver hiện giờ có vợ con rồi. Vợ của anh Monica vẫn phải theo anh tham gia vụ cướp này. Nếu như có xảy ra chuyện gì thì anh sẽ phải sống sao đây? Những tên cướp dựa vào các lớp công nghệ mã hóa để kết nối với nhau. Vậy thì giáo sư sẽ liên lạc với cảnh sát bằng cách nào chứ? Đó là điện thoại di động kiểu cũ. Điện thoại kiểu cũ không thể lên mạng, không có chức năng định vị. Giáo sư sẽ dùng điện thoại di động kiểu cũ số 1 để liên lạc với người mới. Còn Marseille sẽ trả lời bằng điện thoại kiểu cũ số 2, sau đó dùng số 3 gọi cho đại tá cục tình báo. Chỉ khi điện thoại được kết nối, cảnh sát mới có thể phát hiện nơi phát ra tín hiệu. Điện thoại kiểu cũ sao có thể lợi hại như vậy chứ? Marseille dán chiếc số 2 và số 3 lại với nhau, sau đó để vào trong hộp xốp, sau đó di chuyển chúng trong đám người. Cảnh sát chỉ có thể xác nhận vị trí của tín hiệu ở trung tâm thành phố, chứ họ không thể bắt được cá nhân cụ thể là ai đang giữ chiếc điện thoại. Giáo sư căn cứ theo kế hoạch nói chuyện với đại tá Tamayo thông qua điện thoại di động của đại tá tình báo, nhưng anh đã đánh giá thấp sự lạnh lùng và nhạy cảm của viên sĩ quan này. Tamayo nhìn thấu kế hoạch cướp ngân hàng một cách vội vàng của giáo sư. Giáo sư cảm thấy có chút không tự tin. Cho dù Murillo đã vén tay áo lên giúp anh nhưng vẫn không thay đổi được tình thế. Đại tá Tamayo không quan tâm đến sự đe dọa của bọn cướp và cả sự chỉ trích của dư luận. Đại tá chỉ có một câu: kể cả có phải giết chết con tin thì cũng phải bắt bằng được đám cướp. Đeo mặt nạ và cầm súng của chúng mày lên, chuẩn bị chiến đấu, bởi vì tao sẽ bắn vào đầu chúng mày. Đại tá Tamayo mặc dù rất mạnh miệng nhưng khi tắt điện thoại nghe được tin không tìm được dấu vết tín hiệu điện thoại thì đại tá liền cảm thấy vô cùng bất lực. Thậm chí anh còn mời đến một nhân vật mà không ai ngờ tới, Roman. Nhiệm vụ của Roman rất đơn giản. Thủ lĩnh trước kia của đám cướp Berlin đã qua đời. Cảnh sát muốn Roman dựa theo thói quen của đám cướp để phỏng đoán xem ai sẽ là người tiếp theo lên làm thủ lĩnh. Roman và đám cướp tuy tiếp xúc nhiều với nhau nhưng người tình của gã đã ôm con chạy theo một tin cướp. Nhìn thấy bức ảnh của đám cướp và nghe được cảnh sát nhất định sẽ ra tay với thủ lĩnh của đám cướp, hắn ta liền chỉ vào Denver và nói nhất định anh chính là thủ lĩnh tiếp theo. Nhưng đáng tiếc thủ lĩnh hiện tại chính là Palermo. Mặc dù bây giờ sự an toàn của đám cướp đã không thể khiến cảnh sát dừng tay, nhưng giáo sư và cộng sự vẫn phải đi tiếp. Phía sau kho vàng vẫn còn một cái kép bí mật, bên trong có chứa nhiều thứ quan trọng. Kế hoạch ban đầu là để Bogota mở tấm thép bằng mỏ hàn, nhưng tại vì không thể đợi chờ lâu như vậy được, cho nên chỉ có thể uy hiếp giám đốc ngân hàng đến mở. Trước đó Berlin đã lên kế hoạch và nghĩ rằng khi giám đốc bị đe dọa đến tính mạng, ông ấy chắc chắn sẽ phá vỡ nguyên tắc. Berlin hỏi rằng giữa tính mạng và thể diện anh sẽ chọn gì. Giáo sư đoán rằng ông ấy sẽ không nghe theo đâu. Giống như những gì giáo sư đã dự đoán, giám đốc ngân hàng đang bị ép vào đường cùng cộng với bệnh tim sẵn có, nhưng có vẻ như ông không sợ chút nào. Denver thấy vậy thì vô cùng nóng vội, liền đẩy giám đốc một cái rất mạnh. Đầu của giám đốc cũng vì thế mà đập vào cục giảm áp. Không lâu sau ông liền rơi vào hôn mê. Lần đe dọa này đã không thành công, tất cả mọi người đều đang vô cùng lo lắng tìm cách cứu giám đốc. Bogota bắt buộc phải dùng đến phương án dự phòng. Anh bước vào kho tiền trong bộ đồ lặn, sau đó dán thuốc nổ vào trong cánh cửa bí mật, sau đó nhanh chóng chạy khỏi đó. Bên ngoài ngân hàng, đội tấn công của đại tá Tamayo đã sẵn sàng. Đội cổ vũ bên ngoài cũng đang ra sức hò reo tên của đám cướp. Nairobi thì đang cố gắng hết sức cứu giám đốc ngân hàng. Đồng hồ đếm ngược của thuốc nổ sắp về không. Lần này đối thủ của bọn cướp còn tàn nhẫn và độc ác hơn lần trước rất nhiều. Toàn bộ kế hoạch này là ý tưởng của Berlin. Cánh cửa bí mật lúc này đã bị nổ tung, bên trong chứa đầy những chiếc hộp màu đỏ. Giám đốc ngân hàng lúc này đã qua cơn nguy hiểm, có thể nói là niềm vui nhân đôi. Đại tá Tamayo tuyên bố đã đến lúc bắt đầu chiến tranh. Quân đội bắt đầu hành động, họ tiến hành đốt khói. Máy bay trực thăng cũng tiến sát gần tòa nhà ngân hàng. Tokyo và Nairobi đưa con tin lên sân thượng. Mỗi người đều được trang bị vũ khí và mặt nạ, căn bản không thể phân biệt ai là con tin ai là cướp. Đại tá Tamayo không hề quan tâm đến những điều đó, chỉ để quân thiết giáp tiến lên. Denver vội vã cầm 2 chiếc vali màu đỏ chạy tới. Anh phải một mình chạy ra ngoài. Nhưng lúc này Denver không đeo mặt nạ, tay anh cầm chiếc vali, tay phải thì cầm chiếc cờ trắng, bước ra ngoài cổng ngân hàng. Đội bắn tỉa đang xin lệnh bắn thủ lĩnh, nhưng lần này đại tá Tamayo đã chịu thỏa hiệp. Ông ra lệnh dừng mọi hành động và rút lui. Quốc gia có thể chấp nhận sự thật rằng họ có quân đội trên đường phố. Quốc gia có thể đưa bạn vào kho dự trữ vàng để cướp, nhưng có một điều mà họ không bao giờ cho phép, đó chính là cho bạn biết bí mật của họ. Trong vali có chứa các quyết định bí mật khác nhau của Bộ Ngoại giao và Bộ Tình báo, Bộ Nội vụ, và bí mật về cách họ tiêu tiền ở kho dự trữ. Đây có thể là bí mật đen tối nhất của quốc gia, nhưng tại sao những thứ này lại được giấu ở ngân hàng trung ương? Đám cướp đã có thắng lợi đầu tiên. Rio đã được đưa về nước Anh, được đưa về đây bằng đường máy bay. Nhà máy tài chính ngầm của Nairobi cũng đã được mở cửa. Trước kia cô từng là một chuyên gia tiền giấy, lần này cô nhất định sẽ trở thành bà chủ. Những tên cướp cải trang thành lính dù và tiến vào ngân hàng bằng một chiếc xe tải. Ngoài việc mang về một lượng lớn vũ khí và thiết bị, đồng thời mang đến bộ máy công nghiệp thân thiện với môi trường, cần 52 giờ để có thể làm tan chảy vàng miếng. Trong nhà máy có vô số miếng vàng. Đám cướp đang vô cùng vui sướng. Bên phía bộ chỉ huy đang vô cùng căng thẳng. Sự xuất hiện của chiếc vali màu đỏ đã làm lộ thông tin của rất nhiều cơ quan chức năng.
Đồ trong chiếc vali màu đỏ đó đủ để đưa những cán bộ cấp cao của chính quyền đi ăn nhà nước. Những tên cướp đã thuê những hacker hàng đầu để thiết lập một tài khoản email. Chỉ cần bên bộ chỉ huy lần nữa phát động tấn công, thì những bí mật của quốc gia sẽ được đăng tải trên mạng ngay lập tức. Hiện giờ không chỉ người dân chú ý đến chuyện này, ngay cả EU cũng đang nhắm vào. Đợi đến khi phía cảnh sát không biết làm gì tiếp theo thì Tatiana đã quay trở lại. Cô ấy căn bản không chú ý đến bầu không khí như đưa đám lúc này. Giới truyền thông đã chụp được ảnh Tatiana và Rio về nước, nhưng cô không hề quan tâm đến điều đó. Tatiana là một người phụ nữ không có nhân tính và sự đồng cảm. Thứ cô cần lúc này chỉ là được nói chuyện với giáo sư mà thôi. Tatiana giả làm phụ nữ yếu đuối để nhận được sự đồng cảm. Giáo sư sau khi biết được tin tức Rio đã về nước lập tức thông báo cho Tokyo. Thành viên của băng đảng biết được thì vô cùng vui sướng. Bọn họ như lại có thêm một chiến thắng nữa. Các nhà phân tích tình báo tại trụ sở đang phân tích cuộc trò chuyện cuối cùng. Họ phân định phạm vi gần đúng của liên hệ bên ngoài của ngân hàng với tín hiệu điện thoại nội bộ. Đại tá phái Lopez đi kiểm tra. Lúc này giáo sư lần nữa gọi điện đến trụ sở. Tatiana cảm thấy rất phấn khởi đến nỗi cô còn gọi lớn tên của Murillo. Hai người vốn dĩ là bạn học ngày trước của nhau nên đều biết rất rõ về đối phương. Hơn nữa Tatiana còn biết rõ nhược điểm của Murillo. Murillo trở thành đồng đội của bọn cướp, cảnh sát chắc chắn sẽ tìm đến người nhà của cô ấy. Tatiana đoán chắc rằng mẹ và con gái của Murillo đang được giấu ở đâu đó Đông Nam Á. Cô ta không có ý định sẽ cho người tới đó bắt nhưng mà muốn đe dọa Murillo. Tatiana dọa sẽ đưa mẹ cô vào tù và đưa con gái cô vào trại trẻ mồ côi xem cô phản ứng như thế nào. Dùng cách này để uy hiếp người khác thì không ra dáng cảnh sát lắm đâu. Hành động đó chẳng khác nào người của băng đảng xã hội đen cả. Những lời nói của Tatiana không chỉ khiến Murillo tức giận, mà đại tá Tamayo cũng không thể nghe lọt lỗ tai. Nhưng ông có thể nói gì được cơ chứ? Tatiana cho Murillo một đường lui, đó là cô phải giao giáo sư ra. Chỉ có như vậy cô mới không quấy rối gia đình Murillo nữa. Nói xong thì lập tức cúp máy. Murillo mặc dù không thể phản bội giáo sư nhưng những lời nói này của Tatiana rõ ràng đã tạo nên một vách ngăn lớn giữa giáo sư và Murillo. Hai người thậm chí còn xảy ra xô xát. Không chỉ có họ, bọn cướp lúc này cũng bắt đầu có mâu thuẫn. Trong khi Nairobi đang canh chừng con tin đã bị tên vệ sĩ đầu có sẹo quấy rối. Palermo đứng trước mặt tất cả đám con tin đánh hắn ta một cách vô cùng dã man. Hành động này đã khiến đám con tin bị dọa một phen hú hồn. Nairobi căn bản không tán dương hành động này của Palermo một chút nào cho nên đã cãi nhau với anh. Khả năng giải quyết vấn đề của Palermo không thể nào bằng Berlin được. Thậm chí anh ta còn muốn Helsinki bắt Nairobi lại. Nhưng điều nực cười là Nairobi đã yêu Helsinki mất rồi. Cô không sợ sự thật này bị lộ chút nào vì căn bản cô có thể thừa nhận nó. Ngay cả khi thứ tình cảm đó không được đáp trả, thì cô cũng có thể trở thành bạn của Helsinki. Nhưng Palermo lại trơ trẽn hơn nhiều. Hắn ta luôn miệng nói rằng mình không tin vào tình yêu. Helsinki đã thích Palermo dù anh ta có một vẻ ngoài to lớn nhưng lại có một trái tim nhạy cảm. Palermo chỉ coi Helsinki là công cụ của mình mà thôi. Palermo chẳng có chút tình cảm và sự cảm thông nào với anh ta cả. Trong câu chuyện này chỉ có mình Helsinki trao tình cảm. Nairobi sớm đã nhìn thấu tất cả rồi. Đại tá Tamayo lúc này có chút suy sụp tinh thần. Hành động của Tatiana đã khiến cho ông phải suy nghĩ và không dám hành động hấp tấp. Tatiana quyết đoán hơn nhiều. Không phải là sợ những quyết định bí mật đó bị lộ hay sao chứ? Có rất nhiều cách để xử lý chuyện đó. Đầu tiên là tạo một số tài liệu bí mật giả mạo nghiêm trọng đăng tải lên Internet. Đợi đến khi dư luận bắt đầu xôn xao, sau đó sẽ đưa ra thứ quan trọng nhất. Khi mà sự việc đang diễn ra thì nhân vật chính không có ở đó, điều đó chứng tỏ rằng nhân vật chính không liên quan đến chuyện này. Cũng có thể chứng minh rằng những tài liệu bí mật này là giả. Cứ làm đi làm lại những việc này nhiều lần thì tính chân thực của tài liệu bí mật này cũng sẽ bị phá hủy. Anh chàng mập đang tán tỉnh bạn gái của mình nhưng chỉ vì kỹ thuật quá kém, đến Denver cũng không thể nhìn nổi nữa. Lấy lý do là cần dạy dỗ anh mập một trận rồi đưa anh ta ra ngoài một mình. Bên này giáo sư và Murillo đã biết về hành động tiếp theo của Tatiana với giới truyền thông. Hiện giờ con át chủ bài đã không còn hiệu lực. Giáo sư lập tức gọi điện thoại thông báo cho Palermo, bộ chỉ huy chắc chắn sắp tấn công rồi. Cuộc điện thoại vừa kết thúc, giáo sư liền phát hiện có một chiếc ô tô đang đi theo mình. Anh lập tức chuyển qua làn bên cạnh, nhưng chiếc xe đang đi được nửa đường thì bị sa lầy, sau đó được người dân phát hiện. Những người dân ở đây quả là rất tốt bụng, không những giúp anh đẩy chiếc xe ra khỏi bãi lầy, còn giúp giáo sư che giấu khi cảnh sát địa phương đến hỏi thăm. Nhưng không phải tự nhiên mà họ làm thế, Murillo đã đưa cho người dân địa phương một chút tiền. Đám cướp ngân hàng đã đẩy sự việc lên cao trào. Palermo thậm chí còn di chuyển tên lửa ra ngoài. Tokyo cảm thấy giáo sư nhất định sẽ không cho phép anh ta làm điều này, nhưng những thành viên khác lại không muốn trở thành nô lệ của chính phủ. Nếu muốn phản kháng nhất định phải dùng vũ khí hạng nặng. Tokyo cảm thấy vô cùng bất lực. Trước khi lên kế hoạch vụ cướp này, khi chứng kiến gia đình của Denver, cô cảm thấy rất xấu hổ. Nếu không may lần này có lẽ cậu nhỏ sẽ mất đi bố mẹ của mình. Chính là Nairobi đã an ủi cô. Nhưng bây giờ chúng ta thực sự phải dùng đến tên lửa, nếu như thất bại thì thực sự là không còn đường lui. Marseille bị cảnh sát nhắm đến từ phía xa. Murillo đoán rằng đây chính là hành động của Tatiana. Cô ta đang muốn đặt khí gây mê vào ngân hàng. Nhưng giáo sư và Murillo lúc này đang cách ngân hàng đến tận 12 km. Bọn họ phải đổi xe càng nhanh càng tốt thì mới có thể liên lạc được với Palermo. Lúc này khí gây mê bắt đầu lan vào trong ngân hàng. Giáo sư lúc này cũng đã quay trở lại. Việc đầu tiên là anh gọi điện cho Palermo. Lúc này trực thăng và lính bắn tỉa đã đột nhập vào sân thượng của ngân hàng. Thông qua hình ảnh từ lỗ thông gió, lúc này tất cả người trong ngân hàng đều đã bị bất tỉnh nhân sự.
Tổng cộng có 5 đặc vụ ưu tú, họ trang bị đầy đủ vũ khí. Bộ chỉ huy vô cùng tự tin họ nhất định sẽ đánh bại đám cướp. Tatiana nhắc nhở với đặc vụ xâm nhập rằng khi nhìn thấy ai là bắn người đó, không cần biết là con tin hay cướp thật. Nhưng đại tá Tamayo không thể nhẫn tâm như cô được. Ông ra lệnh đầu tiên là phải xác định thân phận, nếu thật sự là đám cướp thì mới được bắn. Ban đầu đặc vụ xâm nhập vào ngân hàng vô cùng thuận lợi, chỉ đến khi bắt gặp được đám cướp vẫn là giáo sư đã nhanh hơn một bước. Trước khi thuốc mê xâm nhập vào cơ thể thì anh đã đi đến điểm cần đến. Anh thông báo cho Tokyo cho nên đám cướp đã sớm đề cao cảnh giác. Dựa vào hỏa lực mạnh, đám cướp đã dồn đặc vụ vào một góc, sau đó kích hoạt tia hồng ngoại. Chỉ cần đặc vụ không may chạm vào tia hồng ngoại sẽ bị bắn cho tan xác. Đặc vụ do không đủ vũ khí và oxy nên đã rất nhanh bị mất liên lạc với đại tá Tamayo. Ngay khi phía cảnh sát đang thảo luận xem có nên giải cứu không hay chờ đợi thêm, lúc này giáo sư liền gọi điện đến, vẫn là Tatiana bắt máy. Giáo sư không nói lòng vòng gửi đến cho họ một đoạn video. Video ghi lại hình ảnh 5 cảnh sát đặc vụ, bao gồm cả chỉ huy đội bắn tỉa, trong đó họ đang bị cởi hết quần áo trói trên ghế. Chưa kịp nói gì nhiều, chỉ huy đội bắn tỉa đã truyền đạt lời của đám cướp, đó là phía cảnh sát phải hạ lệnh ngừng bắn vĩnh viễn. Sau đó 5 cảnh sát đặc vụ bị ép đồng thanh. Giáo sư nhân cơ hội này đòi hỏi thêm, các người phải thả Ryo ra. Tatiana tất nhiên là không đồng ý, nhưng đại tá Tamayo mới là người có quyền cao nhất. Tatiana chỉ muốn chiến đấu để có được nhiều lợi ích nhất mà thôi. Bên giáo sư đồng ý thả 5 đặc vụ và 40 con tin, sau đó tuyên bố rằng lần này phía cảnh sát đã chiến thắng, nhưng thật ra phía bọn cướp mới là người chiến thắng. Tatiana nhẹ nhàng đến đánh thức Ryo yếu ớt nằm một góc. Cô ta cố gắng đóng vai một người mẹ hiền nhưng Ryo không quen cảnh này. Tatiana trêu chọc Ryo đừng có dại mà nảy sinh tình cảm với mình. Trước sự phản đối của những người biểu tình, Ryo xuất hiện trước cửa ngân hàng. Không chỉ thành viên của bọn cướp đang hò reo vui sướng, những người đang có mặt ở ngoài ngân hàng cũng tung hô cổ vũ cho anh. Đám cướp lần này đã giành chiến thắng. Lần này đối thủ của đám cướp đáng sợ và tàn nhẫn hơn lần trước rất nhiều. So với sự dịu dàng của Murielo thì Tatiana ghê gớm hơn rất nhiều. Ngay cả khi những tên cướp nghĩ rằng mình đã chiến thắng, so với lần trước, lần này họ đã biết cách sớm tìm ra lối thoát cho mình. Đám cướp đã dùng con tin để đổi lấy Ryo. Trong lúc đôi bên đang trao đổi con tin, trước khi cổng ngân hàng đóng lại, Roman đã nhanh chóng lao vào trong. Một lần nữa Roman trở thành con tin. Roman đang vô cùng tức giận, ông ta muốn giành lại Monica, nhưng Monica giờ đã thay đổi rồi. Hiện giờ cô không còn là con cừu nhỏ chịu sự áp bức của Roman nữa. Monica chĩa khẩu súng vào mặt Roman. Roman lúc này mới để lộ ra bộ mặt thật của mình. Ông ta chỉ muốn đến giành lại con trai ruột của mình. Roman là một kẻ vô dụng bị vợ con mình bỏ rơi. Đối phó với tên cặn bã này không cần thiết phải nhẹ nhàng. Lần trước Helsinki đã có thể đào tạo hắn ta, lần này tất nhiên là Roman cũng sẽ vẫn được giao cho Helsinki. Không khí ở bộ chỉ huy vô cùng khó thở. Tatiana không phải là người dễ dàng chịu khuất phục. Đại tá Tamayo vô cùng phép tắc nhưng trong mắt Tatiana anh lại quá cứng nhắc, còn bị giáo sư dắt mũi. Để bắt được đám cướp, Tatiana đã nghĩ ra một cách để đối phó với họ. Đầu tiên phải tìm ra bọn cướp đã giải quyết đống vàng đó như nào. Chỉ cần tìm ra cách họ vận chuyển số hàng đó như nào mới có thể bắt được chúng. Ngoài ra còn cần tìm ra được danh tính thành viên mới của đám cướp, sử dụng gia đình của họ để uy hiếp chưa bao giờ lỗi thời. Cuối cùng chính là phần thưởng. Tatiana định sẽ trao thưởng lớn nhất lịch sử cho ai đã bắt được đám cướp. Tatiana tin rằng vì số tiền này ai ai cũng sẽ tham gia. Lopez đã mang đến một tin tốt. Anh đã tìm được xe thóc mà giáo sư và Murielo đã đi. Đại tá Tamayo đã giao toàn quyền của cục cảnh sát cho Lopez. Đội trưởng xạ thủ bắn tỉa cũng muốn giúp đỡ, bằng mọi giá phải bắt được giáo sư. Lần này phía cảnh sát đã bắt được cuộc hội thoại giữa giáo sư và những người ở ngân hàng. Lần này nội dung cuộc trò chuyện không được mã hóa. Người của bộ chỉ huy đã nghe hết được nội dung cuộc trò chuyện. Ryo đã mô tả chi tiết những hình thức tra tấn khác nhau mà anh phải chịu đựng sau khi bị bắt. Anh không được đi vệ sinh cũng không được ngủ. Mỗi ngày Ryo đều bị ngồi trong đống chất thải của mình. Lần đầu tiên được tắm chính là lúc Tatiana trao anh lên và tra tấn bằng nước. Không chỉ đám cướp cảm thấy phẫn nộ khi nghe thấy những điều này, tất cả những người ở bộ chỉ huy sau khi nghe xong không ai bảo ai, họ dần dần tránh xa Tatiana. Lần mà anh được ngủ ngon nhất là lúc chuẩn bị được áp giải về đây. Anh đã ngủ rất lâu rất lâu. Khi cuộc trò chuyện kết thúc, giáo sư bảo Ryo hãy đi tắm rửa và nghỉ ngơi. Khi nghe đến hai từ nghỉ ngơi, đám cướp đã hiểu ra. Trong thời gian huấn luyện họ đã thương lượng rằng hai từ đó được phát ra có nghĩa là giáo sư đang hoài nghi. Trong người Ryo đã được gắn chip nghe lén để có thể giải quyết chuyện này một cách suôn sẻ. Đám cướp còn được học cách làm thế nào để phẫu thuật cho con lợn, bởi vì lợn là loài gần với cấu trúc và kết cấu của cơ thể con người nhất. Để làm được điều đó, giáo sư bảo Tokyo hãy tìm cơ hội ngủ với Ryo để tránh phía cảnh sát thấy có gì đó không ổn. Đôi bạn tình hội ngộ sau bao ngày xa nhau là chuyện rất bình thường. Không kể là Tokyo hay là Murielo đều cảm thấy không vui. Làm sao có thể làm điều này vào lúc này được cơ chứ? Trong ngân hàng, Tokyo đang nhún nhảy với những dòng chữ trên người trước mặt Ryo. Ryo biết trên người mình có máy nghe lén và anh cần phải làm phẫu thuật, nhưng anh không muốn ngủ với Tokyo lần nào nữa. Trong những ngày tháng bị giam cầm, Ryo đã nhớ Tokyo rất nhiều. Cho dù có bao nhiêu chuyện xảy ra, anh vẫn yêu Tokyo, nhưng anh không muốn trở thành loại người ngày ngày chỉ biết bám lấy Tokyo. Tokyo thích cuộc sống sôi động nhộn nhịp, nhưng Ryo lại thích một cuộc sống nhẹ nhàng yên bình. Cho nên anh đã đề nghị chia tay và chúc Tokyo sau này sẽ thật hạnh phúc. Đã đến lúc làm phẫu thuật, đám cướp đang vô cùng yên lặng. Helsinki dùng máy dò một lượt cơ thể Ryo để xác định vị trí của máy nghe lén.
Sau khi tìm được thiết bị sẽ tiến hành lấy nó ra. Bên này Murillo dưới mệnh lệnh của giáo sư đã thấy kế hoạch của giáo sư, không chỉ là để cứu Rio mà còn để phục thù cho Berlin, cho nên anh đã làm theo kế hoạch mà trước đó Berlin đã lên. Anh muốn thông qua việc này để chơi kham chính phủ và quân đội. Chưa đợi họ cãi nhau xong đã có một chiếc máy bay không người lái bay lơ lửng trên đầu họ. Đó chính là thiết bị của cảnh sát. Bọn họ đã bị phát hiện rồi. Giáo sư và Murillo nhanh chóng trốn trong xe và rời đi. Những bóng cây trong rừng đã nhanh chóng che đậy dấu vết của chiếc xe. Murillo và giáo sư lúc này mỗi người một xe rời khỏi hiện trường. Theo kế hoạch họ mang theo đồ bảo hộ rồi chạy ra ngoài. Murillo đứng dưới gốc cây xịt khử mùi côn trùng, sau đó giáo sư trèo lên cây. Murillo hiện đang rất gần với đội quân truy lùng, chỉ đành tìm đường thoát thân. Cô trốn trong một trang trại gần đó để tùy cơ ứng phó. Tatiana vô cùng tức giận khi không nhìn thấy dấu vết của giáo sư thông qua máy bay không người lái. Tatiana bên này có một tin tốt, con tin mà cô thả ra đã quay lại báo tin, những tên cướp sẽ đun chảy những thỏi vàng đó ra. Chỉ cần tìm được cách mà họ vận chuyển số vàng đó thì chắc chắn sẽ bắt được đám cướp. Ca phẫu thuật của Rio rất thành công, nhưng Tokyo lại không thấy vui. Cô có thể chấp nhận việc Rio nói chia tay với cô nhưng không chấp nhận việc anh có thể chia tay trong hòa bình với cô. Tokyo chấp nhận bản thân mình là một người ngốc, nhưng cô muốn làm cho Rio cảm thấy đau khổ. Cái quái gì vậy? Tokyo uống rượu sau đó còn nhảy múa. Em không phải không cần anh ban đầu khi hẹn hò với anh. Em còn suýt chút nữa lừa Denver. Denver đi qua với vẻ mặt căng thẳng. Anh lúc đó vẫn còn trẻ, người non dạ chưa hiểu chuyện. Hiện giờ anh đã là một người có gia đình. Hai người cãi nhau cũng đừng lôi anh vào. Sau đó Denver đi tìm Nairobi để trút bầu tâm sự. Nairobi, Bogota ép Tokyo trở lại đại sảnh. Denver cuối cùng cũng đã nói ra tiếng lòng của mình. Chúng tôi vì cô mới tới đây. Bây giờ cô say như này cho dù là không giúp được gì thì cũng đừng hại người khác chứ. Vì chuyện đó có thể vợ chồng Denver sẽ cãi nhau. Palermo đã nhận được tin tức của giáo sư. Giáo sư và Murillo đang ở tình huống vô cùng nguy hiểm, anh đang bị cảnh sát vây bắt. Việc bây giờ là bên ngân hàng phải làm gì đó đánh lạc hướng cảnh sát. Đó chính là giả vờ họ chuẩn bị bỏ trốn. Đó có lẽ là mồi nhử lớn nhất đối với bộ chỉ huy. Helsinki lúc này đang khoan đất ầm ầm, Rio thì cầm máy nghe lén nói rằng đường hầm đã được mở. Mọi người nhanh lên nào. Hai người giả vờ đã tìm thấy một đống nước sau đó điên cuồng chạy. Những thành viên khác cũng lần lượt đến diễn vở kịch này. Những tên cướp còn đen theo một thành viên nhỏ. Hiện giờ thiết bị nghe lén đã được gắn vào người của con trồn. Monica đã thả nó vào ống thoát nước. Thiết bị định vị cứ thế di chuyển trong ống nước. Với hành động vừa rồi của đám cướp, bên phía bộ chỉ huy đã bị dọa cho một phen hú hồn. Đám cướp đã chuẩn bị bỏ trốn rồi. Lopez trong rừng gọi điện yêu cầu xin thêm quân tiếp viện nhưng đại tá Tamayo đã thẳng thừng từ chối. Lúc này đám cướp đang chuẩn bị bỏ trốn nên tôi cần rất nhiều người để mai phục chúng. Đại tá Tamayo bảo Lopez có thể làm tất cả những gì mà anh muốn. Khi vừa cúp máy nghe lén lúc này đã bị mất tín hiệu. Tatiana triệu tập quân đến bao vây xung quanh các ống thoát nước của ngân hàng. Căn cứ theo tín hiệu định vị cuối cùng, các chiến sĩ lúc này đã sẵn sàng thận trọng di chuyển về phía trước, nhưng họ chỉ phát hiện một bức tường ở cuối lối đi. Đám cướp và vàng đâu rồi? Lúc này con trồn cũng đã để lộ khuôn mặt nhỏ nhắn của mình. Nó đang không biết đám người này đang làm cái trò mèo gì. Sau chuyện này Tatiana giờ mới tin rằng mình đã bị lừa. Tatiana tính nóng như kem, tức tối vô cùng. Nhưng Tatiana lại nghĩ khác, cô nghĩ rằng đám cướp đang bất lực nên mới nghĩ ra cách này. Nhìn thấy bộ chỉ huy đang chịu áp lực rất lớn, động thái này có thể cho thấy rằng đám cướp càng cảm thấy áp lực hơn. Tatiana đã nghĩ ra một cách để đối phó với họ, đó chính là chia rẽ nội bộ đám cướp. Cô ôm một con gấu màu xanh đi đến cổng của ngân hàng. Những tên cướp lúc này không biết mục đích hành động đó của cô ta là gì. Denver đang dạy đời Rio, anh không biết đường rằng người yêu cũ của anh điên rồ và mất kiểm soát như thế nào đâu. Nairobi vừa nhìn thấy con gấu thì liền thay đổi sắc mặt, liền lập tức muốn lấy con gấu đó. Denver ra lệnh cho anh kỹ thuật đi lấy nó về. Roman không muốn bọn cướp được thuận lợi như thế nên đã cố gắng tẩy não bọn cướp, nói rằng bọn cướp chỉ đang muốn đưa con tin vào chỗ chết mà thôi. Denver dĩ nhiên sẽ không để Roman cắn linh tinh như thế được. Mày cứ yên tâm, nếu thực sự là đưa đám con tin vào chỗ chết thì mày sẽ là người đầu tiên đi gặp các cụ. Anh Mập kích động nhận nhiệm vụ này. Dưới sự bảo vệ của con tin và đám cướp, anh Mập đã lấy được con gấu. Sau đó tên Mập đã nhận được một cái ôm ấm áp của người yêu mình. Anh kích động chủ động xin lần sau nếu còn nhiệm vụ thì mình sẽ thực hiện nữa. Bên trong con gấu có một gói thuốc và một chiếc điện thoại. Tatiana gọi điện thoại đến. Nairobi không nói một lời mà nhấc máy nghe cuộc gọi đó. Dưới sự tức giận của Palermo, Nairobi cầm con gấu trốn trên tầng 2. Monica sớm nhận ra cô có điều gì đó không ổn lắm thì tiến lên an ủi. Hóa ra con gấu đó là của con trai Nairobi. Ban đầu Nairobi buôn thuốc phiện cho nên đã để nó trong bụng của con gấu để có thể trốn được sự truy lùng của cảnh sát. Nairobi tự nhận mình không phải là một người mẹ tốt nên đã đánh mất quyền nuôi con của mình. Vì đó chính là quả báo vì cô đã lợi dụng con trai của mình để bán ma túy. Điện thoại của Nairobi lại vang lên, đó chính là Tatiana gọi đến. Lần này cô ta nói với Nairobi con gấu đó là do con trai cô nhờ tôi mang tới. Bất kể sự coi thường và ghê tởm của tất cả các cảnh sát trong trụ sở chính, Tatiana nắm tay thằng bé đi bộ quanh quanh trong phạm vi của ngân hàng. Đợi đến khi Nairobi lộ mặt ở phía cửa sổ, Tatiana liền ra lệnh bắn vào con gấu bông xanh Nairobi đang cầm trên tay. Viên đạn đã trúng vào ngực của Nairobi, sau đó ở trong cơ thể của cô ấy. Đám cướp nhanh chóng lao ra cứu Nairobi, nhưng Nairobi có linh cảm rằng mình không thể vượt qua được. Nairobi nói những lời cuối cùng, Tatiana tin rằng đám cướp đang vô cùng hỗn loạn.
Vì vậy cô ta đã nói với đại tá Tamayo cho đội quân sẵn sàng tiến công. Cùng lúc đó đội quan trong rừng cũng đã truyền đến một thông tin. Bọn họ phát hiện Murielo đang trốn trong trang trại và liên lạc với giáo sư, nhưng chẳng mấy chốc chủ trang trại đã bắt được cô. Hai vợ chồng sớm đã phát hiện ra thân phận thật của Murielo. Điều đó chứng tỏ là anh sắp được thưởng một số tiền vô cùng lớn. Murielo nhanh chóng rút súng ra đàm phán với ông ta. Cô phân tích số tiền này không đáng tin cậy chút nào cho cặp vợ chồng thấy. Phần thưởng của chính phủ không hề dễ lấy như vậy đâu. Nhưng hai vợ chồng nông dân đâu có tin. Hiện tại họ vẫn đang theo đuổi số tiền thưởng khổng lồ đó. Murielo cố gắng chứng minh rằng đám cướp tin cậy hơn chính phủ như thế nào. Hai vợ chồng cũng cảm thấy cảm động nhưng chưa bỏ súng xuống. Thế là Murielo đã thay đổi cách nói chuyện. Nếu như thực sự mà hai người giao tôi cho cảnh sát và lấy được số tiền thưởng đó, nhưng hiện tại đám cướp chính là anh hùng trong lòng dân thì vậy các người sẽ là những người phản bội. Hai người sẽ bị tất cả mọi người cô lập. Khoảnh khắc hai vợ chồng sắp đồng ý, phía cảnh sát đã tìm đến. Để tránh gặp phải rắc rối, hai vợ chồng người nông dân lập tức nói ra nơi ẩn náu của Murielo. Phía cảnh sát nhanh chóng đã thông báo tin tức này cho Tatiana. Khi nghe nói rằng Tatiana và giáo sư vẫn giữ liên lạc với nhau, Tatiana liền nở một nụ cười. Cảnh sát hỏi Murielo về nơi trốn hiện tại của giáo sư. Bên phía nông trại giáo sư khi biết được Murielo sắp gặp nguy hiểm, anh điên cuồng chạy về phía của nông trại và liên tục trấn an và thuyết phục Murielo qua điện thoại. Em hãy nói ra vị trí của anh đi để bảo vệ tính mạng của mình. Murielo không muốn bán đứng người mình yêu nên đã luôn nói là mình không biết gì cả. Hai tiếng súng phát ra liên tục, giáo sư nghe vậy thì quỳ xuống trong tuyệt vọng. Giọng nói lạnh lùng của đội trưởng vang lên bảo thuộc hạ của mình hãy làm giả hiện trường giống như do Murielo cố gắng phản kháng. Palermo liên lạc với giáo sư để báo tin Nairobi đã bị bắn trúng rồi. Giáo sư cũng đang vô cùng bàng hoàng nói với Palermo chuyện Murielo cũng đã bị bắn. Hai đồng đội lần lượt xảy ra chuyện, lực lượng tăng thiết giáp thì vẫn đang tấn công. Palermo và giáo sư đều đang vô cùng căm hận. Đây không chỉ đơn giản là một vụ cướp, cũng không phải là một thử thách bình thường. Bây giờ nó đã là một cuộc chiến tranh và mình cần phải nghĩ ra cách ứng phó ngay lập tức. Palermo thông báo cho mọi người ở ngân hàng sẵn sàng chiến đấu. Họ đưa Tokyo, Denver, Rio đến đại sảnh của ngân hàng. Tokyo và Rio cầm chắc vũ khí trên tay. Palermo ra lệnh cho Denver mở cửa của ngân hàng ra. Xe của cảnh sát ở ngoài cửa nhanh chóng bị bắn phá. Chiếc xe bọc thép bị phá hỏng đã khiến cho bộ chỉ huy vô cùng sốc. Cánh cửa ngân hàng cũng nhanh chóng được đóng lại. Những người lính trên xe bọc thép lúc này đã bị lửa bao quanh. Không chỉ là đại tá Tamayo, đám cướp lúc này cũng không cảm thấy dễ chịu là bao. Hiện giờ bọn họ đã không còn đường lui nữa rồi. Tuy nhiên Murielo lúc này đã được đội trưởng xạ thủ bắn tỉa đưa ra khỏi nông trại một cách an toàn. Thì ra đây hoàn toàn là kế hoạch của Tatiana. Khi Tatiana biết Murielo và giáo sư thường xuyên liên lạc với nhau, Tatiana đã nghĩ ra kế hoạch thâm độc này, giả vờ là đã bắn chớt để giáo sư ra mặt. Trước đó rất lâu, từ khi Berlin vẫn còn sống, anh đã lên kế hoạch cướp ngân hàng. Khi đó giáo sư đã kịch liệt phản đối, vì theo giáo sư yếu tố tình cảm có thể ảnh hưởng đến khả năng phán đoán và tỷ lệ thành công. Vì vậy ở vụ cướp đầu tiên anh đã đặt ra quy định trong đội không có thành viên nào được yêu nhau, nhưng quy định không thể điều khiển được lòng người. Hiện giờ giáo sư đã đem lòng yêu Murielo, nó cũng giống như những gì anh đã dự tính. Tình yêu mà anh dành cho Murielo quá lớn khiến anh không thể nhìn thấy mưu mẹo của Tatiana. Ngày trước giáo sư đã từng nói sẽ không để cho bất cứ ai bị thương, nhưng hiện giờ đã có đến 2 người gặp nạn. Hiện giờ tình hình giữa hai bên đang vô cùng căng thẳng. Do hành động phản công của giáo sư nên lúc này giữa họ là một cuộc chiến sống còn. Sự việc trong chốc lát liền trở nên vô cùng rối ren. Nairobi được đưa tới phòng cấp cứu. Helsinki dùng kim tiêm chọc vào khí quản của cô. Lúc này viên đạn vẫn chưa được gắp ra. Cả ý thức lẫn sức khỏe hiện giờ của cô gần như là đã không thể chịu được nữa rồi. Nairobi không thể chịu được nữa, cô cầu xin Tokyo hãy để mình đi, nhưng muốn chết thì dễ, còn sống mới khó. Palermo báo cáo tình hình hiện tại của Nairobi cho giáo sư nghe, nhưng lúc này giáo sư vẫn đang bị nhấn chìm trong nỗi đau về cái chết của Murielo. Thậm chí anh còn ngồi lì trong rừng mãi cho đến khi nhân viên đem chó nghiệp vụ đến tìm. Tình hình của Nairobi đang vô cùng nguy hiểm. Giáo sư cố nén lại nỗi đau, nhấc tấm thân nặng nề rời khỏi khu rừng. Anh trốn trong một nơi gần chuồng bò, hy vọng có thể trốn được sự săn bắt của chó săn. Giáo sư đang nằm nhớ lại khoảnh khắc còn Murielo ở bên phía bộ chỉ huy lúc này cũng không dễ chịu là bao. Mặc dù sau vụ đám cướp dùng tên lửa bắn xe bọc thép thì những người đứng về phía họ cũng phần nào bị lung lay ý chí. Tatiana lúc này vẫn đang đứng sau đại tá Tamayo thúc giục ông tấn công, nhưng đại tá Tamayo cũng đang bị kích động tại vì cấp dưới của ông đã bị thương. Vũ khí có tính sát thương cao như vậy khiến ông có chút chùn chân. Để giảm bớt căng thẳng, đại tá quyết định ngừng chiến đấu để đàm phán. Tatiana thì thấy vô cùng tức giận, cô chỉ đành cho gọi xe cứu thương và bác sĩ ngoại khoa, cố gắng đàm phán đợi đến khi đám cướp xin viện trợ. Trong phòng cấp cứu của ngân hàng, Rio vẫn chưa liên lạc với bác sĩ bên ngoài. Đột nhiên Nairobi cầu xin Tokyo hãy giao mình cho cảnh sát, sau đó còn lấy con trai mình ra thề rằng sẽ không bao giờ bán đứng đám cướp. Nhưng từ sự khác biệt này, Palermo lấy danh nghĩa là đội trưởng đã phản đối hành động này của cô. Denver cũng không đồng ý với điều đó. Tokyo đứng lên chống lại Palermo và Helsinki chính là đồng minh của cô. Palermo lùi lại một bước nói ra tin tức không hay về Murielo. Lúc đó vì Murielo không thể phản kháng được nên đã bị trúng bắn. Ai có thể bảo đảm được sau khi Nairobi được đưa đi sẽ được cứu chữa? Cô không sợ Nairobi sẽ bị tra tấn một cách dã man như Rio hay sao? Tokyo lúc này như bị tạt một gáo nước lã vào đầu, cánh tay cầm súng cũng bất giác hạ xuống. Cho dù Nairobi vô cùng sợ hãi, đám cướp cũng sẽ phải mời đến bác sĩ ở bên ngoài.
Bây giờ Nairobi đã không thể nói chuyện, Helsinki chỉ đành tiêm thuốc mê cho cô. Tokyo tự xưng là đội trưởng và bài xích Palermo, nhưng Palermo lại không coi Tokyo là người làm việc hứng. Anh đang suy nghĩ xem mình nên làm gì. Giáo sư đang trốn ở chuồng bò cảm thấy vô cùng khó chịu. Anh cần phải nhanh chóng rời khỏi đây nên đã thông qua đồng đội liên lạc với bộ chỉ huy. Thời khắc khi hai đầu dây được kết nối với nhau, bộ chỉ huy liền bắt được tín hiệu đang di chuyển trên đường, chứng tỏ là đối tượng đã đi khỏi khu vực của khu rừng. Tatiana ra lệnh cho Lopez cho quân đi bắt tội phạm. Lopez đang đứng ở khu rừng cách chuồng bò chưa đến 100 mét, nhưng mệnh lệnh của cấp trên ai dám không làm theo. Hiện giờ giáo sư và Tatiana đang nói chuyện với nhau qua điện thoại, định rằng trong 48 giờ trước khi chiến tranh kết thúc, Tatiana không đồng ý cho bác sĩ vào ngân hàng cứu người. Giáo sư cũng sẽ không bao giờ giao đồng đội của mình cho ác. Hai bên sau khi đã buông những lời khó nghe thì liền cúp máy. Marseille cầm chiếc điện thoại có tín hiệu điên cuồng lao trên đường. Tốc độ của Fast and Furious lúc này cũng không thể theo kịp anh. Chỉ trong vài giây Marseille lái xe băng trên thảo nguyên xuyên. Chiếc xe không may đã bị lật ngửa, để lại sự cố va chạm xe và chứng cứ bị thương giả ở hiện trường. Đây được coi là món quà tặng cho phía cảnh sát. Sau khi đánh lạc hướng, cảnh sát Marseille quay lại cứu giáo sư, nhưng lúc này họ lại gặp được kẻ thù còn đáng sợ hơn là cảnh sát. Đó là một con bò bị điên. Khi còn chưa định hình mình phải làm gì thì con bò đã lao như điên về phía hai người. Lúc này giáo sư đã cảm thấy rất ấm ức, chỉ đành lấy cớ là đi vệ sinh rồi khóc một trận đã đời. Sau khi khóc xong, anh nhanh chóng thu dọn cảm xúc của mình. Bây giờ vẫn còn rất nhiều đồng đội đang đợi anh đến cứu. Nairobi đang đợi được truyền máu. Denver và Monica phụ trách lấy máu trên người con tin. Trong khi lấy máu, Roman bị phát hiện đã cung cấp nhầm nhỏ máu. Hắn ta đã cố ý làm như thế. Roman làm như thế là để cố ý tiếp cận Denver. Đây đúng là nghề của hắn ta, chỉ nói vài ba câu đã thành công chọc giận Denver. Cảm ơn mày đã đổ vỏ hộ tao nhé. Không lâu trước đó tao với Monica suýt chút thì ngủ với nhau trong nhà vệ sinh đó. Là một người đàn ông, Denver vô cùng tức giận. Denver tin Monica sẽ không bao giờ đồng ý nối lại tình xưa với tên cặn bã này. Mặt của tên Roman này vô cùng gợi đòn, mặt hắn lúc nào cũng như được khắc lên hai chữ đánh tao đi. Denver không thể chịu được nữa mà lao vào đánh vào cái mặt cẩu nhà nó. Monica thấy vậy thì chạy đến lôi anh ra. Từ khi tham gia vào kế hoạch cướp ngân hàng Tây Ban Nha này, tính cách của Denver liền có xu hướng bạo lực. Trước khi hành động, Denver và Monica đã chiến tranh lạnh với nhau. Monica không thể nào có thể chấp nhận được sự thay đổi của Denver. Cô càng sợ rằng thái độ hống hách này của Denver sẽ mãi như này. Nhỡ đâu anh cũng làm thế với con trai mình thì sao? Cho nên Monica lựa chọn cách buông tay. Tên ác nhân lươn lẹ như Roman có đánh bao nhiêu cũng không đủ. Trong phòng phẫu thuật ở ngân hàng, dưới sự chỉ dẫn của các bác sĩ bên ngoài, Rio bắt đầu phẫu thuật cho Nairobi. Mặc dù trong lúc huấn luyện, đám cướp đã được dạy cách phẫu thuật cho lợn, nhưng đó chỉ là một khóa huấn luyện nhanh, với cả thời gian huấn luyện cũng từ 2 năm về trước rồi. Lần này với sự chỉ dẫn từ xa, họ đã thực hành trên cơ thể của Nairobi. Lúc này bộ chỉ huy cảnh sát đã phát hiện ra được tín hiệu mà đám cướp liên lạc với bên ngoài. Theo quy định, cắt đứt tín hiệu phải có sự đồng ý của cấp trên thì mới được tiến hành. Tatiana hiện giờ không nghĩ nhiều như vậy, được cô ép nhân viên kỹ thuật trực tiếp cắt tín hiệu. Đám cướp vì thế cũng vô cùng sợ hãi. Tokyo nghĩ về những khoảng thời gian vui vẻ trong trại huấn luyện. Cô không muốn mất đi đồng đội của mình như vậy. Cô cố gắng ép mình bình tĩnh trở lại và thành công lấy được viên đạn ra. Nairobi phải cắt đi một phần phổi đã bị hoại tử thì mới có thể được cứu sống. Nhưng đó không được coi là thắng lợi, bởi vì tiếp theo còn cần phải đối mặt với một trận chiến khó khăn hơn. Đầu tiên là Palermo, anh ta là một người rất có tài. Trước đó anh ta chính là đội trưởng, nhưng vì hành vi giành giật vị trí lãnh đạo của Tokyo, cô cảm thấy vô cùng tức giận đối với người đàn ông cảm xúc không ổn định này. Palermo quyết định không làm nữa. Hắn ta sẽ đem bí mật của quốc gia và đi đầu thú, đảm bảo là sẽ không phản bội đám cướp. Nhưng may mà Helsinki đã ngăn anh ta lại. Bên này Denver vẫn không chịu dừng lại. Rio trách rằng anh quá bốc đồng, đánh Roman trước mặt những con tin khác. Denver liền đánh chống lảng. Rio bị đánh đến nỗi mất đi ý thức nên mới bỏ lỡ Tokyo như vậy. Đến người mình yêu cậu còn không giữ được thì giữ được gì chứ. Rio chỉ đành nhờ Monica đến thuyết phục anh. Monica nghe xong thì biết rằng Denver đang cố ý làm xáo động lòng mọi người. Denver nói rằng trong thời điểm khó khăn như thế này mình không thể nào tập trung vào công việc nội bộ được, tạo sao phải bóp méo vết thương của người khác. Denver và Monica cãi nhau như trẻ em lên ba vậy. Monica xông tới trước mặt Denver để lý luận với anh, nhưng Denver lại nói dối quanh. Bogota không thể nói lên lời về trí tuệ cảm xúc của người đàn ông này. Đến vợ của mình tại sao lại giận mà anh còn không biết, lại còn ra sức mà biện minh, vậy thì anh chớt đi còn hơn. Quả nhiên Monica lại nhắc đến chuyện chia tay một lần nữa, để lại Denver thẫn thờ đứng một chỗ. Bogota chỉ biết cảnh tỉnh Denver như người đã từng trải. Khi người phụ nữ của mình tức giận, anh phải giả vờ đợi đến khi cô ấy hết giận rồi thì mới có thể tranh luận được. Giáo sư đang ở bên ngoài lúc này cũng nhận được thông báo của Tokyo. Palermo đang vô cùng nổi loạn. Palermo là một nhân tố khó kiểm soát nhất. Đồng đội đã lần lượt ngã xuống. Bây giờ tất cả các áp lực đang dồn lên đầu của giáo sư. Tokyo an ủi giáo sư cô sẽ mãi mãi là hậu phương phía sau anh. Giáo sư trút hết những phiền muộn trong lòng mình. Giáo sư hận bản thân không thể cứu được người mình yêu. Tokyo đã nghe được lỗ hổng giáo sư không tận mắt chứng kiến Murillo bị bắn. Khả năng cao là bộ chỉ huy đang dùng chiến lược xáo trộn tinh thần đồng đội. Nếu thật sự là Murillo đã qua đời thì tin tức này đã được đăng lên từ lâu rồi. Lý trí của giáo sư một lần nữa được vực lại. Murillo đang bị đưa vào phòng thẩm vấn. Đầu tiên anh phải xác nhận tình hình của Murillo, phải tiến gần đến vị trí của bộ chỉ huy.
Cách duy nhất để không bị phát hiện đó chính là cải trang thành fan cuồng của đám cướp. Như những gì giáo sư đã dự đoán, Tatiana đã sử dụng con gái và mẹ của Murillo để bắt cô đưa ra lựa chọn. Tatiana cố gắng cậy miệng Murillo, hơn nữa còn nói với cô cảnh sát sẽ kiểm tra bằng nhiều cách khác nhau. Đó chính là chồng cũ mà cô cảm thấy chán ghét nhất. Murillo luôn nói rằng mình không sợ nhưng bên trong sớm đã có chút động lòng. Giáo sư sớm đã đến gần chỗ bộ chỉ huy, nhìn thấy biển số của cảnh sát dính đầy bụi bặm đất đá cùng với trạng thái luôn làm việc đến kiệt sức của Tatiana. Tổng hợp tất cả các manh mối lại có thể cho thấy rằng Murillo đang bị nhốt trong trụ sở. Tiếp theo chúng ta phải tìm nhân viên bên trong trụ sở để xác nhận thông tin, và người được chọn chính là sĩ quan phụ trách công việc văn thư hậu cần tại trụ sở. Sáng nay vì chuyện bằng chứng về việc bắt giữ Murillo nên anh đã bị Tatiana mắng xối xả. Tối đến thì bị đám cướp uy hiếp. Sĩ quan hậu cần rất muốn trở thành một người cảnh sát tốt, vì để thoát thân anh đã nhảy xuống từ đường cửa sổ. Sau đó anh trực tiếp rơi xuống bể bơi và được giáo sư cứu. Anh được đưa vào nhà ngồi nói chuyện, giáo sư dùng số tiền lớn để làm mồi nhử. Sĩ quan hậu cần liền đồng ý làm nội ứng. Giáo sư lấy một chiếc đồng hồ để làm tin, nhờ anh thông báo với Murillo. Cấp hàm của sĩ quan hậu cần không cao, không có cách nào tiếp cận phòng thẩm vấn. Bây giờ người có thể tiếp cận với Murillo chỉ có mình Tatiana. Tatiana vẫn đang chơi đùa với Murillo. Murillo lật ngược tình thế từ thế bị động thành chủ động. Cô nói rằng kể từ khi Tatiana mang thai cô chưa bao giờ có tư cách là một người mẹ. Lúc này trong ngân hàng tâm trạng Bogota vẫn rất bình thường. Anh thích Nairobi nên đã tận dụng vật liệu để làm một chiếc xe lăn, để khi nào Nairobi tỉnh lại thì cô có thể dùng. Denver lúc này tâm trạng phức tạp hơn nhiều. Anh đã tự tay làm một món quà để làm lành với Monica, nhưng khi mang nó đến gặp Monica lại thấy cô đang nói chuyện với Rio thân mật trên ghế sofa. Cảm giác sợ hãi đến tột độ lại xuất hiện trong đầu anh. Nhìn thấy Monica và Rio đang ngồi nói chuyện thân mật với nhau, anh cảm thấy vô cùng tức giận. May mà tâm trạng lúc này của Palermo vẫn bình thường. Nếu không xử lý được Tokyo, anh sẽ chọn cách rời đi. Sau khi thất bại, anh đã bị trói với vệ sĩ, và điều đó rất có lợi cho Palermo. Kẻ thù với kẻ thù là bạn của nhau. Palermo ám chỉ với vệ sĩ được trói cùng mình nếu muốn được tự do sao không thử đấu tranh xem. Sau đó nhân cơ hội uống nước, Palermo thử thăm dò Rio. Rio chính là người nhẹ dạ nhất trong đám cướp. Bên ngoài, giáo sư và Marseille vội vã đến điểm hẹn mới. Giáo sư trao đổi thông tin với Tokyo. Đã hơn 24 giờ anh không được ăn cũng như không được ngủ rồi. Căn bản anh chưa nghĩ ra cách nào để cứu được Murillo. Có người phù hợp hơn anh chính là Palermo. Giáo sư và Berlin đã từng nói chuyện sâu hơn về Palermo. Palermo mắc một bệnh lý hoang tưởng và không thể đoán được hành động tiếp theo của hắn. Toàn bộ kế hoạch ăn cướp ngân hàng phải hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát của anh ta. Nếu không, Palermo rất có thể sẽ phản bội đồng đội của mình. Thật ra tính cách này rất giống với Berlin. Giáo sư tin Berlin. Berlin nói rằng anh có thể tin tưởng Palermo. Cho nên việc cần làm bây giờ là làm thế nào để Palermo cảm thấy là mình được trọng dụng và có tiếng nói. Lời nhắn nhủ của giáo sư rằng Palermo rằng tôi cần anh hãy giúp tôi cứu Murillo với đã khiến Palermo cảm thấy mình có quyền lực. Tokyo được giao cho nhiệm vụ đi chuyển lời thỉnh cầu này với Palermo. Vừa hay bắt gặp được Denver, Tokyo ngứa mồm liền chọc giận Denver. Khi nghe xong, Denver không biết nên nói gì. Tokyo đem lời của giáo sư truyền đạt đến tai Palermo, nhưng Palermo lại không quan tâm đến nó chút nào. Nghe nói đây là mệnh lệnh của giáo sư nên anh ta mới có chút do dự. Trong kế hoạch này, giáo sư là người chỉ huy có quyền lực nhất. Bộ chỉ huy có một tin tốt, chồng cũ của Murillo được phát hiện bị đưa về trên chiếc xe có số hiệu của đám cướp. Sau đó họ còn phát hiện ra một chiếc thẻ điện thoại chưa cháy hết. Đó chính là chiếc Murillo dùng để liên lạc với mẹ và con gái của cô. Điều này chính là một bước đột phá của vụ án. Cảnh sát có thể điều tra nhật ký cuộc gọi, khóa chặt nơi hai bà cháu đang ở lại, sau đó thì dẫn độ họ về nước. Tatiana báo tin này cho Murillo, cô bí mật rút điện thoại ra. Cô có thể mở cửa sau để cho Murillo gọi điện thoại thông báo cho hai bà cháu hãy ra khỏi đó thật nhanh, không để họ rơi vào tay của cảnh sát. Tatiana rất coi thường chồng cũ của Murillo. Tatiana cũng mong rằng qua chuyện này Murillo có thể ngoan ngoãn hợp tác cùng cảnh sát. Trái tim Murillo lúc này vô cùng tan nát giằng xé. Khi vừa biết được một tin tức mới, sĩ quan hậu cần liền tới bốt điện thoại thông báo cho giáo sư. Giáo sư bảo anh hãy liên lạc với Murillo càng nhanh càng tốt. Nhìn thấy sĩ quan hậu cần đeo đồng hồ và ánh mặt kỳ lạ, Murillo nhanh chóng cầm ly cà phê lên để trấn an bản thân. Tự nhiên cô để điện thoại xuống, rất giống như những gì Palermo đã phán đoán. Trong thời gian bị bắt giữ và tra tấn, Rio đã bị chấn thương tâm lý. Suốt đêm anh không thể ăn ngon ngủ say, không ai có thể nói chuyện với anh, chỉ có mình Monica dịu dàng ấm áp mới có thể tiếp cận anh. Monica ôm chầm lấy cậu bé yếu đuối trước mặt mình. Denver và Tokyo đứng bên nhìn người mình yêu ôm người khác. Palermo cân nhắc về mệnh lệnh của giáo sư. Và những ngày tháng bình yên bên cạnh Berlin, anh không thể phản bội kế hoạch này được. Anh phải lấy lại quyền lãnh đạo của mình. Vệ sĩ đầu chọc chính là công cụ tốt nhất của anh lúc này. Vệ sĩ đầu chọc nghe theo lời giáo sư trực tiếp bẻ gãy ngón tay của mình, sau đó được còng tay. Hiện giờ chỉ có mình Rio đang canh chừng đám con tin. Anh ta không có chút dũng khí nào để nổ súng, chỉ có thể dương mắt nhìn tên vệ sĩ đầu chọc rời đi. Lúc này Nairobi vẫn trong cơn mê man, cô bắt đầu thở gấp. Vừa lên lầu, vệ sĩ đầu chọc đã lao đến bóp nghẹt Nairobi. Nairobi cố gắng vẫy vùng, vừa hay lúc này Tokyo chạy đến giải cứu. Cô đâm một mũi tiêm vào cổ của tên vệ sĩ. Tên vệ sĩ hoảng loạn chạy ra khỏi căn phòng. Tokyo bảo Bogota ở lại trông chừng Nairobi, còn mình và Helsinki chạy đi bắt hắn ta. Tên vệ sĩ đặt bẫy treo Helsinki lơ lửng trên không trung.
May mà có Tokyo chạy đến kêu Bogota đến cứu Helsinki, nhưng tên vệ sĩ đầu chọc đã bỏ trốn mà không để lại dấu vết. Nhân lúc đám cướp đang hoảng loạn, Roman đứng lên kêu gọi con tin hãy phản kháng lại đám cướp. Monica đã cố gắng nhưng vẫn là không lỡ ra tay. Vẫn là Denver đã bắn phát súng chỉ thiên mới khiến đám cướp bị dọa cho một trận hú hồn. Sau khi những con tin đã yên lặng, Amanda đã bị rối loạn lo âu và được đưa ra sau nghỉ ngơi. Roman cũng theo chân cô tới đây, sau đó đưa cho Amanda một chai nước thần kỳ, đảm bảo nó sẽ giúp cô bình tĩnh trở lại. Amanda không có chút nghi ngờ nào với hành động của anh ta, trực tiếp uống chai nước đó. Roman trong vai bác sĩ an thần dần dần trấn an cảm xúc của Amanda. Roman đợi đến khi Amanda ngủ say cố gắng mon men chạm vào ngực của cô. Đôi mắt của hắn ta đầy ham muốn dục vọng. Nếu không phải là Amanda xoay người thì cô đã xong đời với tên khốn này rồi. Murillo bên này có thêm manh mối về giáo sư. Cô thu dọn lại cảm xúc của mình và quyết tâm đối đầu với Tatiana. Nhưng điều mà cô không ngờ đến là 2 tháng trước chồng của Tatiana đã qua đời. Ung thư đã mang chồng của cô ấy đi mãi mãi. Lúc này trong bụng của Tatiana lại có một sinh linh mới. Đến thời gian để đau buồn cô cũng không có. Đây là lần đầu tiên đại tá Tamayo nghe được chuyện này. Nghĩ đến tình huống này, ông ta muốn bãi chức của Tatiana để cô có thời gian ổn định lại cuộc sống của mình. Tatiana không đồng ý với quyết định đó của ông. Cô cảm thấy rằng đây là khoảng thời gian mà cô có động lực làm việc nhất. Tuyệt đối cô sẽ không làm theo sắp xếp đó của đại tá. Lúc này giám cướp đang cố chống lại sự tấn công của tên vệ sĩ đầu chọc. Denver nghi ngờ rằng Rio đã thông đồng với tên vệ sĩ. Giáo sư đã chấm dứt cuộc cãi vã của họ. Nhiệm vụ quan trọng nhất lúc này là bắt người. Nguy hiểm nhất là vệ sĩ đầu chọc đang liên lạc với người nào đó bên ngoài. Quay trở về 5 năm trước khi vụ cướp xảy ra, Berlin đã từng đến đây và thử nghiệm một vụ nổ nhỏ. Trong những người vệ sĩ ở đây thì vệ sĩ đầu chọc để lại cho anh ấn tượng sâu sắc nhất. Sau khi điều tra lý lịch thì rút ra được kết luận rằng anh ta chính là một sát thủ chuyên nghiệp đặc biệt trong quân đội. Lúc đó Berlin chỉ có một lời đề nghị, chỉ cần gặp là phải giết chết. Nhưng lúc đầu giáo sư vẫn ngây thơ cho rằng không nhất thiết phải đến mức đó. Nhưng hiện giờ anh chỉ có thể nói với đồng đội của mình rằng hãy cố gắng bảo vệ tính mạng của mình. Khi tìm thấy vệ sĩ đầu chọc tuyệt đối không được do dự cứ gặp là đánh. Mà muốn tìm thấy vệ sĩ đầu chọc thì cần có thời gian. Không được cho bộ chỉ huy quân đội nhận ra điều gì khác thường. Giáo sư gọi điện thoại cho Tatiana thông báo với bọn họ rằng sẽ có một cuộc phỏng vấn với giới truyền thông. Bộ chỉ huy cần phải xác định thời gian và tin tức về chuyện ngừng chiến đấu. Nếu không, bộ chỉ huy sẽ bị cho là bắt Murillo trái phép và đoạn ghi âm vụ hành quyết giả sẽ được truyền ra ngoài. Giáo sư còn có lòng tốt nhắc nhở bộ chỉ huy đừng có phí sức đi tìm mẹ và con gái của Murillo nữa. Bọn họ hiện giờ đã được đưa đi chỗ khác rồi. Nước cờ này bộ chỉ huy và chính phủ vẫn phải giữ thể diện của mình. Hiện giờ đã có rất nhiều tin tức xấu về họ, không thể nào tồi tệ hơn được nữa. Tatiana không thể không đồng ý với yêu cầu này. Họ còn phải cung cấp cho bọn cướp và con tin cơm, hải sản, bánh bao, rượu. Nó được xem như là tiệc chúc mừng sự chiến thắng của đám cướp. Những người cổ vũ bên ngoài ngân hàng đang hò hét tưng bừng, nhưng ngược lại không khí trong ngân hàng lại căng thẳng vô cùng. Tên vệ sĩ đầu chọc đi xuống tầng hầm, sau đó cắt toàn bộ camera giám sát trong ngân hàng. Helsinki và Tokyo lần theo dấu vết đến đây. Giáo sư chỉ đành khuyên Tokyo hãy chú ý cẩn thận, nhưng tên vệ sĩ đầu chọc không chịu ngồi yên, hắn ta sớm đã chui vào ống thông gió rồi leo lên tầng trên. Hắn nhìn thấy rõ được những nỗi đau mà Rio đã gặp phải. Sau đó còn nhìn thấy Monica đang an ủi Rio. Palermo đang nhìn những con tin tận hưởng bữa tiệc. Anh ta không ngừng nói những câu làm tinh thần mọi người bị lung lay. Anh ta thực sự rất thông minh, lúc trước thì nhìn thấu con người của Rio. Bây giờ thách thức sự tin tưởng của Denver vào khả năng chỉ huy của Tokyo. Hắn cố ý chỉ ra chuyện Tokyo sắp xếp đội quân không tốt. Denver và Tokyo là đồng đội của nhau. Không thể không nói rằng sắp xếp như vậy thực sự không thể thuyết phục được Palermo. Palermo nói ngon nói ngọt dụ Denver hãy thả mình ra để có thể đi tìm vệ sĩ đầu chọc. Nhưng Denver lại chọn phương án thứ hai là đi tìm Rio xin lỗi về nghi ngờ lần trước. Hai anh em xương máu đồng lòng bắt địch. Vệ sĩ đầu chọc lúc này đã đến phòng giám đốc. Trước khi Helsinki phát hiện hắn đã an toàn bước vào căn phòng bí mật. Ở trong căn phòng này có thể nhìn thấy được toàn bộ tình hình trong ngân hàng. Anh ta liên lạc với bên ngoài, hắn ta liên lạc với đại tá Tamayo. Tên vệ sĩ hy vọng rằng trong ngoài có thể kết hợp với nhau. Hành động của đại tá Tamayo bị cấp trên hạn chế, cho nên đại tá Tamayo đã nói với vệ sĩ đầu bẹt rằng tất cả những gì mà anh làm dù có gây ra hậu quả gì, tôi sẽ bảo kê và tuyên bố rằng đó là tự vệ chính đáng. Anh sẽ không vướng vào bất kỳ vấn đề pháp lý nào cả. Sĩ quan hậu cần sau khi nghe được tin tức này liền báo cho giáo sư. Giáo sư nhanh chóng báo cho Tokyo, nhưng còn chưa kịp nói xong Tokyo liền bị vệ sĩ đầu chọc đánh ngất rồi lôi đi. Bên Murillo cũng có một tin xấu. Tatiana nói với cô trước khi Rio được cứu trở về đã tiết lộ người liên lạc mà giáo sư đã sắp xếp cho mọi người. Mà chi tiết này sau khi quay lại Rio đã không báo cáo lại với giáo sư. Điều này có thể trở thành yếu tố chính cản trở sự thành công của băng nhóm. Tokyo tỉnh dậy và thấy hai tay mình đang bị trói, trực tiếp cho tên vệ sĩ đầu chọc một cái đá. Tên vệ sĩ đầu chọc chẳng phải là người tốt đẹp gì. Hắn ta không giết Tokyo luôn vì hắn ta muốn lợi dụng sự biến mất của cô để liên minh đánh bại đám cướp. Trước tiên là Palermo, chính anh ta đã dạy cho tên vệ sĩ đầu bẹt cách trốn thoát. Đám cướp vừa nghe thấy thế thì vô cùng tức giận. Họ có thể chịu được sự phản kháng của con tin nhưng lại không chịu được sự phản bội. Họ đưa Palermo lên tầng 2, Denver bị Julia chặn lại và bảo hãy đưa mình đi vệ sinh. Vụ cướp tòa nhà in tiền 2 năm trước Moscow đã xin giáo sư cho Raphael cùng tham gia vụ án triệu đô này. Giáo sư cuối cùng cũng đã đồng ý, nhưng người đó không phải là em trai của Denver, mà đó chính là Julia.
Julia rất tôn trọng những người chuyển giới nên Moscow và Denver đồng ý nhận cô. Trong kế hoạch ở tòa nhà in tiền Berlin đã từng đề nghị hãy hấp diêm nội bộ con tin để đám cướp có thể kiểm soát chúng. Julia chính là một ứng cử viên sáng giá. Trong vụ cướp tòa nhà in tiền Julia không xuất hiện, nhưng cô lại xuất hiện trong vụ cướp ngân hàng. Hiện giờ Nairobi đang bị thương rất nặng, Tokyo thì bị bắt Palermo tạo phản. Julia muốn quay lại làm một tên cướp, nhưng Denver bây giờ đang là người có quyền nên anh không đồng ý. Anh để Julia tiếp tục quay lại làm con tin. Còn giờ anh muốn nhanh chóng tìm Palermo để tính sổ với anh ta để cứu Tokyo. Giáo sư ở bên ngoài cũng đang thẩm vấn Palermo cùng đám cướp. Palermo gào lên rằng mình không có phản bội đám cướp, còn nói rằng chuyện ra ngoài đầu hàng chỉ là lừa người mà thôi. Denver mở vali ra, bên trong không có tí tài liệu quốc gia nào cả, bên trong chứa toàn là bánh. Động thái trước đó của Palermo tất cả là đang nhắm vào Tokyo. Tất cả mọi người đều bất lực với hành động của Palermo. Giáo sư ra lệnh cách chức của Palermo và thả anh ta ra. Đây không phải là lúc nhượng bộ, Palermo có thể quay lại đội. Tất cả những sai lầm của anh chờ đến khi chuyện này kết thúc thì sẽ tính sau. Giáo sư lại có một mệnh lệnh khác: Palermo, Monica, Helsinki hãy sơ tán con tin từ hành lang vào đến thư viện. Bogota đưa Nairobi đến thư viện, sau đó tiếp tục xuống hầm để lấy vàng. Denver và Rio phụ trách săn lùng vệ sĩ đầu chọc. Trong cuộc đi săn lần này, giáo sư ra lệnh không có ai được đeo mặt nạ để tránh vệ sĩ đầu chọc trà trộn vào. Để được an toàn, tất cả mọi người phải mang vũ khí và đồ bảo hộ. Đợi sau khi di chuyển con tin xong, trừ Palermo, tất cả những người còn lại sẽ được kích vào cùng một tầng. Mỗi lần càn quét như thế cần khóa tầng đó lại. Còn có một chuyện nữa, chúc các bạn may mắn, nhất định phải cẩn thận. Thời gian này rất nguy hiểm và căng thẳng. Bogota đang ân cần chăm sóc cho Nairobi. Nairobi cũng bắt đầu mở lòng với anh. Bây giờ mối lo của họ là vệ sĩ đầu chọc. Nairobi đang bị thương nên được nghỉ ngơi, nhưng cô nằng nặc đòi Bogota cho mình xuống tầng hầm. Nairobi đã từng trải qua những chuyện còn đáng sợ hơn như thế này. Cô đã tạo động lực cho đồng đội của mình để họ dám đứng lên từ sợ hãi, từ đó khởi dậy tinh thần chiến đấu, đẩy nhanh tốc độ tài chính. Trong lĩnh vực chuyên môn của cô ấy, Nairobi chính là nữ vương. Denver và Rio hành động vô cùng thận trọng. Thỉnh thoảng họ hay nói móc nhau, ví dụ như mày đang cố tình cướp vợ của tao đó à. Rio cảm thấy Denver đã thích Tokyo, còn Denver thì đang nghĩ rằng Rio đang cố chọc ghẹo Monica. Tất nhiên tất cả chỉ là hiểu nhầm mà thôi. Khi Denver và Rio đang mải cãi nhau, ngang nhiên bước ra ngoài. Khi hai người vừa bước vào thang máy, đột nhiên có một quả bom cũng lăn vào theo. Denver và Rio lập tức cởi áo giáp và mũ bảo hiểm của mình ra, nhanh chóng ghì chặt quả mìn. Quả mìn khiến cho cả tòa nhà rung chuyển không ngừng, ai nấy cũng đều sợ hãi. Tất cả con tin đã được đưa đến thư viện. Amanda cảm thấy có chút chóng mặt. Amanda dường như cũng đã tự cảm nhận được tên Roman đã làm gì mình rồi, nhưng lại không dám thừa nhận. Monica thấy Amanda như vậy thì vô cùng lo lắng. Monica biết rằng Roman đã mang theo thứ gì đó kỳ lạ, nhưng bây giờ Roman đã đổi mục tiêu khác, người đó chính là Julia. Sau vụ nổ đó, Palermo đã bắt Monica làm con tin, còn mình kéo Helsinki đến thang máy. Denver và Rio đang bị khói quả mìn làm cho say sẩm mặt mày. Khi Palermo đang chuẩn bị cứu hai người thì vệ sĩ đầu chọc xuất hiện cầm súng bắt. 4 người họ Palermo bị mắc kẹt ở trong thang máy. Đang trong thời gian cấp bách, Bogota và Monica đã đến ứng cứu. Vệ sĩ đầu chọc bị đám cướp bao vây nhưng hắn ta không hề hoảng sợ chút nào. Sau một hồi, vệ sĩ đầu chọc đã thành công trốn vào phòng mà không bị thương chút nào. Sau đó trốn đi bằng đường ống thông gió. Vừa hay bắt được Nairobi đang trong phòng nghỉ ngơi một mình. Palermo dẫn người đi đến chỗ mà Nairobi nghỉ ngơi. Denver và Rio chạy đuổi theo đường ống thông gió. Vệ sĩ đầu chọc biết bọn cướp đang đuổi ngay theo đằng sau, thế là hắn ta đã nhét đầu Nairobi ra ngoài cửa. Hơn nữa hắn còn tàn nhẫn đánh vào vết thương của cô. Helsinki nhìn thấy Nairobi như vậy thì vô cùng đau lòng, sau đó lau nước mắt cho cô. Helsinki ám hiệu cho Nairobi đừng động đậy. Helsinki nổ súng bắn xuyên qua tấm cửa trúng người tên vệ sĩ đầu chọc, nhưng đáng tiếc là hắn ta có mặc áo chống đạn, chỉ bị ngã ra đất. Sau khi đứng dậy liền nổ súng bắn về phía Nairobi, dọa nếu còn manh động sẽ bắn vào não cô. Palermo và những người khác bên ngoài không dám hành động hấp tấp, chỉ có thể trông cậy vào Denver và Rio, nhưng do im lặng quá nên đã bị tên vệ sĩ đầu chọc phát hiện. Hắn ta không ngừng bắn vào đường ống thông gió. Tên vệ sĩ đầu chọc đe dọa sẽ giết Nairobi, buộc đám cướp phải lên tiếng nói ra vị trí của mình. Vì sự an nguy của đồng đội, tất cả đám cướp theo sự dẫn dắt của giáo sư. Giáo sư ở bên ngoài đã thấy được vị trí cất két sắt của ngân hàng. Nó chính là ở sau phòng tắm trong phòng của giám đốc ngân hàng. Anh lập tức thông báo tin này cho Palermo. Chuyện ở trong ngân hàng sớm đã bị người của bộ chỉ huy nghe ngóng được. Vệ sĩ đầu chọc chính là người của Tatiana, nếu hoàn thành nhiệm vụ sẽ được thưởng. Những con tin đang ở trong ngân hàng đang vô cùng hoảng loạn. Roman nhân cơ hội này thách thức giám đốc ngân hàng lộ diện, dùng mọi lời lẽ khoa trương để kích giám đốc đứng lên phản kháng. Giám đốc ngân hàng chính là cựu chiến binh, vừa nhìn đã thấy sự hèn hạ của Roman, trực tiếp mắng hắn ta trước mặt mọi người. Roman vừa nghe những lời đó thì biết giám đốc rất ghét mình. Giám đốc ghét anh ta vì Roman vẻ ngoài thì như đang cố cứu ai đó là chống lại đám cướp, nhưng thực chất anh ta chỉ đang cố núp sau lưng người khác và xúi giục họ. Mặc dù giám đốc không bị động lòng nhưng đã có người bị động lòng rồi. Một con tin khi đang chăm sóc cho Nairobi đã lén lút ăn cắp chiếc điện thoại mà giáo sư gửi tới. Cô ta đã đưa điện thoại cho Roman, hy vọng là nó có tác dụng. Julia rất lo lắng cho Denver, từ nhỏ cô đã yêu cậu ấy. Bất kể cô đang là con tin, cô lấy cớ đi điện thoại xông ra ngoài. Denver giờ vẫn ổn. Vì sự an toàn, Julia đã xin Palermo một khẩu súng. Palermo bắt cô quay trở lại vị trí ngay lập tức.
Roman đưa chiếc điện thoại cho anh Mập, sau đó xúi giục anh ta gọi điện. Anh Mập cảm thấy rất căng thẳng, nhưng Roman không ngừng thúc giục anh, thậm chí đến mức những con tin khác cũng bắt đầu cảm thấy khó chịu. Chiếc điện thoại đó đã được kết nối với bộ chỉ huy. Tên Roman nói tình hình ở ngân hàng cho đầu dây bên kia biết. Rất nhanh lính cảnh đã phát hiện hai tên này có gì đó không ổn, sau đó kéo anh Mập đi và cảnh bảo Roman hãy thành thật. Bộ chỉ huy biết được tình hình lúc này dưới sự chỉ huy của Tatiana, bọn họ chuẩn bị phá bỏ hiệp định đình chiến và tấn công một lần nữa. Bên này giáo sư bắt đầu suy ngẫm về những sai sót của toàn bộ kế hoạch, anh cần phải tập trung và tỉnh táo hơn. Sau một trận đấm bốc, giáo sư bắt đầu suy nghĩ về cội nguồn của kế hoạch này. Rio bị nhốt và bị hành hạ vô cùng dã man, bây giờ băng đảng của anh rất cần sự trợ giúp. Giáo sư bảo Marseille ra ngoài đưa nhóm hacker về đây. Trong ngân hàng, vệ sĩ đầu chọc và đám cướp thỏa thuận với nhau. Anh ta bắt Nairobi làm con tin, chỉ cần bọn cướp thả anh ta ra thì anh ta cũng sẽ thả Nairobi ra. Nairobi không đồng ý, cô thà chọc giận vệ sĩ đầu chọc còn hơn, để đồng đội của mình giết vệ sĩ đầu chọc và cứu Tokyo. Nhưng đám cướp từ trước đến giờ chưa bao giờ bỏ rơi đồng đội của mình, vì vậy họ đã làm theo yêu cầu của vệ sĩ đầu chọc để hắn ta đưa Nairobi ra khỏi nhà vệ sinh. Trong lúc đám cướp cho rằng tên vệ sĩ đầu chọc sẽ thả Nairobi ra, người đàn ông tàn nhẫn và ác ôn này trong lúc Nairobi đang chạy về phía đồng đội của mình thì hắn liền bắn vào trán của cô. Đám cướp lập tức bắn phản công. Denver đuổi theo là ném lựu đạn, nhưng dù vụ nổ có lớn đến đâu cũng không thể nào đổi lại mạng sống của Nairobi. Nairobi cũng có giấc mơ hoài bão cho riêng mình. Sau khi vụ cướp này kết thúc, cô muốn có một đứa con cho riêng mình. Nairobi đã thỉnh cầu giáo sư rất lâu rồi. Cuối cùng giáo sư đã đồng ý. Sau khi vụ cướp này thành công, anh sẽ tặng cô tinh trùng của mình. Cô sẽ cố gắng chăm sóc đứa bé này. Tokyo sẽ trở thành dì của đứa bé. Cả Murilo và Monica đều chúc mừng cô, nhưng ước mơ này sẽ mãi chỉ là mơ ước, nó sẽ không bao giờ thành hiện thực. Tokyo lúc này cũng đã tỉnh dậy, dường như cô cũng cảm nhận được sự biến mất mãi mãi của bạn mình. Nairobi trong bộ váy đỏ cuối cùng cũng không thoát khỏi tiếng gọi của thần chết. Tên vệ sĩ đầu chọc sau khi giết Nairobi thì nhanh chóng trốn vào căn phòng an toàn, nhưng vì ban nãy đã bị trúng quả mìn ở sau lưng, mất máu nhiều quá nên đã ngất xỉu. Thi thể của Nairobi đang được trùm tấm vải đỏ, đám cướp vô cùng đau lòng. Theo sự phán đoán của giáo sư trước kia, Bogota dẫn theo đội quân tiến vào phá cửa và tiến vào căn phòng bí ẩn. Tokyo vẫn đang ở trong đó. Palermo không dám manh động, chỉ có thể thông báo cho giáo sư. Nghe được tin Nairobi đã qua đời, giáo sư tức thời không đứng vững được nữa. Chúng mày đã làm như thế với Nairobi, chúng mày sẽ phải trả giá. Chính thời khắc này không một ai có thể làm tổn thương giáo thư thêm nữa. Giáo sư bắt đầu gạt bỏ cảm xúc và làm việc như một cái máy. Những người còn sống bắt buộc phải chiến thắng để trả thù cho những người đã khuất. Giáo sư quyết tâm sẽ lấy lại tất cả những gì đã mất. Monica và Denver đảm nhận công việc tài chính, họ biến nỗi đau thành sức mạnh. Bộ chỉ huy đang chuẩn bị tấn công ngân hàng. Sĩ quan hậu cần báo tin này cho giáo sư. Giáo sư lúc này cũng biết được mình cần phải làm gì tiếp theo. Anh ra lệnh cho Palermo cắt đứt tín hiệu trong tầng an toàn để bắt sống tên vệ sĩ đầu chọc. Tên vệ sĩ đầu chọc sau khi tỉnh dậy thì thấy điện thoại của bộ chỉ huy gọi tới. Bogota đã thành công cắt tín hiệu trong căn phòng đó. Bên này giáo sư và Rio đang nói chuyện với nhau. Marseille sau đó được cử đi tìm hiểu chính xác nơi Rio đã bị giam giữ. Đây là tất cả các bước trong kế hoạch của giáo sư. Bây giờ bước đầu tiên của kế hoạch là khi lực lượng của bộ chỉ huy tiếp cận ngân hàng. Khi cánh cửa dần dần được mở ra, Helsinki bắt đầu cất tiếng hát. Những người vệ sĩ khác thì bê thi thể của Nairobi ra ngoài. Tất cả mọi người đang yên lặng theo dõi lễ tang. Bước thứ hai, Rio khống chế nỗi sợ trong mình, kể lại chi tiết chuyện mình bị bạo hành. Khi bị chôn sống, anh đã vô cùng đau khổ. Giáo sư đã đem đoạn clip này giao cho phương tiện truyền thông trong nước và quốc tế. Những áp phích của Rio được dán ở khắp mọi nơi. Tất cả các tổ chức nhân đạo quốc tế đang chuẩn bị khởi kiện chính phủ Tây Ban Nha. Đây là lần đầu tiên đại tá Tamayo nghe nói về chuyện bị chôn sống. Đại tá Tamayo cho gọi Tatiana đến để xác nhận ở hiện trường, không để lại bất kỳ bằng chứng gì. Đại tá Tamayo ra lệnh cho đại tá hãy mở một cuộc họp báo. Ông ta không hoàn toàn phủ nhận chuyện này. Giáo sư muốn giải thích với đồng đội của mình về những việc họ cần làm trong 30 phút nữa. Đối với những người làm việc bằng cái đầu thì việc sắp tới này thật là điên rồ. Đại tá đã làm theo yêu cầu của đại tá Tamayo. Đối mặt với những câu hỏi của phóng viên, anh ta phủ nhận về việc ngược đãi Rio. Lúc này bước thứ 3 của kế hoạch chính thức bắt đầu. Marseille bị phát hiện đang tìm kiếm ở khu vực Rio bị giam giữ bởi người của chính phủ. Nhân chứng và vật chứng đã có đủ. Một khi những điều này được xác nhận, đại tá Tamayo, một chỉ huy tối cao, nhất định sẽ bị ngồi tù. Ông ta không quan tâm đến những tên cướp và con tin trong ngân hàng, chỉ nghĩ làm thế nào để bảo toàn tính mạng của mình. Thậm chí ông ta còn hủy bỏ kế hoạch tấn công. Tội ác của cơ quan tình báo quốc gia, đại tá chắc chắn sẽ đọc nó. Vậy trách nhiệm của phía công an, anh ta chọn sẽ để Tatiana chịu trách nhiệm. Đại tá Tamayo hứa sẽ không để Tatiana ngồi tù, chỉ là anh sẽ cho cô từ chức và cô vẫn được nhận lương. Tatiana biết rõ rằng đại tá Tamayo chỉ đang đổ lỗi cho mình mà thôi. Một mình đại tá Tamayo không có toàn quyền kiểm soát bộ chỉ huy. Sự an toàn của bọn cướp bên trong ngân hàng được đảm bảo. Đã đến lúc chuyển đến bước thứ 3, họ được 26 lính canh và 7 xe cảnh sát bảo vệ. Bước thứ 4 buộc bộ chỉ huy phải chuyển Murillo đi nơi khác. Giáo sư kết nối với màn hình trên khắp các trung tâm thương mại, thông báo về chuyện Murillo bị trụ sở bắt cóc và giam giữ trái phép. Bộ chỉ huy còn thông báo rằng Murillo đã bị giết. Giáo sư đăng tải đoạn ghi âm cuộc nói chuyện của mình với bộ chỉ huy ngày mà Murillo bị bắt. Bằng chứng này khiến đại tá Tamayo không còn gì để biện minh, hoặc là ông ta thừa nhận rằng Murillo đã đầu hàng, bây giờ không còn phản kháng và bị bộ chỉ huy đánh đập dã man.
hoặc là thừa nhận Murillo đã bị đánh đập một cách dã man. Rất nhanh những người của Bộ Nội vụ đã tới gặp Murillo và đưa cô ra khỏi bộ chỉ huy. Những người ủng hộ đã phá hàng rào chắn của quân đội rồi hét gào ầm ĩ. Tokyo đang cố thuyết phục vệ sĩ đầu chọc cởi trói chân tay cho mình. Tokyo giúp tên vệ sĩ xử lý vết thương. Tokyo nghe thấy âm thanh phát ra bên ngoài căn phòng, biết được bạn bè đang chuẩn bị giải cứu mình. Nhân lúc đang xử lý vết thương cho tên vệ sĩ, cô đã đâm một nhát thật sâu vào cổ hắn. Tên vệ sĩ liền ngã nhào ra đất. Những tên cướp cuối cùng cũng đã đột nhập vào căn phòng an toàn. Bọn họ tiến vào căn phòng sau khi chắc chắn rằng tên vệ sĩ vẫn còn sống. Tokyo cảm thấy vô cùng hạnh phúc, không nhịn được mà đặt một nụ hôn lên môi Rio. Biết được tin Nairobi đã qua đời, vậy là người bạn đó đã ra đi mãi mãi. Khi Murillo được đưa đi nơi khác cũng là lúc Tatiana bị truy hỏi. Tatiana là một người tàn ác đến đại tá Tamayo cũng không thể biết được cô tàn ác đến mức nào. Tatiana thừa nhận tất cả những tội ác đó, nhưng Tatiana cũng tiết lộ rằng kẻ chủ mưu thực sự không chỉ là Tamayo còn có chính phủ của Tây Ban Nha nữa. Đại tá Tamayo bắt đầu cảm thấy khó thở, thậm chí anh còn phải dùng thuốc trợ tim. Ông ta đang phấn khích theo dõi tiết mục này, nhưng hiện giờ sự chú ý của mọi người đang dồn vào những gì Tatiana đã làm. Benjamin và nhóm người của anh ta dưới sự chỉ đạo của giáo sư đang đào đường hầm dưới một quán ăn. Phóng viên đang vây quanh cổng tòa án, cảnh sát đang đưa Murillo vào trong. Khi đến bãi đậu xe chỉ có xe cảnh sát mới được phép vào đó. Cảnh sát bảo hộ cũng chỉ còn lại 6 người. Đây chính là thời điểm thích hợp để hành động. Chỉ có 10 phút ngắn ngủi Benjamin phải đào xong đường hầm đó. Trong thời gian chờ đợi, giáo sư liên lạc với Palermo. Sau khi được giải cứu, tên vệ sĩ đầu chọc vẫn sống, nhưng đám cướp đều hận không thể chém con quái vật này thành trăm mảnh. Helsinki cuối cùng không chịu được mà chĩa súng vào đầu tên vệ sĩ, nhưng đã bị Palermo chặn lại, bởi vì bọn họ cũng có nguyên tắc riêng, đó là không giết người trong tay không có vũ khí. Bọn họ không ghê tởm như tên vệ sĩ đầu chọc. Palermo và Helsinki đều hiểu được nỗi đau khi mất đi người mình yêu thương nhất. Palermo không phải lúc nào cũng hoài nghi như vậy, anh cũng có người mà mình yêu, đó là Berlin. Hai người đã cùng nhau ấp ủ kế hoạch cướp ngân hàng. Giáo sư đã biết chuyện hai người có tình cảm với nhau. Berlin chỉ quan tâm Palermo như những người anh em mà thôi. Anh không muốn làm tổn thương Palermo, vì vậy đã chọn từ bỏ kế hoạch cướp ngân hàng và rời đi. Sau đó Berlin và giáo sư cùng nhau lên kế hoạch cướp tòa nhà in tiền. Sau đó vì cứu đồng đội nên anh mới qua đời. Palermo cũng vì vậy mà bị bỏ rơi. Nỗi đau khi bị mất đi người mà mình yêu thương nhất mà không thể nào trút ra được. Palermo chạm vào cái gì là phá hỏng cái đó nên không dám nảy sinh tình cảm với ai, cho nên anh đã cải trang thành vẻ bề ngoài hèn hạ và lạnh lùng. Palermo khuyên Helsinki hãy vực dậy khỏi nỗi đau của mình, nếu không sẽ có một ngày anh cũng sẽ biến thành một con quái vật giống như tôi vậy. Hai người nói chuyện với nhau và định ước sẽ cùng nhau sống sót rời khỏi nơi này. Họ không muốn chịu nỗi đau mất đi đồng đội của mình thêm một lần nào nữa. Kế hoạch cứu Murillo của giáo sư vẫn đang được thực hiện. Trước kia thông qua sĩ quan hậu cần, Murillo đã đoán được bước tiếp theo. Vì vậy theo bài học trước đó, lần này khi được đưa đến tòa, nhiệm vụ của Murillo sẽ là thừa nhận mọi tội trạng. Trong quá trình thẩm vấn, Murillo đã báo cáo mọi chuyện rất chi tiết, bắt đầu từ cuộc sống lãng mạn của cô và giáo sư. Sau hơn 1 tiếng rưỡi, Murillo sử dụng nhiều từ chuyên môn khác nhau để mô tả kế hoạch cướp của đám cướp. Những cán bộ ở hiện trường nghe Murillo nói thì đau hết cả đầu, không hiểu gì cả. Thẩm phán thì càng cảm thấy đau đầu hơn. Amanda ở trong ngân hàng lúc này cũng dần dần mất kiên nhẫn. Cô hỏi Roman có phải đã cho mình uống thuốc mê rồi đúng không? Dĩ nhiên Roman đã từ chối, sau đó còn nói chính cô đã làm chuyện đồi bại với mình. Nhưng anh ta có vẻ không biết xấu hổ. Tất cả con tin ở ngân hàng đều nghĩ rằng Roman tìm Amanda chỉ để giúp cô quên đi chuyện buồn. Vệ sĩ đang giữ trật tự thì bị Roman cướp lấy khẩu súng. Roman chĩa khẩu súng vào giám đốc ngân hàng, sau đó hét lớn mình chính là anh hùng cứu người. Julia không thể chịu được sự hống hách của anh ta nên đã bắn cho hắn một phát vào chân. Mới 1 giây trước vẫn tự xưng mình là siêu anh hùng, 1 giây sau đã ngồi dưới đất. Tatiana bị đình chỉ công việc, đang ngồi nhớ lại Murillo. Vốn dĩ Tatiana vẫn chưa đầu hàng. Tatiana nhớ đến sĩ quan hậu cần. Khi thấy mình sắp bị bắt đi thẩm vấn, cô đã cải trang và mang vũ khí đi trước một bước. Tatiana quyết định một mình đi bắt giáo sư. Cô biết được thông tin từ miệng của vợ sĩ quan hậu cần. Thông qua bạo lực, Tatiana đã lấy được camera gần nhà của sĩ quan hậu cần. Lúc này đại tá Tamayo đã nhận được tin Tatiana đã bỏ trốn. Ông trực tiếp ra lệnh cho cấp dưới đi bắt Tatiana lại, bởi vì giáo sư đột nhiên nhìn thấy sĩ quan hậu cần và không hề có chút chuẩn bị trước nào. Chiếc xe mà anh lái nhanh chóng đã bị Tatiana tìm thấy. Tất cả những điều này giáo sư đều không biết. Giáo sư vẫn đang chỉ đạo việc đào hầm. Trời lúc này đã sáng dần. Các thẩm phán đều không chịu được nữa, ngày mai sẽ tiếp tục phiên tòa. Murillo bị đưa vào tù. Giáo sư đang theo dõi camera ở bãi đậu xe. Marseille bật nhạc lớn ở ngoài cổng bãi đậu xe để che đậy âm thanh cho cuộc tấn công cuối cùng của đám cướp. Họ thành công đục một lỗ hổng trên tường ở bãi đậu xe. Benjamin đã tạo một bức tường giả ở bãi đậu xe chỉ trong vòng 3 tiếng. Nó đủ để ẩn trốn. Thời điểm này chính là lúc vệ sĩ đầu chọc phát huy tác dụng của mình. Đám cướp nối lại tín hiệu trong căn phòng an toàn, dùng sự an toàn của người nhà để đe dọa tên vệ sĩ, gửi tin nhắn cho đại tá Tamayo. Rất nhanh đại tá Tamayo đã nhận được điện thoại của tên vệ sĩ đầu chọc. Tên đầu chọc nói rằng mình đã giết chết Nairobi và Tokyo, nhưng tầm hầm an toàn sắp bị phát hiện. Anh ta đang chuẩn bị phát động tấn công. Sáng sớm Murillo được đưa đến phiên tòa, nhưng lần này Murillo không còn hợp tác cho lời khai như trước nữa. Vì vậy thẩm phán không thể không đưa cô quay lại nhà tù. Lúc này camera đã bị hacker kiểm soát.
Khi cảnh sát đưa Murillo xuống xe đi gặp công tố viên hộ tống tội phạm, một tiếng nói đã vang lên, cảnh sát đã nhanh chóng bị hạ gục, sau đó còn bị buộc bom vào ngực. Chỉ cần cảnh sát có bất cứ hành động gì thì quả bom sẽ phát nổ. Họ đã dùng một người phụ nữ khác để thay thế cho Murillo. Cảnh sát vì để bảo toàn tính mạng cho mình nên chỉ đành giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Murillo thuận theo đường hầm chui vào xe đã được chuẩn bị sẵn. Giáo sư thông báo cho Tokyo đã có thể bắt đầu. Những tên cướp đang ngụy trang chuẩn bị bắn tên vệ sĩ đầu chọc đã kích động đến đại tá Tamayo. Tên vệ sĩ đầu chọc diễn theo những gì đã được dạy. Hiện giờ hắn ta đang chạy lên mái nhà để cầu cứu cảnh sát. Denver đốt cháy một thứ gì đó để gây nhầm lẫn cho mọi người. Murillo lúc này đã được đưa đến một nơi khác. Murillo cải trang thành người mà đại tá Tamayo phải đến. Tên vệ sĩ đầu chọc thông báo với cảnh sát rằng mình đang mặc quần áo màu đen lên sân thượng, nhưng thực tế là Denver đang cải trang thành. Đại tá Tamayo dùng tiếng súng yểm trợ cho anh. Tầm nhìn của đội trưởng đội xạ thủ đã bị làn khói hạn chế nên đã bị Tokyo tấn công ngược lại. Phía cảnh sát chỉ đành từ bỏ không tấn công nữa. Đại tá Tamayo hạ lệnh cho trực thăng cứu người. Murillo không hề do dự mà nhảy xuống. Nhiệm vụ của Marseille lúc này đã hoàn thành. Vệ sĩ đầu chọc đã cố gắng chống cự và trốn thoát và bị Bogota cản lại. Bogota suýt chút nữa không chịu được mà bắn hắn ta. Vào thời khắc vô cùng quan trọng thì điện thoại của nhà tù gọi tới. Phạm nhân lúc này đã bị tráo đổi. Đại tá Tamayo lúc này đã nhận ra anh đã bị lừa rồi. Murillo và đồng đội của mình đã được đoàn tụ với nhau. Đám cướp lúc này cũng có dấu hiệu của sự chiến thắng. Giáo sư tin chắc rằng lần này họ sẽ chiến thắng. Tatiana lúc này theo dấu vết của chiếc xe đã tìm được căn cứ của giáo sư. Vừa bước vào đã chĩa súng vào đầu của anh. Murillo lúc này đã lẻn được vào ngân hàng nhưng giáo sư bị Tatiana tìm thấy. Murillo, một con tin quan trọng, đã chạy trốn trước mắt cảnh sát. Đại tá Tamayo không thể nào nuốt được cục tức này, quyết định tấn công trực tiếp. Nhân viên không quân cũng được lệnh để mắt tới những chiếc trực thăng ngụy trang. Thời gian tới của đám cướp sẽ vô cùng căng thẳng. Đây cũng chính là những gì mà giáo sư mong đợi. Hơn 60 tấn vàng đã được đun chảy, ít hơn nhiều với lượng vàng ban đầu dự tính là 90 tấn. Bọn cướp hiện giờ cần phải suy nghĩ làm thế nào để có thể vận chuyển số vàng đó đi. Bogota không cam tâm. Anh nói rằng giáo sư là vì cứu người nên số vàng lấy cắp được mới bị giảm xuống. Bogota bắt đầu có suy nghĩ lệch lạc. Anh hỏi Palermo rằng làm cướp có cảm thấy mệt mỏi không. Tokyo chạy theo hỏi Murillo rằng cô có phản bội đồng đội hay không. Murillo biết rằng Tokyo đang gặp vấn đề gì nên đã không cãi nhau với cô. Murillo cố gắng liên lạc với giáo sư, nhưng giáo sư không hề phản hồi. Bọn cướp nghĩ rằng anh đang đi gặp Marseille. Tokyo tạm thời tin tưởng Murillo. Hai người phụ nữ bắt đầu nói chuyện sâu hơn với nhau. Bên này giáo sư không may đã bị Tatiana bắt và buộc chặt vào ghế. Giáo sư không thể đánh phụ nữ đang có thai. Tatiana dí khẩu súng vào đầu giáo sư và ép hỏi bắt anh nói ra hết tất cả kế hoạch của bọn cướp. Thậm chí Tatiana còn làm thương chân của anh. Giáo sư đau lắm nhưng vẫn cố nén cơn đau không hét thành tiếng. Sau đó Tatiana còn đẩy anh từ trên cao xuống, nhưng giáo sư vẫn ngoan cố không khuất phục. Tatiana cũng không thể tàn nhẫn hơn được nữa. Cô nghĩ giáo sư sống sẽ có ích hơn là chết. So với hoàn cảnh của Tatiana, vấn đề của đại tá Tamayo không lớn như thế. Anh đang tìm người tấn công ngân hàng. Murillo đã bỏ trốn, còn Nairobi thì đã qua đời. Anh cũng đã thuê người làm giả bằng chứng rồi. Anh sẽ đổ hết mọi tội lỗi lên đầu của Tatiana và nói rằng cô ta chính là thuộc hạ của giáo sư. Lopez không thể nhắm mắt cho qua được hành động này của đại tá Tamayo. Lopez muốn bỏ cuộc. Đại tá Tamayo đã sử dụng đoạn ghi âm cuộc nói chuyện của Lopez với Murillo ở vụ án lần trước để uy hiếp anh. Dù là sĩ quan hậu cần hay đội trưởng đội xạ thủ đều cảm thấy bất lực. Trực thăng của Marseille sắp hạ cánh. Đại tá Tamayo đã cử người truy đuổi ngay phía sau. Cảnh sát lao vào sân bay. Đây chính là một nông trại. Người nông dân chính là do Benjamin cải trang thành. Cảnh sát tìm khắp nơi nhưng không thấy Marseille đâu. Benjamin nhân cơ hội này đưa ra manh mối. Marseille và đồng đội của hắn đã chạy đến chiếc xe du lịch màu đỏ rồi. Đại tá Tamayo như tìm được ánh sáng cuối con đường, nhanh chóng hạ lệnh cho cảnh sát đuổi theo. Chiếc xe nhanh chóng đã bị chặn lại nhưng người lái xe cũng là người bị bắt cóc. Trong lúc cảnh sát đã rời đi tìm Marseille, bên này Benjamin dẫn Marseille thực sự rời đi. Lopez nói với đại tá Tamayo rằng họ đã bị lừa rồi. Trong ngân hàng, đám cướp một lần nữa liên lạc với giáo sư. Lần này họ đã kết nối được rồi, nhưng đáng tiếc là họ đã nhận được một tin xấu. Theo kế hoạch đã bàn bạc trước đó, nếu như căn cứ bị bại lộ rất có thể là mọi thứ sẽ kết thúc. Giáo sư chỉ có thể tạm biệt với những người bạn đồng hành của mình. Lúc này cảnh sát đã dẫn đội quân tấn công đến trước cổng ngân hàng. Giáo sư cũng nhìn thấy cảnh này thông qua camera giám sát. Vào thời điểm này đám cướp cảm thấy vô cùng tuyệt vọng. Tatiana khi nhìn thấy thiếu tá xuất hiện thì cũng để lộ ra vẻ mặt vô cùng ngạc nhiên. Một lát sau, Murillo, Tokyo, Monica đi chân đất dẫn đầu đám con tin đứng ở cổng ngân hàng. Murillo vốn dĩ đang ở trong tù nhưng lúc này lại đứng trước cổng ngân hàng khiến cho những người ủng hộ họ cảm thấy vô cùng phấn khích. Hiện giờ đám cướp xuất hiện ở đây có thể chứng tỏ rằng không có gì là họ không thể làm được. Thế là mọi người bắt đầu tin vào phép màu. Sự xuất hiện này như một sự cổ vũ đối với người cổ vũ. Đây như một đòn chí mạng giáng vào đại tá Tamayo. Đại tá Tamayo cảm thấy vô cùng tức giận. Anh ta không quan tâm đây có phải là đám cướp đang đầu hàng hay không. Đại tá Tamayo trực tiếp ra lệnh cho thuộc hạ xử lý đám cướp. Lopez nhanh chóng chạy lên cản đại tá Tamayo lại. Không thể để người của chính phủ mất mặt được. Đại tá Tamayo chỉ có thể kìm nén cơn tức giận để thương lượng. Giám đốc ngân hàng cảm thấy có gì đó không ổn lắm. Những người đang bao vây gần đây không phải là cảnh sát mà là người của quân đội.
Điều này có nghĩa là người của bộ chỉ huy không quan tâm đến những người ở đây là con tin hay cướp, họ chỉ muốn san bằng chỗ này. Muriolo và đại tá Tamayo thương lượng với nhau. Tên vệ sĩ đầu chọc đang bị thương cần có bác sĩ đến cứu hoặc là đưa ra ngoài để cứu chữa. Đại tá Tamayo đảm bảo rằng chỉ cần họ giao ra tên vệ sĩ đầu chọc đó thì sẽ cho đám cướp thời gian để ổn định. Muriolo chú ý đến một chi tiết nhỏ, bộ chỉ huy không bắt được giáo sư. Điều này có nghĩa là Tatiana đã một mình hành động. Chỉ cần giáo sư chưa bị bắt thì tình thế có thể được thay đổi. Thế là Muriolo quyết định sẽ thả tên vệ sĩ đầu chọc đó ra. Trước khi thả người, Bogota rất muốn trả thù giúp Nairobi, nhưng bởi vì suy nghĩ cho đồng đội của mình, anh và tên vệ sĩ đầu chọc đã đấm nhau, suýt chút nữa thì Bogota đã hạ gục được hắn. Nhưng Tokyo đã đứng lên chặn anh lại. Nhưng sau khi Bogota vừa rời đi, Tokyo liền đạp tới tấp vào mặt tên vệ sĩ. Vào chính thời gian hỗn loạn này, Roman và giám đốc ngân hàng đã cướp lấy vũ khí. Tình hình ở ngân hàng đang vô cùng hỗn loạn, Denver và một số con tin khác đã bị bắn. Muriolo dẫn người truy đuổi và không thể tránh được những cuộc đấu súng. Giám đốc ngân hàng ý thức được rằng ông không thể nào chạy đến căn phòng bí mật được. Vì thế ông quyết định chạy đến khu vực chất hàng. Bộ chỉ huy lúc này cũng đã nghe thấy tiếng súng. Ngày càng có ít con tin đi theo giám đốc ngân hàng. Giờ chỉ còn lại Roman, Amanda và anh chàng mập và một số con tin khác. Giám đốc ngân hàng và những người khác thành công trốn vào khu vực chất hàng. Sau đó khóa cửa lại, nhưng đáng tiếc là cửa ra đã bị chặn bằng rất nhiều quả bom. Bọn họ không thể nào ra ngoài được nữa. Nhưng đối với những con tin mà nói vẫn còn một tin tốt nữa. Roman chia vũ khí cho mọi người để họ có thể chống trả. Nhưng con tin không phải là những người chuyên nghiệp, rất nhanh họ đã bị thương. Giám đốc ngân hàng cố gắng ngăn chặn Roman hành động bừa bãi vì con tin cũng chỉ là những người bình thường. Nhưng Roman không chịu nghe lời, giấc mơ làm anh hùng của anh ta đang tỏa sáng. Nhưng đạn của đám cướp không đủ, phải nhanh chóng đưa con tin ra khỏi khu vực chất hàng, càng sớm càng tốt. Chỉ có một cách duy nhất là dùng lựu đạn. Tokyo nhớ rằng trong căn phòng bí mật có rất nhiều vũ khí nên cô lập tức tới đó lấy. Đại tá Tamayo nghe được tiếng súng, theo phản xạ ông nghĩ rằng đây chính là âm mưu của đám cướp, nhưng vẫn là không dám bỏ lỡ cơ hội này. Đội trưởng muốn dẫn người tấn công ngân hàng. Đại tá Tamayo cảm thấy không hài lòng chút nào, nhưng ông cũng không thể đợi thêm nên lập tức ra lệnh cho thiếu tá Asa dẫn người vào trong. Roman tìm thấy trong đống vũ khí có lựu đạn. Anh ta đã bị mất lý trí, chỉ muốn ném cho đám cướp bánh xác. Roman trực tiếp ném quả bom. Muriolo và Denver bị bỏ lại phía sau, đã không còn sức chống trả. Roman lúc này trông vô cùng điên rồ. Helsinki lúc này đang quan sát người của bộ chỉ huy phía bên ngoài ngân hàng, phát hiện một số lượng lớn lực lượng vũ trang được đang chuẩn bị. Bước tiếp theo chính là tấn công ngân hàng. Đám cướp chỉ có thể thả tên vệ sĩ đầu chọc ra ngoài, nhưng trước khi anh bị buộc bình khí an thần lên người, vệ sĩ đầu chọc đang cố gắng mang thông tin đến chỗ của cảnh sát, nhưng đang chạy được nửa đường thì liền khuỵu xuống. Roman cướp lấy chiếc máy liên lạc của đám cướp. Anh ta hận Denver vì đã cướp Monica của anh đi. Roman rất biết cách dọa Denver, hắn không ngừng đem Monica ra để uy hiếp Denver. Monica cũng nghe thấy những gì mà Roman nói. Cô không nói lời nào, trực tiếp cầm lấy khẩu súng chạy qua ống thông gió đến khu vực chất hàng. Denver trực tiếp xông ra, may mà có Julia đã kéo anh lại. Sau đó còn an ủi anh rằng Tokyo rất nhanh sẽ mang vũ khí về đây thôi. Đúng như những gì Julia đã nói, Tokyo và Rio mở kho vũ khí và đang chuẩn bị quay lại. Roman khi nghe thấy vẫn còn vũ khí lập tức quyết định phá vòng vây, lắp ráp thành một chiếc xe hỏa lực. Lúc này Denver và Muriolo không có vũ khí để phản kháng. Đột nhiên Monica nhảy ra từ đường ống thông gió, dùng súng ép giám đốc ngân hàng và những con tin ở hiện trường nhanh chóng nằm xuống đất. Lúc này chiếc xe của Roman đã không thể hoạt động được nữa, hắn ta chỉ đành dừng lại. Roman xuống xe tiến lại gần, dùng những lời mật ngọt nói với Monica. Roman lấy tư cách là cha của đứa trẻ để nói chuyện với Monica, nhưng lúc này trên lưng của hắn vẫn còn giấu một khẩu súng lục. Hắn chỉ đợi đến khi Monica không để ý sẽ phản công. Nhưng Monica hiện giờ không còn là người dễ bị lừa như thế nữa rồi. Monica thẳng thừng nổ súng về phía Roman, trúng người anh ta. Tatiana lúc này đang hào hứng quay video, đằng sau cô chính là giáo sư. Giáo sư lúc này thông qua camera đã nhìn thấy Benjamin và Maxey tới đây. Anh đang cố gắng đánh lạc hướng sự chú ý của Tatiana, nhưng đen đủi là không thành công. Vì hành động đó, giáo sư đã bị Tatiana tiêm cho một mũi thuốc mất đi ý thức. Benjamin và Maxey cảm thấy có gì đó không được ổn lắm. Họ lẻn vào bên trong một cách cẩn thận. Tiếc rằng họ đã không thể nào trốn được Tatiana. Rất nhanh hai người đã bị bắt. Không thể không nói Tatiana thật sự rất lợi hại. Bên phía ngân hàng, Monica đến bên kiểm tra tình hình hiện tại của Roman. Bây giờ ông ta đã bị đạn bắn vào ngực, tình hình rất nguy hiểm. Đám cướp có một quy tắc là không được làm hại con tin. Muriolo quyết định để giám đốc ngân hàng đưa Roman ra ngoài chữa trị. Giám đốc và những người khác sau khi trải qua một cuộc kiểm tra, trên người họ không có bất cứ thứ gì đáng nghi. Sau đó anh được đưa về trụ sở thể thẩm vấn. Giám đốc ngân hàng nói về sự mất kiểm soát của Roman. Roman đã bị vũ khí làm cho mờ con mắt, hắn muốn giết chết những tên cướp. Sau khi đám cướp biết được đã phản công bắn Roman, sau đó còn sơ cứu cho anh ta. Đại tá Tamayo không quan tâm nhiều đến thế. Ông ta nghĩ rằng tốt nhất là Roman nên chết đi. Tốt nhất là đổ lỗi cho đám cướp đã khiến cho con tin bị thương và dẫn đến cái chết của Roman. Roman hiện giờ không biết sống chết như nào. Monica cảm thấy rất có lỗi. Không phải là cô vẫn còn tình cảm với Roman, mà là cô đang quan tâm đến con trai của mình. Nếu như cô và Denver đều bị bắt Roman thì qua đời thì con trai của cô sẽ trở thành đứa trẻ mồ côi. Cô sợ rằng con trai sẽ hận mình. Julia lúc này thấy Monica không ổn nên đã đến an ủi cô. Hồi đó Benjamin không hiểu được tâm lý con trai khi biến thành con gái.
nhưng vì tình yêu với con mình nên đã chấp nhận sự thay đổi này một cách vô điều kiện. Thật ra con cái đòi hỏi rất ít ở cha mẹ của mình, chỉ cần là nó cảm nhận được tình yêu thì nó sẽ yêu bố mẹ như cái cách mà bố mẹ yêu nó. Giáo sư đã xem được tin tức ở căn cứ, biết được tin Roman đã bị thương. Đám cướp nhận được hỗ trợ do không làm con tin nào bị thương. Với tình hình như hiện tại, Tatiana chắc chắn sẽ cố gắng làm xấu hình ảnh của đám cướp. Sau đó Tatiana sẽ giành chiến thắng. Đại tá Tamayo tổ chức một cuộc họp báo. Việc đầu tiên đó là tìm ra Tatiana hiện giờ đang bị mất tích, cô ta hiện giờ đang là nội gián của đám cướp. Sau đó, ông còn đưa ra bằng chứng về tội lỗi của Tatiana. Việc thứ hai là đám cướp đã làm thương con tin. Tatiana ban đầu vẫn muốn bắt giáo sư. Cô muốn tìm ra số vàng mà họ đã vận chuyển. Kết quả là bị cảnh sát cho rằng cô đã phản bội đồng đội của mình. Tất cả những gì mà cô mường tượng hiện giờ đã tan tành hết rồi còn đâu. Lúc này ở căn cứ, Tatiana đang bị vỡ nước ối. Tin tức đại tá Tamayo sắp tấn công họ đã nhanh chóng được truyền đến. Đám cướp lúc này đã được trang bị vũ trang đầy đủ, nhưng không phải là để chiến thắng cuộc chiến này, mà là cố gắng chiến đấu trong một cuộc chiến mà bạn chắc chắn đã thua cuộc. Palermo bình tĩnh phân chia nhiệm vụ. Đám cướp nhất định phải đưa bộ chỉ huy vào thế yếu, sau đó không ngừng ném lựu đạn kết hợp với súng trường. Tokyo, Denver và Julia chịu trách nhiệm chặn phía sau đợi đến khi địch xuất kích. Một chút yên bình trước chiến tranh, Denver bình tĩnh đi tìm Monica, cố gắng an ủi cô về hành vi đã bắn trúng Roman. Tokyo và Rio không còn lưu luyến về việc có nên chia tay nữa hay không, họ chỉ mong đối phương có thể bình an sống sót. Trong bộ chỉ huy, thiếu tá đã vạch ra kế hoạch tấn công. Vệ sĩ đầu chọc cũng tham gia vào kế hoạch lần này. Hắn chỉ ra điểm yếu nhất của ngân hàng. Bên này Tatiana đang vật lộn vì cơn đau đẻ của mình. Có thể nói là cô đang vô cùng khó khăn. Cô không thể nào cầm được chiếc điện thoại để cầu cứu, nhưng cũng không thể nào nhờ giáo sư đang bị trói cứu mình được. Tội lỗi về sự phản bội của cô sẽ không bao giờ được rửa oan. Tatiana thuyết phục bản thân mình giáo sư chính là một người xấu. Giáo sư đã có những lời nói vô cùng sát thương, nói rằng Tatiana mới chính là kẻ đã tự phản bội chính mình. Tatiana đang định tự mình sinh con nhưng đứa trẻ không chịu ra ngoài ngôi thai không đúng. Tatiana dường như đã bị cạn kiệt sức lực, không còn cách nào, Tatiana đành phải cởi trói cho giáo sư. Giáo sư và hai người bạn của mình được thả trói nhưng đã không chọn bỏ trốn. Giáo sư hiện giờ đã trở thành khách mời trong vai bác sĩ phụ sản để đỡ đẻ giúp Tatiana. Giáo sư thành công đỡ đứa trẻ ra ngoài. Niềm vui khi đỡ được đứa trẻ ra ngoài đã khiến giáo sư và Tatiana nở nụ cười hạnh phúc. Nhưng tiếng nổ trên camera đã kéo họ quay về thực tại. Thiếu tá chỉ huy quân đội bắt đầu tấn công. Họ nhanh chóng leo lên mái của ngân hàng cho bom nổ tung mái nhà. Giáo sư đang xem tin tức trên màn hình, trong lòng đang vô cùng lo sợ. Bạn bè và người yêu của anh đều đang ở đây. Helsinki đang ôm bao cát lên trên nhưng bị vụ nổ bắn tung khiến anh choáng váng. Đợi đến khi tỉnh lại với phát hiện ra chân mình đang bị chặt bởi một vật gì đó rất nặng. Vết thương của anh đang bị chảy máu. Quân đội đang tiến về phía của Helsinki. Palermo không ngừng động viên anh đừng bỏ cuộc. Tôi đang dẫn người đến cứu anh rồi. Giáo sư đã bật máy liên lạc kịp thời giải quyết vấn đề, để mọi người để họ chạy khỏi tầng cao nhất từ hai phía. Palermo dẫn mọi người lên tầng cao nhất bắn tên lửa tiêu diệt kẻ thù. Anh vội vàng đến bên cạnh Helsinki. Hơi thở của Helsinki lúc này vô cùng yếu ớt. Anh muốn đẩy cái thứ đang ở dưới chân mình ra, nhưng cần có một vật gì nặng ở đầu bên kia mới cạy nó ra được. Tokyo đưa con tin lên sân thượng. Dựa theo kế hoạch của giáo sư, bảo một nửa số người trong bọn họ cởi mặt nạ ra, còn một nửa thì chạy trốn. Lúc này Murillo báo cho giáo sư một tin tốt. Cô có giấu micro ghi âm vào còng tay của giám đốc ngân hàng. Giáo sư vô cùng kích động quyết định liên lạc với Palermo. Giáo sư nhờ Marseille mua giúp Tatiana một chút đồ của mẹ và bé. Họ cùng nhau đón chào thiên thần vừa mới ra đời. Tatiana không còn quá đau đớn nữa. Cô cũng không làm khó giáo sư thêm nữa, hơn nữa cô còn đưa cho anh vũ khí của mình. Dưới sự chỉ huy từ xa của giáo sư, Murillo chiến đấu quyết liệt với quân đội bên trong tòa nhà. Tokyo, Denver, Julia đang cố gắng tiếp cận lỗ trên mái nhà. Palermo và Rio cố gắng phá vỡ cây cột để cứu Helsinki. Bộ chỉ huy ra lệnh cho đội quân của mình chuẩn bị tấn công tầng trệt. Đột nhiên điện thoại của đại tá Tamayo vang lên. Đầu dây bên này là giáo sư với giọng điệu vô cùng bình tĩnh. Giáo sư còn mở đoạn ghi âm đại tá Tamayo nói rằng hãy đổ tội làm con tin bị thương và cái chết của Roman lên đầu của đám cướp. Đại tá Tamayo vô cùng sợ hãi, không dám cho ai nghe nội dung cuộc trò chuyện. Mày nghĩ là đoạn ghi âm này có thể ngăn tao lại hay sao? Đại tá anh vứt bỏ cả lương tâm của mình để làm chuyện này hay sao, chỉ vì bảo vệ bản thân mình? Yêu cầu của giáo sư rất đơn giản, đó là đại tá Tamayo phải dừng lại cuộc tấn công ngay bây giờ. Nếu không, đoạn ghi âm này sẽ được đăng lên mạng. Bằng chứng cho thấy rằng đại tá Tamayo đã gài bẫy Tatiana. Đại tá Tamayo lúc này còn có thể làm được gì cơ chứ? Bây giờ đại tá Tamayo chỉ đành ngăn chặn cuộc tấn công thứ hai. Lúc này Julia đang ở trên sân thượng vô cùng căng thẳng. Đây là lần đầu tiên cô tham gia vào vụ cướp nguy hiểm như này, chỉ vì cô đã yêu Denver. Tokyo ngồi bên cạnh trấn an Julia. Đội trưởng đội xạ thủ đang xin đại tá Tamayo lệnh xả súng bắn con tin, nhưng đại tá Tamayo chỉ đành say no. Tokyo đưa Denver và Julia đến gần lối thoát hơn. Rất nhanh họ đã xuống dưới để hỗ trợ Palermo. Palermo và Rio lúc này đã cứu được Helsinki, sau đó đưa anh ấy đến nơi an toàn. Ánh mắt của Tokyo lúc này đã va vào tên vệ sĩ đầu chọc. Cô nhớ đến Nairobi. Nairobi là người bạn tốt nhất của cô. Tokyo nhất định phải tìm được cơ hội báo thù cho bạn mình. Thiếu tá và đại tá Tamayo liên lạc với nhau. Thiếu tá bảo anh hãy nhanh chóng phát động cuộc tấn công thứ hai.
Đại tá Tamayo bởi vì cứu bản thân nên đã từ chối thẳng thừng. Thiếu tá thấy có gì đó không đúng cho lắm vậy nên anh đã lén lút hỏi vệ sĩ đầu chọc rằng anh có ở dưới căn phòng bí mật đó không. Sau khi nhận được câu trả lời chắc chắn, thiếu tá giả vờ đầu hàng để thu hút sự chú ý của bọn cướp. Nhân lúc mọi người không chú ý liền ném bom, đám cướp nhanh chóng tìm nơi ẩn nấp. Đám cướp lúc này không thể nào chống đỡ được nữa, chỉ có thể ẩn nấp trong khu vực an toàn. Parekmo thấy thế nhanh chóng chạy vào thang máy bỏ lại Tokyo và những người khác bên ngoài với người của bộ chỉ huy. Vào lúc này Tokyo đột nhiên nhớ đến bạn trai của mình. Sau một vụ cướp thất bại, bạn trai của cô đã không may mất mạng. Tokyo không thể nào không bỏ trốn. Vì sự qua đời của bạn trai mà Tokyo đã không ngừng tra tấn bản thân. Tokyo cảm thấy chỉ khi không ngừng bỏ chạy thì nỗi đau mới không đuổi theo mình nữa. Cũng chính khoảnh khắc này cô và đồng đội bị ép vào tường. Tokyo sẽ không bao giờ chịu khuất phục, cô bắt đầu tấn công. Denver và Julia di chuyển bàn bếp để chặn cửa không cho quân đội vào. Tạm thời họ đã được an toàn. Quân đội tấn công của thiếu tá bên ngoài ngân hàng lúc này đã sẵn sàng. Thiếu tá ra lệnh cho thuộc hạ chĩa súng vào phòng chứa đồ. Vệ sĩ đầu chọc muốn tấn công qua hành lang, hai người bị bất đồng quan điểm. Tên vệ sĩ đầu chọc rõ ràng là không nghe theo mệnh lệnh. Giáo sư ra lệnh cho Tokyo bắt đầu hành động. Tokyo lập tức kích động tên vệ sĩ đầu chọc. Tokyo cười nhạo tên vệ sĩ đầu chọc tham gia cuộc chiến này bởi vì anh đã sát hại Nairobi khi cô không có vũ khí, song còn phối hợp với đám cướp để di chuyển Murillo đến nơi khác. Tất cả những hành động đó đều là hành vi của sự phản bội. Vì lý do cá nhân của mình mà anh đã không quan tâm đến nỗi lo của vợ con mình. Anh đúng là một kẻ vô tâm, máu lạnh, ích kỷ. Tên vệ sĩ đầu chọc không thể nào nghe được những lời nói này nữa. Anh ta bất chấp sự can ngăn của thiếu tá đã cầm một quả lựu đạn ném về phía của Tokyo. Tokyo nhanh tay ném quả bom về phía khác trước khi nó phát nổ. Nữ quân nhân vì dư âm của quả bom nên đã nhìn tên vệ sĩ đầu chọc bằng ánh mắt hình viên đạn. Julia nhân cơ hội này bắn vào thắt. Rio lúc này đã tìm thấy chiếc khoan điện, anh bắt đầu khoan trên trần nhà. Anh định thông qua đường này để cứu Tokyo. Đột nhiên có tiếng trẻ em vọng đến. Murillo chúc mừng Tatiana mẹ tròn con vuông. Tatiana đặt tên con gái là Victoria, đó chính là tên một thành phố. Tiếng khoan của thiếu tá đã thu hút sự chú ý của Tokyo và Denver. Hai người bước vào căn phòng phán đoán vị trí và bắn vào hắn ta. Mặc dù đồng đội của mình đã bị thương nhưng thiếu tá chắc chắn một điều rằng đám cướp đang ở phòng đối diện. Hắn ra lệnh cho đồng đội của mình ra tay. Denver bảo Tokyo hãy nhanh chóng rời khỏi chỗ này đi, nhưng chạy như nào cũng không tránh được tốc độ của viên đạn. Tokyo bị bắn liên tục vào người. Denver nhanh chóng giúp cô cầm máu. Tokyo cảm nhận được sự rung chuyển của nền nhà, nhưng điều cô không biết rằng Rio đang cố gắng khoan nền nhà. Palermo và Murillo đang cố phá cánh cửa. Thiếu tá ra lệnh cho đồng đội cho nổ tung nhà kho. Nghe vẻ như Tokyo và đồng đội của cô đang gặp khó khăn. Monica đang ở lại chăm sóc cho Helsinki, nhưng thi thoảng lại nhìn thấy gương mặt của Roman. Monica tiêm cho mình một mũi morphine. Cô nghe được những gì mà đồng đội mình đang gặp phải qua bộ đàm. Monica mơ màng bảo Denver trong bếp có thang máy, nhưng thang máy ở tầng hầm cao quá, nó có tận 6 tầng, mà với tình hình của Tokyo hiện tại thì không thể nào trốn chạy được. Tokyo bảo Denver và Julia hãy mau chạy khỏi nơi này đi, nhưng Denver không đồng ý. Anh đã chứng kiến người cha yêu quý của mình qua đời. Denver không thể nào nhìn Tokyo rời đi như vậy được. Tokyo cố gắng an ủi Denver rằng mình không sao, khi nào anh trốn được khỏi đây thì hãy quay lại đón mình. Denver nước mắt ngắn nước mắt dài rời đi. Hiện giờ ở đây chỉ còn lại mình Tokyo. Rio vừa hay đã đục được một lỗ, anh kích động nắm lấy tay của Tokyo. Anh muốn đào cái lỗ này cho nó to hơn, nhưng thiếu tá đã cho nổ tung phòng chứa đồ. Đã không kịp rồi, không còn thời gian nữa. Tokyo cảm thấy rất vui vì gặp được Rio. Tokyo đặt nhẹ một nụ hôn lên tay anh, sau đó cô cầm lấy khẩu súng tấn công quân đội. Tokyo đang cố kéo dài thời gian để cho Denver và Julia chạy thoát, sau đó nở một nụ cười thật tươi dặn dò Rio hãy quên mình đi. Cuối cùng Tokyo gửi lời cảm ơn đến giáo sư vì thời gian qua đã bảo vệ mình, còn bây giờ là lúc cô sẽ bảo vệ đồng đội của mình. Tokyo nằm sụp xuống đất, người của thiếu tá vây quanh cô. Tên vệ sĩ đầu chọc kiêu ngạo đứng trước mặt cô, nhưng Tokyo không hề quan tâm, từ từ xòe bàn tay của mình ra. Bên trong đó chính là chốt của lựu đạn, mà trên ngực cô lúc này là một chùm lựu đạn được xếp ngăn nắp. Ánh mắt của hắn ta bỗng nhiên trở nên sợ hãi, chỉ kịp hét lên một câu mau chạy đi. Chùm lựu đạn lúc này đã phát nổ. Giáo sư Rio và Denver đang khóc lớn, bọn họ đang vô cùng đau buồn vì sự ra đi của Tokyo. Đám cướp lúc này lại mất đi một thành viên, mà thiếu tá cũng đã mất đi rất nhiều thứ ở ngân hàng. Bây giờ chỉ còn lại mình anh ta và 3 người đồng đội đã bị thương mà thôi. Đại tá Tamayo ra lệnh cho anh nhanh chóng quay về trụ sở vì 3 người không thể nào chiến thắng được. Nhưng thiếu tá đã từ chối thẳng thừng, anh nhất định phải trả thù cho đồng đội của mình. Đây mới chính là thời điểm thích hợp nhất để phá vụ cướp. Anh yêu cầu được nói chuyện thương lượng với đám cướp. Palermo báo cáo yêu cầu này của hắn ta với giáo sư. Lúc này giáo sư vẫn đang đắm chìm trong sự đau khổ. Tatiana thấy không có ai chú ý đến mình, lập tức mang con gái đi chạy trốn. Marseille sau khi phát hiện đã thông báo cho giáo sư. Giáo sư lúc này bình tĩnh trở lại. Anh giao việc ở đây cho Benjamin quản lý. Giáo sư đưa Marseille ra ngoài, sau đó bảo hacker kết nối với mình và Palermo Murillo. Trong tầng hầm của ngân hàng một chiếc máy khoan xuất hiện, có thể khai thác được 90 tấn vàng cùng một lúc. Đây là kế hoạch mà Berlin và Palermo đã chuẩn bị từ 5 năm trước. Họ đã đánh cắp chiếc máy này cùng vì thế mà họ đã quen Bogota. Cho dù cuộc chiến trên lầu có khốc liệt đến đâu, nhưng công việc dưới tầng hầm cũng không được dừng lại. Bên này Marseille và giáo sư đang lái ô tô đuổi theo Tatiana.
Anh giao quyền kiểm soát ngân hàng cho Palermo và Murillo. Murillo đồng ý thương lượng với thiếu tá. Rio đang cầm một khẩu súng nhắm về phía cửa. Rio nhận ra rằng ban đầu do anh đã không dám nổ súng nên mới bị bắt, cho nên mới dẫn đến cái chết của Tokyo của hiện tại. Anh không muốn tuân theo nguyên tắc chiến đấu là không được làm thương những người khác nữa. Murillo nhanh chóng đã khống chế được Rio. Thiếu tá lấy ra đồ vật của đồng đội của mình, nói rằng hiện giờ chỉ còn mình và một đồng đội nam còn sống sót, yêu cầu Palermo cử bác sĩ đến đây chữa bệnh cho bạn mình. Thiếu tá yêu cầu Palermo cho mình ra ngoài còn đồng đội mình ở lại, nhưng Palermo không đồng. Palermo cho gọi bác sĩ bên ngoài vào trong chữa trị. Thiếu tá và bộ chỉ huy đều đồng ý. Sự ra đi của những người lính đối với đại tá Tamayo mà nói, ngoài một chút hoảng loạn nho nhỏ, phần còn lại chỉ là vị lợi và nỗi ám ảnh của các chính trị gia. Anh ta phớt lờ nỗi đau của gia đình những người lính xấu số, tàn nhẫn hơn là tung những tấm ảnh thi thể của những nạn nhân đó. Đại tá Tamayo làm như vậy chỉ với mục đích là kéo dư luận về phía cảnh sát, nhưng đội trưởng đội xạ thủ chỉ biết bình tĩnh phàn nàn rằng anh ta đúng là đồ thần kinh. Lúc này bác sĩ bên ngoài đã đến, anh ấy bắt đầu chữa trị cho thiếu tá và Helsinki. Murillo kết nối với sóng bên ngoài và bắt đầu phát trực tiếp. Cô đau buồn và kể về sự ra đi của Tokyo và nói rằng chuyện này đã đi quá xa ngoài sự kiểm soát của cô rồi. Đây là một cuộc chiến sinh tử. Murillo khuyên những người ủng hộ mình hãy quay về nhà đi. Bây giờ những tên cướp đã không thể thoát ra được nữa rồi. Bài phát biểu của cô vô cùng chân thành, nó đã khiến những người ủng hộ cô có quyết tâm cao hơn. Sự cổ vũ nhiệt tình của những người ủng hộ đã tạo động lực cho đám cướp. Đại tá Tamayo tức giận đến mức không thể nói được lên lời. Đại tá Tamayo nghĩ rằng Murillo đã dùng nước mắt của mình để đánh bại cảnh sát. Đại tá Tamayo không biết bây giờ nên làm như thế nào thì đột nhiên nhận được điện thoại của vợ mình. Đợi đến khi đại tá Tamayo về nhà, người đang đợi anh lại chính là Tatiana. Lần trước trong khi chạy trốn, Tatiana đã bắn thủng lốp xe của Marseille. Giáo sư theo dõi Tatiana thấy cô đến một trang trại, nhưng tiếc là đạn trong súng của giáo sư lúc này đã bị Tatiana rút hết lõi. Điều quan trọng là lúc này Tatiana vừa có cả súng cả đạn. Thể lực của giáo sư cũng không thể nào tốt bằng của cô. Giáo sư lúc này đang bị trói nhốt ở cốp xe. Yêu cầu của Tatiana rất đơn giản. Đại tá Tamayo phải rút lại mọi lời vu khống và áp đặt về cô cả đơn từ chức. Anh phải chịu tất cả mọi trách nhiệm. Thì Tatiana sẽ giao giáo sư cho đại tá Tamayo để anh có thể lấy lại mặt mũi trước chính phủ. Nếu như đại tá Tamayo không đồng ý thì cô sẽ chuyển cơ hội này cho giáo sư. Đại tá Tamayo căn bản không hề để ý đến những gì mà Tatiana uy hiếp, bởi vì anh ta không đồng ý, cho nên Tatiana chỉ còn cách chạy trốn. So với việc bắt được giáo sư thì danh tiếng của ông quan trọng hơn nhiều, bởi vì khi vừa bước vào cánh cửa này thì anh đã nhấn chuông báo động rồi. Chỉ 3 phút nữa là cảnh sát sẽ có mặt ở đây. Lúc này giáo sư đang vật lộn một mình trong cốp xe. Anh xé tấm xốp cố gắng leo lên ghế sau xe. Dựa vào trí nhớ về vị trí căn nhà của mình, anh đoán rằng đây chính là nhà của đại tá Tamayo. Nhận ra điều gì đó không ổn, giáo sư nhanh chóng ra khỏi xe. Anh nhanh chóng chạy lên tầng, tình cờ bắt gặp Tatiana. Tatiana không ngờ rằng đại tá Tamayo lại độc ác như thế. Tatiana đánh ngất anh rồi bỏ chạy. Giáo sư nói với Tatiana rằng tôi đã bảo cô rồi, cô chỉ có một cách là tin tôi thôi. Tatiana không nói nhiều lời đưa giáo sư đến một địa điểm khác. Vừa hay lúc này cảnh sát ập đến nhà của đại tá Tamayo. Đại tá Tamayo vừa tỉnh dậy lập tức ra lệnh cho cấp dưới khám xét quanh nhà bán kính 2 km, nhất định phải bắt được con ả Tatiana. Giáo sư điệu đứa trẻ trên người. Trước khi cảnh sát đến, anh đã theo đường cửa sổ trượt dây thừng xuống dưới. Cảnh sát lúc này đã bao vây bên dưới. Giáo sư và Tatiana nhân cơ hội này chạy đến một tòa nhà khác. Giáo sư quan sát thấy một căn phòng trống liền bảo Tatiana chạy vào đó. Marseille chạy đến nông trại nơi mà giáo sư bị bắt. Anh cảm nhận được rằng giáo sư lúc này đang gặp phải rắc rối. Thế là anh đã giao toàn quyền chỉ huy cho Benjamin, còn mình sẽ lập tức đến ứng cứu giáo sư. Benjamin vận chuyển thiết bị vận chuyển vàng về căn cứ theo kế hoạch. Bọn cướp lúc này đang tập trung ở phòng của giám đốc ngân hàng để bàn về kế hoạch tiếp theo. Palermo kiên quyết muốn đưa số vàng này ra ngoài. Những người khác ai cũng có mối bận tâm riêng. Murillo cũng ủng hộ quyết định của Palermo. Palermo nghe thấy thế thì mắt sáng bừng lên. Vào chính lúc này Palermo bắt đầu lấy lại được ý chí chiến đấu. Lần cuối cùng tôi nhìn thấy ánh mắt rạng rỡ đó là khoảng 5 năm về trước. Kế hoạch cướp ngân hàng lần này 5 năm trước đã được lên kế hoạch rất rõ ràng rồi. Palermo đảm nhiệm mọi việc liên quan đến kỹ thuật, cũng giống như 5 năm trước khi anh đang vô cùng nhiệt huyết nói chuyện với giáo sư. Bây giờ như này cũng được coi là giấc mơ chuẩn bị được thực hiện rồi. Trong kế hoạch cướp lần này, điều khó khăn nhất ngoài trốn thoát ra còn có một cái khó hơn, đó là làm sao có thể vận chuyển số vàng đã lấy được ra ngoài. Đám cướp dùng đường ống nối giữa nhà kho và đường thoát nước, nhờ đường này để chuyển vàng ra ngoài. Nước trong hầm sẽ là nguồn tác động lực mạnh nhất. Đến lượt chiếc máy bơm hút khổng lồ, chỉ cần điều chỉnh áp lực và tính toán một cách chính xác thì đường ống vận chuyển và đường thoát nước sẽ không bị vỡ, mà số vàng đã được đun chảy sẽ được chuyển đến nơi Benjamin lúc này đang ẩn náu. Khi máy vừa được khởi động, mọi người đang vô cùng chờ đợi kết quả của nó, và kết quả cũng đã có. Bên Benjamin không hề nhận được vàng. Palermo khóc lóc cầu xin chiếc máy bơm đừng cướp đi giấc mơ của anh như thế. Trong chính thời khắc này, điều kỳ diệu đã xảy ra. Một cơn mưa vàng đã rơi xuống. Đám cướp đang vô cùng vui sướng. Palermo thông báo cho Benjamin biết Helsinki đang bị gãy chân, đang nằm trong ngân hàng, nhất định phải được chữa trị. Thiếu tá Asa thì đang bị trói ngay bên cạnh, không hề quan tâm đến hành động của bọn cướp. Lúc này anh chỉ quan tâm đến đồng nghiệp nữ đang trốn trong ống thông hơi. Cô đã liên lạc với trụ sở.
Cô đang cố di chuyển vào căn phòng bí mật mà vệ sĩ đầu chọc đã trốn trước đó, cố gắng phá hủy những quả bom mà đám cướp đã lắp đặt. Quay lại bên vận chuyển vàng, tên vệ sĩ đeo khuyên tai không biết được thân phận của Murillo, anh chỉ cảm thấy người này trông rất ngầu. Sắc mặt của Denver lúc này không được ổn lắm, thì ra trước đó anh đã từng hôn Julia, nhưng sau lại quay lại làm lành với Monica. Denver cảm thấy rất day dứt, nhưng Bogota chỉ đành khuyên anh nếu như muốn trải qua những ngày yên bình với Monica, thì việc anh cần làm bây giờ là im lặng, không được thừa nhận chuyện mình đã làm. Denver đang nghiêm túc xem xét tính khả thi của sự việc này, nhưng đáng tiếc anh không hề biết là Julia đã nói chuyện này với Monica. Monica vì chuyện này thậm chí đã phải uống thuốc an thần. Bên cạnh cảnh sát đang ngày càng tiến gần về phía của giáo sư. Giáo sư và Tatiana đang cố ẩn trốn trong căn nhà. Họ trốn dưới ghế sofa. Mặc dù lúc này đứa trẻ có khóc nhưng cảnh sát lại cho rằng đó chỉ là tiếng của con mèo mà thôi. Sau khi xác định rằng không có chuyện gì bất thường, họ đã nhanh chóng rời khỏi địa điểm. Lúc này giáo sư và Tatiana có thể thở phào nhẹ nhõm. Tatiana đã được ăn bữa cơm nóng hổi do giáo sư nấu. Tatiana đang ngồi sofa ăn cơm xem TV. Người phụ nữ cứng rắn này cuối cùng cũng đã có cơ hội bày tỏ nỗi đau của mình. Trước đây cô luôn bày ra bộ mặt lạnh lùng tàn ác, bất kể chuyện gì cũng phải giải quyết nhanh gọn lẹ và không muốn đối diện với sự ra đi của chồng mình. Nhưng hiện tại đã có quá nhiều chuyện xảy ra với cô. Tatiana chỉ đành cởi bỏ vỏ bọc của mình. Nước mắt cô bắt đầu rơi xuống. Tatiana và giáo sư như hai người bạn thân nói chuyện với nhau. Ai cũng biết giáo sư không phải là người có lòng dạ sắt đá. Bây giờ Tatiana rơi vào tình cảnh chẳng khác gì so với đám cướp. Giáo sư hứa rằng sẽ không để đồng đội của mình bị thương. Anh cũng giống như Tatiana, hai người đều không phải kiểu người thích ngồi một chỗ. Giáo sư tìm được ở trong căn nhà một chiếc điện thoại cũ. Anh nhanh chóng gọi điện cho Benjamin để giao cho anh một nhiệm vụ. Sau đó Benjamin dẫn theo người của mình và cả Marseille vừa mới quay trở lại đi đến bên chiếc xe chở rác. Họ ngang nhiên lái xe đi vào khu vực cảnh sát đang phong tỏa. Giáo sư và Tatiana dành cả đêm để đục đáy thùng rác. Sau đó hai người và đứa bé chui vào thùng. Chiếc xe chở rác đã đến địa điểm đúng giờ. Dưới sự bao vây của cảnh sát, giáo sư và Tatiana đã trốn thoát thành công. Giáo sư chính là người đứng đầu của đám cướp mà lúc này anh còn đem theo cả Tatiana và con của cô ấy. Mọi người cùng quay về căn cứ chung. Ánh vàng rực rỡ đã chiếu rọi trên khuôn mặt của tất cả đám cướp. Ngay cả Tatiana cũng bị kích động mà cười thành tiếng. Âm thanh của những thỏi vàng vang lên nghe rất vui tai. Khi số vàng cuối cùng được chuyển đi, đám cướp bắt đầu hét lớn như đang cháy nhà. Những cái ôm lúc này không chỉ là một lời chúc mừng chiến thắng hay là những lời tri ân đến những người đã bỏ mạng giữa đường đua, mà nó còn là cả sự cố gắng của tất cả mọi người. Trong ngân hàng, Denver tìm thấy Monica. Denver nói với Monica rằng mình đã làm chuyện có lỗi với Julia. Trong lòng anh lúc này đang vô cùng hoảng loạn, bởi vì đối với Monica thì Julia càng hiểu bản thân anh hơn. Monica không hề tức giận, cô chỉ lạnh lùng bảo Denver ra ngoài, còn mình thì nằm trên sofa nghỉ ngơi. Đột nhiên tiếng của Tokyo vang lên từ hành lang ra đồ ăn. Monica hoảng hốt đứng dậy đi tìm bạn mình, nhưng khi ngẩng đầu lên cô lại nhìn thấy Roman. Vì quá hoảng loạn, Monica đã bắn súng linh tinh khắp nơi, thậm chí suýt chút nữa cô còn làm thương Denver đang tới gần. Monica nhận ra tinh thần của mình gần đây có vấn đề, cho nên không muốn ở lại và làm thương đồng đội của mình. Denver nhìn thấy Monica như vậy thì không cam lòng. Anh đảm bảo rằng mình sẽ đưa Monica đến căn phòng bí mật an toàn. Denver hứa rằng mình sẽ ở đó và chăm sóc cô. Monica đột nhiên trở nên im lặng. Tình yêu lâu nay không được vun đắp thì giờ Denver và Monica cũng có thể bỏ qua cái tôi của mình. Hai người họ vốn dĩ vẫn còn tình cảm với nhau, chỉ là Denver cảm thấy bản thân mình không xứng với Monica. Để giúp Monica thoát khỏi ảo giác của mình, hai người giả vờ làm quen lại từ đầu. Bên phía bộ chỉ huy lúc này họ đã nghe thấy âm thanh kỳ lạ phát ra từ phía ngân hàng. Sau khi chuyên gia phán đoán số vàng trong ngân hàng mà đám cướp lấy được chắn chắn đã được chuyển ra ngoài bằng đường ống, đại tá Tamayo chỉ có thể uống thuốc để kiểm soát tinh thần của mình. Sau đó ông ta ra lệnh cho cấp dưới của mình phải điều tra bằng được số vàng đó cuối cùng đã được chuyển đến đâu. Những cảnh sát được phái đi theo đội trưởng đi kiểm tra tất cả các đường ống. Camera giám sát ở căn cứ đã phát hiện ra chiếc xe của cảnh sát. Benjamin và Marseille quyết định sẽ phản kháng, còn giáo sư thì chuẩn bị đi ra đầu hàng. Vì đồng đội của mình đều đang ở đây, nếu có chiến đấu thì chỉ khiến nhiều người bị bỏ mạng hơn mà thôi. Giáo sư, Benjamin và những người khác bị lôi lên xe cảnh sát. Lẽ nào lần này phía cảnh sát đã chiến thắng rồi hay sao? Đội trưởng tiến vào bên trong nhưng rất tiếc trong này hiện giờ chẳng có ai cả. Máy dò kim loại cũng không tìm được bất kỳ thiết bị nào cả. Giáo sư cảm thấy có gì đó không được ổn lắm. Đột nhiên tiếng khóc của con Tatiana bắt đầu vang lên. Giáo sư cố gắng hết sức đạp vào kính. Khi cảnh cửa được mở ra mới biết họ vẫn đang ở một chỗ mà không hề di chuyển. Tiếng còi báo động cũng chỉ là giả mà thôi. Giáo sư và những người khác không hề bị làm sao, nhưng vàng lúc này đã bị đánh cắp mất. Trên đường lúc này có một chiếc xe cảnh sát đi ngang qua. Trên xe chính là người đã ăn cắp số vàng đó, mà không ai khác, đó chính là con trai và vợ cũ của Berlin. Khi Berlin biết được mình đã bị mắc bệnh di truyền và không sống được bao lâu nữa, vì vậy anh đã cưới vợ và cũng đã tìm thấy được người con trai mà vợ cũ sinh cho anh. Con trai của Berlin là một cao thủ về máy tính, còn vợ thì là một tên trộm chuyên nghiệp. Berlin đúng là người cha tốt đưa cả vợ con mình đi ăn trộm ngân hàng, nhưng vợ của Berlin đã phải lòng con trai anh. Berlin đã bị phản bội, anh đã đập phá quán bar. Berlin cố ý làm như vậy để cảnh sát tống vào tù. Sau khi giáo sư đưa anh ra ngoài, Berlin đã từ bỏ kế hoạch cướp ngân hàng và theo giáo sư lên kế hoạch thực hiện hiệp vụ cướp tòa nhà in tiền.
Cũng có thể nói rằng kế hoạch cướp ngân hàng cũng có cả ý tưởng của vợ cũ Berlin. Thậm chí cô còn là những người đầu tiên của vụ cướp. Bây giờ cô đã quay lại để mang hết số vàng đó đi. Giáo sư sau khi biết sự thật thì hét lên đau đớn. Giáo sư hận rằng mình đã không cứng rắn hơn, kết quả đã bị bọn cướp hớt tay trên. Việc mà anh có thể làm bây giờ là vác vũ khí dẫn đồng đội của mình đuổi theo chiếc xe đã ăn cắp vàng của mình. Rất nhanh họ đã đến được địa điểm cần đến thông qua định vị, nhưng khi mở thùng xe ra lại chẳng thấy gì, vàng đã bị mang đi hết. Palermo và giáo sư đều nghĩ là vợ của Berlin đã làm điều đó. Giáo sư không thể chấp nhận được điều đó. Thất bại lần này chính là bởi vì cảm tính của Berlin đã sai, nhưng rất nhanh anh đã hồi phục được lý trí của mình. Anh quan sát những dấu vết được để lại trên cát. Giáo sư lúc này đã mô phỏng trong não của mình cách mà vợ của Berlin đã di chuyển số vàng đó đi. Rio chịu trách nhiệm hack hệ thống camera giao thông gần địa điểm tình nghi. Marseille dẫn thêm một vài người khác đi cướp xe của cảnh sát. Còn bên phía khác, những tên cướp trong ngân hàng đang suy nghĩ nếu như bị bắt thì họ sẽ phải làm gì. Mặc dù giáo sư đã bảo đảm cũng những người khác nhất định sẽ mang được số hàng đó về an toàn và cũng sẽ cứu được tất cả mọi người ra ngoài, nhưng đám cướp không có đủ lòng tin. Điều này cũng khiến họ không kịp thời phát hiện được nguy hiểm. Trước khi thiếu tá bị bắt, anh đã sắp xếp ổn thỏa. Nữ đồng đội cứ thế làm theo những gì anh đã sắp xếp. Những tên cướp đã bị bác sĩ bên ngoài thu hút sự chú ý. Hiện giờ nữ cảnh sát đang ẩn nấp ở một ống thông gió, chỉ cần tìm được cơ hội là sẽ gỡ bom. Hiện giờ những bỏ bom ở cửa chính đã bị gỡ bỏ sạch. Đại tá Tamayo chờ đợi tín hiệu tấn công. Bên ngoài, Marseille đang dẫn đồng đội của mình tháo gỡ căn cứ và phá hủy mọi dữ liệu. Rio đã tìm thấy camera, nhưng anh không thể phát hiện ra chiếc xe nào có thể chứa được số vàng khổng lồ đó. Giáo sư và Murillo bắt đầu cãi nhau, nhưng cũng nhờ chính cuộc cãi nhau này, giáo sư đã nhanh chóng tìm ra điểm yếu của vợ con của Berlin. 90 tấn vàng không thể nào được di chuyển ra khỏi Madrid trong một lần được. Con trai của Madrid đã xử lý camera giám sát của cảnh sát để nhằm che giấu vị trí của mình, để trốn trong thành phố mà thần không biết quỷ không hay. Tạm thời chúng đã giấu số vàng đó xuống đất. Nếu mà đào đất thì cần phải mua rất nhiều máy móc. Giờ cứ căn cứ theo nhật ký mua hàng thì sẽ tìm được dấu vết của số vàng đó. Theo như những gì giáo sư phán đoán, vợ con của Berlin đã đem chôn số vàng đó xuống đất, sau đó nhanh chóng cho đặt một ngôi nhà có vườn hoa. Không thể không tán dương cách này rất hay. Đại tá Tamayo nhanh chóng ra lệnh cho quân đội và cảnh sát lặng lẽ bao vây quanh ngân hàng. Nữ cảnh sát đang mon men đến thư viện nơi con tin đang ở. Thiếu tá Asa cũng sớm nhận được tín hiệu của nữ cấp dưới, nhưng Palermo bắt đầu quay lại. Palermo nói với Helsinki, nam cấp dưới giả vờ bị thương nặng. Người của quân đội trong vai bác sĩ yêu cầu Palermo cởi trói. Nữ cảnh sát nhân cơ hội này nhảy bổ vào người của Palermo. Vì sự an toàn của anh, Helsinki không dám phản kháng. Hiện giờ con tin đang bị uy hiếp. Thiếu tá Asa thông báo cho đại tá Tamayo tấn công. Quân đội sau khi đột nhập vào ngân hàng đã bắt được đám cướp mà không tốn ít công sức nào. Đại tá Tamayo nhìn thấy chiến thắng trước mắt, kích động đến mức rơi nước mắt. Bây giờ đã bắt được đám cướp, hai bên đều không có ai bị thương, con tin cũng được an toàn. Đại tá Tamayo với vẻ đắc thắng cầm lấy bộ đàm cố gắng đả kích giáo sư, nhưng hành động tiếp theo của giáo sư thật khiến người ta cảm thấy bất ngờ. Anh quyết định đầu hàng. Giáo sư sẽ đến ngân hàng trong 20 phút để cùng đeo còng tay cùng với đồng đội của mình. Có phúc cùng hưởng, có họa cùng chịu. Anh hy vọng rằng đại tá Tamayo có thể đợi mình tới, sau đó đưa đám cướp ra khỏi ngân hàng. Đại tá Tamayo cảm thấy vô cùng bất ngờ về yêu cầu này của anh nhưng vẫn phải miễn cưỡng đồng ý. Đây chính là cơ hội duy nhất để giáo sư có thể quay lại. Anh giao nhiệm vụ lấy lại số vàng đó cho Tatiana và Benjamin. Giáo sư tin vào khả năng của Tatiana, nhiệm vụ này chắc chắn sẽ thành công. Tatiana đồng ý nhận nhiệm vụ này. Trước khi rời đi, giáo sư còn đưa cho cô một tờ giấy và ghé vào tai cô nói một câu gì đó. Quay lại phía ngân hàng, đại tá Tamayo và giám đốc ngân hàng đi xuống. Nhìn mớ hỗn độn ở đây và cả kho vàng đã được đám cướp chuyển đi hết từ bao giờ. Đây là số vàng dự trữ của quốc gia. Một khi nó được thế giới bên ngoài biết đến, đó sẽ là một thảm họa tuyệt đối. Tamayo chỉ có thể ra lệnh cho người của mình thỉnh thoảng bắn súng, giả vờ đánh nhau với bọn cướp. Trong thời gian này anh phải suy nghĩ cẩn thận, làm thế nào để giải thích với thế giới bên ngoài, hoặc tiết lộ nơi cất giữ số vàng như thế nào. Giáo sư chợt nhớ đến cuộc trò chuyện với Tokyo. Tokyo là người tin tưởng nhất của giáo sư, bởi vì anh ấy là người hỗ trợ và lãnh đạo của nhóm. Đây cũng là trụ cột tinh thần của tập đoàn Ji Hội. Bạn là niềm tin của chúng tôi có niềm tin này. Dù mọi chuyện có thất bại thì chúng tôi vẫn có bạn, bởi vì chúng tôi biết rằng giáo sư phải có cách. Giáo sư đã tới cổng ngân hàng, hãy nhìn đám đông cổ vũ, nghĩ về niềm tin của Tokyo. Anh ấy sẽ chiến đấu lần đầu tiên, một cuộc chiến đòi hỏi anh phải tấn công trực diện. Anh ấy sẽ không để mình thất bại. Chúng ta hãy đợi cho đến khi giáo sư. Điều đầu tiên Tamayo làm là hỏi xem số vàng ở đâu. Giáo sư không nói gì. Tamayo nghĩ rằng anh ấy có động thái khác, không biết tất cả chỉ là canh bạc, đặt cược xem Alicia có thể tìm ra tên trộm hay không. Nhưng giáo sư không chỉ ngồi yên chờ đợi, kế hoạch vẫn đang diễn ra. Tin tặc nước ngoài phát video tới toàn bộ Tây Ban Nha, nó được ghi lại bên trong. Palermo giải thích quy trình vận chuyển vàng. Ngay sau đó giới truyền thông đổ xô đưa tin, người dân xôn xao về việc mất dự trữ vàng. Dự trữ vàng của một quốc gia biến mất, khi đó khả năng chi trả của đất nước bằng không. Các nhà đầu tư sẽ bán mạnh trái phiếu và cổ phiếu chính phủ Tây Ban Nha. Thị trường tài chính bước vào giai đoạn điên cuồng. Tây Ban Nha sẽ sớm phá sản vì vỡ nợ. Khi đó đất nước và chính phủ có thể dễ dàng sụp đổ. Giải pháp tốt nhất là trả lại vàng, nhưng đó không phải mục đích bọn cướp tới đây. Đây là cách giáo sư thương lượng với Tamayo.
Tamayo yêu cầu bọn cướp tiết lộ nơi cất giữ vàng để được giảm án. Denver ngay từ đầu đã không đồng ý với một cuộc đàm phán mạo hiểm như vậy. Bây giờ là người đầu tiên quay lại. Anh ấy muốn bảo vệ Monica và Cincinnati. Chị La và giáo sư đã cố gắng hết sức để ngăn cản. Trước khi được đưa đi từ Denver, chị La yêu cầu anh phải ghi nhớ thật kỹ lời dặn trước, tuyệt đối không để trụ sở biết vàng đã bị đánh cắp. Tamayo có lời đề nghị lớn cho Denver, danh tính mới và 3 triệu nhưng sẽ phải bảo vệ Denver, Monica và bọn trẻ đến hết cuộc đời. Denver cuối cùng đã không thỏa hiệp, Duy Hụi sẽ không bao giờ phản bội đồng đội của mình. Tama tức giận đến mức hộ tống anh ta ra ngoài. Tamayo chỉ có thể cử người đi điều tra. Thật đáng tiếc khi có thể tìm ra manh mối, tất cả đều được Maxey cố tình làm giả. Đây là dự án Tom Thumb, sử dụng manh mối giả để hướng trụ sở đến sai địa điểm. Lúc này Tamayo đang tổ chức một cuộc họp của những người khổng lồ. Dự trữ quốc gia biến mất, thị trường hỗn loạn. ECB không muốn cho Tây Ban Nha vay tiền để vượt qua khủng hoảng. Lời buộc tội của cấp trên khiến Tamayo không nói nên lời. Điều duy nhất anh ấy có thể làm, cứ ép giáo sư giao vàng. Giáo sư cho biết vị trí chính xác của vàng. Không ai trong nhóm Duy Hụi kể cả anh biết. Đây là bảo hiểm cho một vụ cướp thành công. Giáo sư đề xuất khái niệm đôi bên cùng có lợi. Tamayo không đồng ý. Ông thà gửi quân đi tìm kiếm quy mô lớn, thậm chí còn theo dõi giáo sư và em gái. Chị La và giáo sư cuối cùng cũng có thể nói chuyện được với nhau. Mỗi lần cướp giáo sư, anh ta đều nghĩ đó là nỗi nhớ của người thân. Lần đầu làm bố, anh từng chứng kiến cha mình cướp ngân hàng. Ban đầu, tất cả những gì người cha phải làm là quỳ xuống và đầu hàng. Bạn không cần phải bị bắn, nhưng bố tôi đã nhìn thấy giáo sư trong đám đông. Người cha không muốn con trai mình thấy mình đầu hàng. Vậy là cảnh sát đã giết tên cướp. Cảnh tượng này đã gây ấn tượng sâu sắc trong lòng giáo sư. Vì vậy hắn muốn hoàn thành vụ cướp mà cha hắn muốn hoàn thành nhất, lên kế hoạch cướp tòa nhà in tiền. Berlin không sẵn lòng chấp nhận cái chết vì bệnh tật, bao quát nơi rút lui của mọi người, rời đi với một tiếng nổ. Vậy là giáo sư thực hiện một vụ cướp kho tiền ngân hàng để tưởng nhớ anh trai. Chị La đã nhìn thấu bản chất thật sự của giáo sư. Bạn không phạm tội vì cha bạn, không phải cho anh trai bạn mà cho chính bạn. Giáo sư sử dụng những lý do này, kìm nén bản thân và thích cạnh tranh với chính quyền. Tính chất khiêu khích. Đây là lần đầu tiên có người nhìn thấu tôi, là người yêu của anh ấy. Giáo sư không khỏi cầu hôn chị La. Chị La đương nhiên đồng ý. Đây chính là sự thấu hiểu và trân trọng lẫn nhau của những người yêu nhau. Họ tin rằng họ cũng sẽ có thể đánh bại chính phủ lần này. Chẳng bao lâu Fatbird đã dựa vào những manh mối sai lầm. Các kết quả khác nhau đã được tìm thấy. Ví dụ vàng được vận chuyển đến vùng vịnh bằng tàu, giống như phi hành đoàn và thuyền trưởng bị bắt cóc, như vàng dường như đã bị ném xuống biển. Nhiều manh mối và kết quả khác nhau được xếp chồng lên nhau. Chỉ có một kết luận, vàng được giấu dưới biển. Tamayo thực sự đã bị lừa, gửi ngay lực lượng lớn tới vùng vịnh. Ngay sau đó video hack của băng nhóm lại xuất hiện. Lần này Palermo giải thích chi tiết cách vận chuyển vàng. Đúng như giáo sư dự đoán, chứng khoán Tây Ban Nha tiếp tục giảm và lực lượng tìm kiếm được gửi bởi Tamayo cũng được giới truyền thông ghi nhận. Bằng chứng vàng bị đánh cắp, uy tín đất nước lại sụt giảm. Lúc này chúng ta có vốn để thương lượng. Hãy nhìn Alicia lần nữa. Cuối cùng cô ấy đã tìm ra cách để theo dõi nó. Vàng chỉ có thể được chôn dưới nhà riêng, có thể thoát khỏi sự phát hiện của máy dò kim loại và không xa căn cứ và mỏ đá. Đã 5 ngày trôi qua kể từ vụ cướp. Tên trộm chắc chắn mới mua một mảnh đất cách đây vài ngày. Phải có thông tin trong việc trao đổi đất đai. Alicia dẫn người vào cuộc đổi đất, xem những ngôi nhà đáng ngờ. Không mất nhiều thời gian để tìm ra khu đất và ngôi nhà nơi bọn trộm đã cải trang. Nhưng chuông báo động trong nhà, nó cũng thu hút người vợ đáng yêu của tôi. Thời điểm vũ khí của cả hai bên, một cuộc đấu súng dường như sắp xảy ra. Alicia lấy tờ giấy do giáo sư đưa ra, để đó cho ông già tốt bụng. Chỉ vào lúc này, Tamayo đàm phán một mình với giáo sư La. Giáo sư đưa ra đề xuất, hãy để Tamayo tổ chức một cuộc họp báo, yêu cầu vàng đã được tìm thấy. Tamayo theo giáo sư, nói với công chúng rằng anh ta đang đàm phán với bọn cướp ở ngân hàng. Vàng cũng bị chặn. Lúc này 2 chiếc xe tải lọt vào tầm ngắm của giới truyền thông. Nó chứa đầy vàng cốm. Ngay cả chị La cũng phải choáng váng trước cảnh tượng này. Bước này của kế hoạch, chỉ có giáo sư mới biết vàng của một quốc gia là gì. Đó là một ảo ảnh, vô ích. Tây Ban Nha không trả gì bằng số vàng đó. Không có giao dịch nào. Họ là người hỗ trợ tâm lý. Berlin thay thế tác phẩm nghệ thuật bằng vàng thật bằng đồng thau. Chúc một ngày tốt lành và người vợ xinh đẹp đều là người tham gia. Đây là những gì giáo sư đã sử dụng. Vì thế khi cậu bé nhìn thấy tờ giấy, tôi hiểu kế hoạch của giáo sư. Chỉ có khối đồng mạ vàng trong xe tải. Tình hình này đã làm dịu đi tâm trạng của người dân, dừng cuộc khủng hoảng nợ của Tây Ban Nha. Nhưng Tamayo không thể chịu nổi kiểu lừa gạt này. Anh ra lệnh cho đội trưởng chĩa súng vào bọn cướp. Giáo sư cũng từ chối thỏa hiệp. Đất nước phải đàng hoàng và trung thực. Cách chọn Tamayo. Tiếng súng vang lên. Tamayo trở lại trước giới truyền thông, tuyên bố vụ cướp đã kết thúc. Các hộ gia đình lần lượt được chuyển đi. Cổ động viên khóc thầm cho họ. Denver khóc điều không thể. Cho đến khi tướng quân của nước đưa cho anh một văn kiện, bên trong là hình origami đẹp nhất của giáo sư. Denver bây giờ đã hiểu, đồng đội của tôi ổn, thân xác đó chỉ là ngụy trang. Tamayo cuối cùng chọn cách bảo vệ sự đàng hoàng của đất nước. Tinh thần tự do trên bức tường ngoài cửa sổ vẫn còn đó. Những cục vàng và đồng thau có in mặt nạ Duy Hụi, nằm lặng lẽ tại ngân hàng trung ương Tây Ban Nha, sẽ không bao giờ được sử dụng. Các tổng thống đã giữ bí mật này qua nhiều thế hệ. Đến cuối thế giới, ông già tốt bụng, hãy đưa hết vàng cho Alicia.
Vì giáo sư đã hứa, tôi sẽ chia cho anh ấy phần Berlin. Đây là sự hiểu biết ngầm của gia đình họ. 24 giờ sau khi vụ cướp kết thúc, mọi hoạn nạn hội ngộ, nhà nước tạo ra một bản sắc mới cho họ. Từ bây giờ họ có thể đi lại dưới ánh mặt trời một cách công khai. Alicia cũng trở thành thành viên của danh tính mới. Cô ấy nói với giáo sư rằng số vàng ở trong một ngôi nhà nhỏ ở Bồ Đào Nha, không ai có thể tưởng tượng được. Những tên cướp thực sự có thể được hộ tống bởi quân đội chính phủ, sống một cuộc sống mới tươi sáng. Cuối cùng họ đã thắng. Vụ cướp kho tiền ngân hàng trung ương Tây Ban Nha kết thúc. Vụ cướp này hay hơn vụ cướp ở tòa nhà in tiền nhiều người tham gia hơn, thay đổi nhiều hơn. Nếu vụ cướp đầu tiên vẫn khả thi, vụ cướp thứ hai làm tăng thêm chủ nghĩa duy tâm và ảo tưởng. Bọn cướp lợi dụng chính quyền, có được cuộc sống mới an toàn, nghe như một anh hùng dân gian. Có lẽ chúng ta sẽ có cuộc sống hạnh phúc hơn trong tương lai, nhưng câu chuyện của họ kết thúc ở đây. Cuối cùng cũng xem xong một bộ phim khác cùng mọi người. Bạn muốn xem gì tiếp theo? Hãy cho tôi biết trong tin nhắn. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.